Xin chào các bạn, các anh chị, các cô bác gần xa. Thì hôm nay là mình sẽ hiện tướng hát Master Nam. Hôm nay sẽ hiện tướng cư sĩ, đạo hiệu là Vũ Minh, do chính ngài Liên Hoa Sanh đặt. Trong lúc mình đi Bhutan hành hương lên cái nơi Tiger Nest của ngài, khi đó ngài thi hiện ở trên đó, thì ngài có đặt cho mình cái đạo hiệu 5 chữ, nhưng mà tới giờ thì tiết lộ được 2 chữ, đó là Vũ Minh, cho nên gọi mình sau này là Vũ Minh cư sĩ. Thì như các bạn cũng biết thì Zenmi là phái Bắc Tự Quyền không bí truyền. Thì thầy của mình cũng là một truyền nhân của cổ mật Kim Cang Thừa. Và Zenmi dịch ra cũng có nghĩa là Minh Chân. Zenmi chính là Minh Chân Tông, một cái đường lối tu hành theo cổ mật Kim Cang Thừa, và cũng được khai thị bởi ngài Liên Hoa Sanh. Đây là một cái đại nhân duyên để mà tiết lộ và hiện cái tướng này ra với 2 chữ đạo hiệu trước là Vũ Minh, để mà nói những cái tình trạng bất thiết hiện nay trên cái đường lối tu tập sao cho nó hiệu quả và tránh được những cái dịch nạn corona hiện tại dưới góc độ Phật Pháp như thế nào. Nhớ nha, dưới góc độ Phật Pháp nha, chứ còn với dưới góc độ y tế thì tất nhiên đã có những cái báo đài đưa lên rồi, nhưng mình đang bàn corona dưới góc độ của thực tế như thế nào hôm nay để mà nói ra, để mong rằng sau cái livestream này á thì các bạn sẽ hiểu rõ hơn corona về cái mặt nghiệp quả dưới góc độ của Phật Pháp, cũng như là những cái cách để mà chúng ta có thể tránh được mà không bị sa đà vào cái mê tín dị đoan
như là sắp tới sẽ nổ rộ lên những cái phong trào mà mua bùa chú này nọ rồi niệm chú gì tà lè hết để mà tránh được cái căn bệnh đó. Thì đó là hoàn toàn là mê tín. Mê tín là vì chúng ta không hiểu được cái nguyên nhân sâu xa đằng sau cái căn bệnh là cái gì, và bài học nó cho chúng ta là cái gì. Và nếu chúng ta giải mã được nó thì chúng ta có cái khả năng để mà giảm cái xác suất chúng ta bị bệnh cùng người thân của chúng ta, đúng không các bạn? Như các bạn đã biết thì chúng ta đã làm video clip này về Corona dưới góc nhìn Phật Pháp vào ngày 2 tháng 2 và ngày 4 tháng 2. Tôi có làm lại những cái livestream đó để mục đích để cho các bạn, người nào chưa hữu duyên có thể xem và bổ sung thêm nhiều thông tin. Thì clip này cũng là cái clip chiếu lại, mang lại những cái thông tin cũ của 2 video trước, cộng thêm nhiều cái thông tin mới hơn, tiết lộ một số thứ khác, và đồng thời để mà tranh thủ cái sự gia trì của các ngày vía của Đức Bổn Tôn trong 3 ngày vía liên tục, từ ngày 2 tháng 2 là ngày 8 là nhằm ngày vía Đức Dược Sư, rồi ngày 4 tháng 2 là ngày vía của Đức Liên Hoa Xanh, và cái ngày hôm qua ngày 9 tháng 2 là ngày tôi quay cái video này lên để tận dụng cái sự gia trì của Đức A Di Đà, là ngày vía của Đức A Di Đà Phật Vô Lượng Quang. Do đó video này là video cuối cùng nói về cái Corona dưới góc nhìn Phật Pháp. Thì sắp tới sẽ có những cái livestream khác bổ sung cho những cái phương pháp tu tập. Còn đây là cái bản cuối cùng và cái bản master nhất, là bản đầy đủ hết tất cả hình minh họa về cái biệt nghiệp cũng như cộng nghiệp của con người, thêm nhiều cái video mà minh họa cho các bạn dễ hiểu hơn, cùng với những cái chú thích và hình ảnh âm thanh nó tốt hơn. Và riêng cái bản này livestream xong sẽ có một cái bản đăng lên YouTube. Thì cái bản này sẽ có luôn cái bản sub tiếng Anh trong tuần sau, để cho các bạn nào có người thân, bạn bè hoặc là những cái người chúng ta yêu thương thân thiết mà là người nước ngoài, ví dụ như là ở Hồng Kông, Taiwan, Đài Loan đó, rồi Mỹ, những cái người Việt kiều, những cái người đang làm ở phương xa chưa về được mà họ có thể quan tâm đến cái việc này, thì họ có biết cách để mà tu hành cho nó đúng đắn và có thể vượt qua được cái dịch này một cách bình an, an lạc. Đó là mục đích của video tổng hợp ngày hôm nay. Chào các bạn. Thì như các bạn đã biết, tôi đã làm livestream về vấn đề Corona dưới góc nhìn Phật Pháp vào ngày 2 tháng 2 năm 2020 vừa rồi. Thì cái sở dĩ làm cái livestream đó là vì cái ngày đó nó chứa một cái năng lượng đặc biệt, vì nó trùng với cái ngày vía của Đức Dược Sư, ngày 8 theo Kim Cang Thừa. Thì tôi muốn tranh thủ tôi làm vào đúng cái ngày đó để có năng lượng từ cái sự gia trì của Đức Phật Dược Sư. Không ngờ là cái livestream do đúng cái ngày đó, dù gặp rất là nhiều cái chướng duyên, do đụng tới ôn thần thứ thiệt mà, nhưng mà cuối cùng cũng đã vượt qua. Và video được phát trước 12 giờ đêm, trước khi kết thúc ngày vía Đức Dược Sư ở Việt Nam, cũng rất là thần kỳ. Và không ngờ là có tới hơn 1.200 người xem trực tiếp của tối hôm đó. Tôi cứ nghĩ là giờ đó sẽ không còn ai mà xem nữa, nhưng mà được sự quan tâm của các bạn, tôi cảm thấy rất là vui và cảm thấy các bạn rất là nghiêm túc trong cái vấn đề về cái dịch Corona này, làm sao để có một cái trí tuệ để mình cùng nhau vượt qua được. Ngày đặc biệt là cái ngày 2 tháng 2 2020 vừa rồi đó, thì nó có một cái đặc biệt là các bạn có phát hiện được, đó là cái ngày rất là đặc biệt mà 900 năm rồi nó mới có lại. Đó là khi các bạn lấy ngày 02 xẹt tháng 02 thì các bạn đọc ngược lại từ dưới lên thì nó sẽ thành là 2020, chính là cái năm. Do đó cái ngày 2 tháng 2 năm 2020 là một cái ngày đặc biệt, và 900 năm rồi mới có lại. 900 năm trước các bạn là cái ngày 11 tháng 11 năm 1111. Bây giờ đến 101 năm sau thì mới có cái ngày nó lặp lại giống vậy, đó là ngày 12 tháng 12 năm 2121. Và tính tới từ đây tới 1.000 năm sau mới có lại nữa, là ngày 3 tháng 3 năm 3030. Do đó thì cái ngày livestream hôm đó là tôi cố gắng tôi làm sao cho đúng cái ngày đó, bởi vì cái ngày hôm đó đúng là một cái ngày nó có một cái năng lượng đặc biệt, cộng với cái ngày vía Đức Dược Sư nữa, thì rất là phù hợp khi chúng ta nói về những cái vấn đề về sức khỏe, đặc biệt là sức khỏe của cộng đồng, dưới cái sự gia trì của ngài Dược Sư theo Kim Cang Thừa
Đó. Và khi mà làm cái clip đó rồi thì mình lấy được cái năng lượng của cái clip đó để mình làm lại cái clip mới này. Thì cái clip mới này nó kế thừa cái năng lượng được giá trị của cái video livestream ngày 2 tháng 2 2020. Cho nên giá trị video này nó cũng rất là về hàm lượng thông tin và về cái năng lực giá trị thì nó cũng rất là tốt. Thì khi mà các bạn chia sẻ nó và nhiều người hiểu và mở mang được cái trí tuệ của mình cho nó rộng ra và tu tập công đức, thì chúng ta cũng sẽ có cái công đức để mà tu hành và cùng nhau vượt qua được cái dịch này. Các bạn thì các bạn thường thấy là mật tông chắc là cái gì đó nó ghê gớm quá, nó màu rồi đủ thứ, thì chắc không phải đâu các bạn. Thì sau cái video này các bạn cũng sẽ hiểu một phần về mật tông nó đúng đắn như thế nào và cái cách nhìn của nó về những cái vấn đề trong cuộc sống. Thực chất nó không có quyền bí, cũng không có quá ma mị mê tín như là một số người đồn đại. Thì hãy cố gắng xem livestream này và chia sẻ nó để cho mọi người hiểu rõ hơn và không bị cái sự mê tín và cái sự hoảng loạn nó làm cho con người mình nó dễ bị bệnh thâm nhập hơn và hành xử thiếu trí tuệ trong những cái lúc mà nó dầu sôi lửa bỏng như thế này. Thì chúng ta càng phải bình tĩnh và thấu hiểu vấn đề dưới góc độ trí tuệ và từ bi. Rất nhiều bạn vừa rồi là gửi cho tôi những cái câu hỏi gọi điện luôn, tại vì có những bạn họ đang bị mắc kẹt ở bên nước ngoài chưa có về được các bạn, do đi lưu diễn nè, do đi làm ăn nè. Đó thì những cái bạn đó là các bạn rất nhớ Việt Nam nhưng mà không có về được, và các bạn rất là lo lắng gọi điện cho tôi, bởi vì vẫn còn ở bên đó để mà làm cho xong việc đã rồi mới có thể về được, chứ bây giờ là muốn về nhà lắm luôn rồi các bạn. Trải dài đất nước của mình có rất nhiều bạn nhắn tin cho tôi từ mọi miền tỉnh đất nước để hỏi về cái vấn đề này. Thì đó tôi thấy đây là một cái sự bức thiết cần gấp của thời cuộc để mà nói lên cái điều này, để dành cho những cái bạn hữu duyên mà nghe được cái video clip này, thì các bạn có những cái thông tin để mà các bạn có thể tự lựa chọn cái quyết định để mình hành động và giải quyết cái vấn đề corona này. Chứ tôi không có bắt các bạn phải làm theo y chang. Đây chỉ là cái thông tin, một cái lời khuyên của tôi kế bên những cái lời khuyên của tất nhiên của Bộ Y tế, của những cái tổ chức y tế thế giới, thì tất nhiên chúng ta phải làm theo rồi. Nhưng chúng ta phải hiểu cái vấn đề này, corona này ở dưới góc độ Phật pháp như thế nào cho nó đúng đắn, và để tránh sa đà vào mê tín dị đoan, trục lợi cho những cái người thầy bà giả mạo, cái người không có tâm đức để họ sẵn sàng họ làm cái đó, và chúng ta tiền mất tật mang thì không đáng ha các bạn. Thì đó là cái lý do của mục đích ngày hôm nay. Rồi chúng ta hãy cùng bắt đầu ha các bạn. Và đầu tiên, để cho những cái bạn nào chưa hiểu về corona và sự nguy hiểm của nó, chúng ta hãy cùng nhau xem lại video clip này của VTC, kênh chính thống để mà chúng ta hiểu rõ hơn trước khi chúng ta đi vào vấn đề chi tiết. Cũng cần phải nói thêm là số ca tử vong và lây nhiễm viêm phổi do virus corona chủng mới tăng lên một cách nhanh chóng và tiếp tục gây hoang mang cho cộng đồng. Vậy thì thực sự virus corona gây bệnh viêm phổi cấp ở Vũ Hán, Trung Quốc là gì và nguy hiểm như thế nào? Và có bao nhiêu thông tin bạn đọc về loại virus này là thật? Chúng ta hãy cùng cập nhật và điểm qua ngay sau đây. Virus Vũ Hán được nhắc tới những ngày này là loại virus mới thuộc chủng corona, ký hiệu 2019 nCoV hoặc nCoV, chưa từng được phát hiện trước đây. Nó được cho là xuất phát từ thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, miền Trung Trung Quốc. Hiện nay chưa rõ virus corona mới xuất hiện từ đâu, nhưng các loại coronavirus như vậy thường bắt nguồn từ động vật. Một số thông tin nói người nhiễm bệnh đầu tiên ở Vũ Hán là những người mua sắm tại các chợ buôn ẩm ướt ở thành phố này. Đã xuất hiện thông tin nói món súp dơi ở Vũ Hán là nguyên nhân phát bệnh. Nhưng tới nay, thông tin này không chính xác. Đó là một tin giả được dựng lên để lừa cộng đồng mạng. Trong khi đó, nhiều tin đồn nói phòng thí nghiệm virus ở Vũ Hán đã làm lọt virus corona ra ngoài, đến nay vẫn chỉ là đồn đoán, chưa được kiểm chứng. Virus corona mới gây viêm phổi cấp. Người mắc bệnh viêm phổi do loại virus này gây ra có các biểu hiện như ho, sốt và khó thở. Trong các trường hợp nghiêm trọng, bệnh nhân còn suy yếu nội tạng. Do đây là viêm phổi do virus, thuốc kháng sinh không có tác dụng. Các loại thuốc chống virus hiện tại được dùng cho bệnh cúm thông thường cũng không hiệu quả. Cách tốt nhất vẫn là nhập viện theo dõi.
Đến nay, đa phần người chết do virus corona mới đều cao tuổi và mang bệnh sẵn, sức khỏe kém. Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Trung Quốc đã xác nhận chủng virus corona mới khởi phát từ thành phố Vũ Hán, Trung Quốc, lây truyền giữa người với người. Trong báo cáo công bố ngày 27 tháng 1 vừa qua, WHO cho biết thời gian ủ bệnh của virus corona dao động từ 2 đến 10 ngày trước khi xuất hiện các triệu chứng. Tuy nhiên, trong kết quả nghiên cứu mới nhất, các chuyên gia Trung Quốc cho rằng thời kỳ ủ bệnh kể từ khi phơi nhiễm virus corona chủng mới trung bình kéo dài 5,2 ngày. Ngoài ra, nghiên cứu cũng ước tính số ca nhiễm virus 2019 nCoV đã tăng gấp đôi cứ sau mỗi 7,4 ngày và mỗi người nhiễm virus corona sau đó đã lây nhiễm cho trung bình 2,2 người khác. Xét lý thuyết số lượng tử vong trên ca bệnh ngày nay, tỷ lệ chết người của dịch corona mới vào khoảng 3%. Dù vậy, dư luận vẫn rất hoang mang. Tính đến nay, ít nhất Trung Quốc và Việt Nam đã có trường hợp khỏi bệnh sau khi xét nghiệm dương tính với virus chủng corona mới này. Tuy nhiên, chưa có thuốc đặc trị loại virus mới. Tân Hoa Xã ngày 28 tháng 1 đưa tin, các nhà nghiên cứu tại Trung Quốc đã chọn ra 30 loại thuốc để thử nghiệm chống virus corona gây viêm phổi cấp ở Vũ Hán. Đó, thì như các bạn thấy là cái sự nguy hiểm corona nó không phải là bình thường. Không bình thường chút nào. Nhà nước cũng như là được thế giới nó công nhận là dịch của các bạn. WHO cũng đã công bố tình trạng khẩn của cái này, của cái dịch bệnh này ở trên toàn thế giới. Đó thì nó làm cho tôi liên tưởng đến một cái bệnh dịch năm 1918 với cái tốc độ lây lan tương tự, đó là bệnh cúm Tây Ban Nha. Thì bạn nào có nghiên cứu lịch sử thì cũng sẽ biết được rằng là năm 1918 đến 1919 thì nhân loại đối mặt với một loại cúm với tốc độ lan truyền và giết người cực kỳ ghê gớm luôn. Gần 50 triệu người chết trên toàn thế giới sau cái đại dịch này. Đó là số liệu thống kê được thời đó thôi. Tôi nghĩ là hơn con số đó. Đó thì đó là dịch cúm Tây Ban Nha năm 1918-1919 sau Thế chiến thứ nhất đó các bạn. Nghĩa là tổng số người chết vì cái đại dịch đó nó còn lớn hơn tổng số người chết về chiến tranh. Mà ý tôi đang nói ở đây thì corona nó không có đến một cái mức độ mà mạnh như vậy đâu. Mà cái tôi đang so sánh là cái tốc độ lan truyền của nó không thua gì cúm Tây Ban Nha cả. Nhưng mà riêng về cái xác suất mà chết người thì đang được thông báo là tầm 3 đến 5%. Nghĩa là 100 người thì có tầm 3 đến 5 người bị nhiễm và không chịu nổi thì mất. Đó, thì cái đó là cái xác suất của nó, mạnh về tốc độ. Độ mạnh của nó thì nó không bằng cái thằng cúm Tây Ban Nha. Đó, cho bạn nào chưa biết thì cái corona đó, cái tên mà tiếng Tây Ban Nha của nó đó nghĩa là crown, nghĩa là vương miện. Cho nên cái hình của nó khi mà cắt ra cắt ngang các bạn thấy nó giống như là cái vương miện của ngày xưa mà mấy cái quý tộc Anh hay là mấy cái hoàng đế Anh ngày xưa hay đội đó. Tổng thể hình ba chiều của nó đó, thì nó lại giống như trái sầu riêng. Những cái gai nó có hơi tròn tròn. Nên mà có loại bia là Corona ở Mexico đó, hiện tại nó cũng đang gặp khó khăn vì corona. Bởi vì nhiều người ta đọc tin tầm bậy bạ trên mạng, người ta lại nghĩ là virus corona là từ bia corona. Cho nên cái việc mà nghe không rõ, đọc không kỹ các bạn, khi mình xem hay mình video hay là sách báo gì mà mình không có nghe rõ, đọc cho kỹ, nghĩ cho sâu thì mình hay tầm bậy lắm. Mà cái vui cái là cái hình corona này nó giống như cái vương miện, cho nên nó thích ai đã độ cho người đó. Thấy ngộ không? Thích ai đã độ cho người đó, mà đội lên là bị nhiễm. Có cái ý nghĩa của nó ở trong đó, có cái ý nghĩa đó. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu tại sao nó lại gọi là vương miện theo cái nghĩa nhân quả, một cái sự nguy hiểm đối với chúng ta, ảnh hưởng tới sức khỏe, và sức khỏe thì ảnh hưởng tới tính mạng, thậm chí nếu không mất mạng thì cũng mất việc, nghĩa là kinh tế nó sẽ bị ảnh hưởng của cái nước đó, của cái gia đình đó, của cái xã hội địa phương đó. Có thể sau khi họ bị nhiễm bệnh xong thì họ mất việc, hoặc là sức khỏe họ yếu, họ không kham nổi công việc hiện tại nữa, hoặc là kinh tế của cái vùng đó nó bị xuống, công ty phá sản, thì lúc đó cũng lại có
có người thất nghiệp tiếp. Do đó thì tác hại của con này á, nó không nằm ở cái việc bị chết người quá, mà nó nằm ở cái sự tàn phá về mặt kinh tế. Theo tôi thấy là vậy. Cái con virus này là nó có một cái chiến thuật là tốc chiến tốc thắng, là thà đánh thừa còn hơn bỏ sót. Ghê cái chỗ đó, quá ghê các bạn. Và thưa các bạn, thì đầu tiên chúng ta sẽ đến cái việc là vậy thì tôi đã tiên đoán cái việc xảy ra cái dịch corona này trước lúc mà mọi người biết đến nó như thế nào, để mọi người hiểu rõ hơn về cái việc mà những cái tiên đoán đó ẩn dụ nó đúng một cách kỳ lạ do fan đưa lên. Thì cảm ơn các bạn fan đã chú ý theo dõi và đưa lên những cái câu hỏi tổng hợp này, để mà tôi tổng hợp lại tôi cho các bạn thấy một lần. Các bạn, vậy thì cái dịch corona này đã được tôi tiên đoán như thế nào trước khi mà cái tin dịch corona này mọi thế giới biết? Thì đã có những cái dấu hiệu tiên đoán gì trước đó 4 tháng mà tôi đã cố tình ẩn dụ vào trong những cái bài đăng ở trên cái trang Facebook cá nhân của tôi, cũng như là trên cái trang fanpage của tôi. Mọi thứ đều có bằng chứng hết, thì để các bạn xem xét, để các bạn có được những cái góc nhìn khách quan về các hiện tượng tâm linh như là tiên tri và tiên đoán nó là có thật. Khi chúng ta có một cái trí tuệ hoặc là một cái tuệ nhãn, chúng ta có thể liên kết được, chúng ta có thể thấy được cái tương lai nó đang có cái xu hướng như vậy, thì hoàn toàn không có gì là mê tín cả. Các bạn hãy cùng khám phá. Thưa các bạn, mà một trong những cái tiêu chí khi mà chúng ta đánh giá một cái lời tiên tri hay tiên đoán thì đó là chúng ta phải biết được cái thời điểm mà trước và sau khi mọi người biết được cái tin tức đó. Chúng ta phải xác định được cái thời điểm đó, thì tất cả những cái tiên đoán mà nó ẩn dụ về cái việc đó ở cái thời điểm mà bắt nguồn người ta biết được cái thông tin thì đó mới gọi là có khả năng tiên tri và có khả năng tiên đoán đến cái sự việc đó, đúng không các bạn? Chứ còn mà khi việc xảy ra rồi thì mình mới nói thì nó đâu còn có tác dụng nữa đâu. Cho nên những cái ẩn dụ, những cái tiên tri gì ở trước đó, cái thời điểm đó nó xảy ra, thì chúng ta mới có thể đánh giá được khách quan. Như vậy cái điều đầu tiên thì chúng ta phải đi xác định được những lời tiên đoán về corona trước khi nó xuất hiện, thì thời điểm nó xuất hiện là lúc nào. Thì ở đây cũng thương tiếc rất là chia buồn với lại bác sĩ Lý Văn Lượng. Mong anh yên nghỉ ha. Thì về bác sĩ này thì tôi sẽ nói sau đây, và bây giờ chúng ta vào trong cái vấn đề này trước. Thì tại sao lại nhắc đến bác sĩ Lý Văn Lượng các bạn? Vì bác sĩ Lý Văn Lượng liên quan đến cái việc bùng phát cái thông tin là có một cái đại dịch giống như là dịch SARS. Chúng ta cùng nhìn cái bài báo này. Các bạn có thể nhấp vào đường link ở dưới đây để xem cái bài báo này để cho nó khách quan. Thì trong bài báo này ghi rõ ràng luôn là cái tin đầu tiên về một cái dịch bệnh giống SARS, nghĩa là chưa có tên corona nha các bạn, hoàn toàn chưa có cái tên corona, là vào ngày chiều tối ngày 30 tháng 12 năm 2019. Ngày 30 tháng 12 năm 2019 là chiều tối hôm đó, thì cái bác sĩ Lý Văn Lượng này chat trên WeChat với một nhóm bạn 8 người gì đó với nhau, thì nói rằng đang có một số người đang bị cái triệu chứng giống như là cái dịch cúm SARS vào năm 2003. Thì ông rất là lo lắng và không biết đây là cái gì. Có nghĩa là ngay lúc đó người ta vẫn chưa có cái tên, vào ngày 30 tháng 12 vẫn chưa có cái tên corona, mà ông đang diễn tả với một cái tình trạng là giống một cái dịch SARS năm 2003 cho cái đám bạn của ông. Thì ngay lập tức cái tin này nó bị rò rỉ ở trên mạng. Thì sau đó thì bên công an cảnh sát thì có tới và bắt bác sĩ Lý Văn Lượng là làm kiểm điểm về cái hành vi mà tuyên truyền những cái thông tin mà chưa có cái nguồn xác minh như vậy. Nhưng thực tế thì ông Lý Văn Lượng này ông chỉ chat thôi, chứ ông không có tung lên mạng, mà người tung là những người nào đó ở trong nhóm của ông, chứ không phải là bác sĩ Lý Văn Lượng. Vì bác sĩ biết rõ khi mà tung lên mạng nó sẽ gây sự xáo trộn và không tốt cho cái quá trình phòng dịch, nếu thật sự đó là dịch. Cho nên là cái này là thật sự là một cái sự hiểu lầm. Do đó các bạn hãy nhìn ra cái bằng chứng là tôi tìm được là cái giấy mà biên bản xác nhận rằng là 30 tháng 12 thì lúc đó là người ta mới bắt ông Lý Văn Lượng lên để mà làm cái biên bản đó, ký vào cái ngày hôm đó.
để xác minh cái tin trên cái tờ báo này với đường link này là đúng. Đó, bạn nào biết tiếng Hoa thì có thể đọc được cái tờ giấy này. Đó, như bác sĩ Lý Văn Lượng ký vào ngày 30 tháng 12 là những cái hành vi như vậy đã có cố tình truyền bá cái thông tin nó không có chưa được kiểm chứng, gây hoang mang dư luận gì đó, thì bạn nào biết thì dịch ra ở dưới cho mọi người. Đó, nói vậy để chi các bạn, nghĩa là để xác định rằng vào ngày 30 tháng 12 thì người ta mới biết được là ở Vũ Hán có một căn bệnh nó giống như là bệnh SARS năm 2003 và chưa có tên là Corona. Chưa có tên là Corona. Một bằng chứng nữa để củng cố đó là các bạn có thể xem video về nghị sĩ Mỹ có nói rõ về cái việc mà thông tin nó được đưa lên trên mạng vào lúc nào, như video này. You just have to see what's happened over the last 2 months. We now know that the first case manifested no later than December 1, even though China didn't reveal it to the WHO until a month later on December 31st. Đó, như các bạn đã thấy trên video clip đó, thì nghị sĩ Mỹ và cũng như những cái bằng chứng hồi nãy đã nói rõ là cho đến tận ngày 30 tháng 12 thì người ta vẫn chưa có cái tên Corona, và chỉ mới biết là ở Vũ Hán có một cái căn bệnh giống bệnh SARS mà thôi. Cho đến ngày 31 tháng 12 và trong mấy ngày đầu của tháng 1 thì WHO, Tổ chức Y tế Thế giới, thì họ mới công bố rằng là có một cái dịch ở Vũ Hán và đặt cái tên là dịch Corona. Mà các bạn đã hiểu cái bối cảnh chưa? Cho nên chúng ta sẽ nhìn vô cái biểu đồ này để cho chúng ta dễ theo dõi về cái mốc thời gian trước và sau khi xảy ra cái dịch đó và những lời tiên tri như thế nào. Đó, thì vào ngày 31 tháng 12 thì chúng ta mới biết được rằng là có một cái dịch tên là dịch Corona và phát xuất từ Vũ Hán, đúng không các bạn? Đó là cái thông tin để mà chúng ta bắt đầu đi sâu vào. Thì cho bạn nào chưa biết thì cái tên Corona tiếng Tây Ban Nha dịch ra có nghĩa là gì các bạn? Là vương miện. Như này đã nói. Nó còn có một ý nghĩa nữa là halo, nghĩa là quang minh, ánh sáng. Corona còn có nghĩa là ánh sáng, ánh quang minh. Và trong cái thuật ngữ khoa học, khi mà nói về cái nhật thực thì cho ta nói Corona nó tên là vành nhật hoa. Nghĩa là khi mà cái nhật thực nó dậy đó các bạn, thì nó sẽ tạo ra một cái vành sáng ở xung quanh nó, và ta gọi là vành nhật hoa. Thì cái tiếng của nó cũng gọi là Corona. Cho nên chúng ta sẽ có những cái hình ảnh liên tưởng sau đây để mà nói về những lời tiên tri ẩn dụ trước khi đại dịch xảy ra. Nó sẽ liên quan đến những hình ảnh thế này. Thứ nhất, chữ Vũ Hán. Thứ hai là chữ Corona. Thứ ba là chữ về ánh sáng, về quang minh. Thứ tư là dịch bệnh, nghĩa là những cái gì nó ảnh hưởng nặng tới toàn thể khẩn cấp của nhân loại. Cho nên 4 cái từ khóa này là 4 cái từ khóa để chúng ta soi xem là những lời tiên tri của tôi trước đó nó có liên quan tới 4 cái từ này hay không trong 3 hay 4 tháng gần nhất ha các bạn. Đó, để cho chúng ta thấy rõ được cái tâm linh là nó có thiệt. Và tất nhiên khi chúng ta biết được cái nguyên nhân, chúng ta thấy được cái gốc rễ, chúng ta có thể chuyển hóa nó tốt hơn là chúng ta cứ vô thần, chúng ta cứ không có tin vào những cái nó bằng chứng rờ trước mắt, đúng không các bạn? Cho nên người nào mà tin vào chính mình mà không tin vào những bằng chứng thật sự thì tất nhiên người đó là mê tín, chứ không phải những cái tâm linh là những cái có bằng chứng rồi, rõ ràng rồi mà chúng ta không tin, thì lúc đó chúng ta mới là người mê tín. Bởi vì chúng ta không tin vào bằng chứng mà chúng ta chỉ tin vào cái ý kiến của mình thôi, mà ý kiến của mình thì không có bằng chứng, mà trong khi người khác có bằng chứng mà mình không phản bác được, thì làm sao mình gọi cái đó, mình gọi người ta mê tín? Mình mới là mê tín khi mình chỉ tin vào ý kiến của mình mà không có bằng chứng. Rồi chúng ta hãy cùng vào phân tích bằng chứng này các bạn. Các bạn hãy đăng lại những cái bằng chứng về tiên đoán này là tôi định dùng cho cái video cuối này, mà mấy bạn fan, mấy bạn lanh quá, mấy bạn đi bạn kiếm hết mấy cái bài của tôi gần nhất trong vòng 4 tháng vừa rồi, các bạn moi ra. Cho nên bây giờ là nói lại hết cho các bạn và thêm một số cái mà các bạn chưa tìm ra, để cho các bạn hiểu hơn về
những lời tiên đoán này các bạn. Đó thì đầu tiên á, thì chúng ta sẽ đến với lại cái bài đăng vào ngày 3 tháng 9 năm 2019, có nghĩa là cách đây gần 4 tháng trước khi cái dịch Corona nó xuất hiện. Lúc đó chưa có bất cứ thông tin gì hết. Chúng ta hãy coi nó có liên quan gì không nào. Hãy xem bài post này và có đường link ở dưới, các bạn có thể bấm vào để mà kiểm chứng ha. Đó thì cái bài này nó tên là cái bài là thử thách động tâm cuối cùng. Ngẫm trong trời đất vô cùng, nợ duyên âu củng, nghiệp chung muôn loại, hay là thánh ý Như Lai muốn cho ôn lại trọn bài đau thương, để ngộ chân lý vô thường, tỏ tường bát nhã diệu thâm đây mà. Thì hai cái câu cuối là hai câu tôi thêm vào, chứ còn nguyên bài thì nó khác. Những câu trên là của tổ sư Minh Đăng Quang, hai câu cuối các bạn là hai câu tôi thêm vào. Thì ý tại sao tôi lại thêm vào thì các bạn nếu tinh ý sẽ thấy là cái chữ đầu mấy chữ đầu của đó nó ghép lại trên xuống dưới, đọc trên xuống dưới mấy chữ đầu của câu thơ đó thì nó sẽ là cái gì các bạn? Là ngẫm nợ hay muốn để tỏ. Thì tại sao tôi lại thay đổi hai câu cuối đó, tôi chêm vào hai câu cuối của tôi? Đó là vì tôi đang băn khoăn là tôi không biết có nên tiết lộ cái này hay không vào cái thời điểm đó là ngày 3 tháng 9. Ngày đó là tôi đã biết sẽ có một cái nạn lớn của nhân loại. Cái đêm đó là có nằm mơ, thì nằm mơ thấy một cái hiện tượng là mặt trời. Thì mặt trời đang sáng vậy các bạn, nó chiếu sáng như vậy đó, thì có một cái đám lông nó bay và nó che cái mặt trời và nó lộ ra cái vành nhật hoa, giống như nhật thật vậy đó, nhưng mà nó không phải là mặt trăng nó che mà là nguyên cái đám lông mà lông vũ á, thì nó che cái mặt trời lại. Và tôi nghe tiếng than oán khắp nơi và cái tiếng la ó giống như là người chỉ bị ho sặc sụa này nọ đó. Thì tôi một cái cơn ác mộng đó tôi tỉnh dậy và tôi có xu quẻ, thì tôi mới biết được rằng là trong tương lai, trong mấy tháng nữa thì nó sẽ có một cái đại nạn lớn đối với con người. Nhưng mà nếu bây giờ mình nói ra thì chắc mình lên phường. Giống như bữa giờ các bạn thấy không, đăng tin tầm bậy bạ cái thôi là lên phường liền. Chứ đừng nói mà tự nhiên đang yên đang lành cái mình nói ra một cái việc mà tới 4 tháng sau nhiều khi phải ngồi mọt gông luôn, đúng không các bạn? Cũng đúng, tại nguyên tắc xã hội mình không nên phao những cái tin mà kia. Cho nên xưa giờ các thánh nhân như Nguyễn Bỉnh Khiêm hay là Khổng Minh hay Thôi Với Độ thì người ta luôn, những vị đó luôn ẩn dụ những bài thơ của mình khi mà trong cái trường hợp đó họ không thể tiện nói ra, nhưng trong đó có ẩn chứa những cái nó dính tới cái việc xảy ra trong tương lai gần đó. Tôi học theo tiền nhân tôi cũng vậy, cho nên tôi phải đi kiếm tôi đi kiếm những cái nhớ lại những cái bài thơ đó các bạn, mà nó có chứa những cái hình ảnh đó của tôi mà tôi thấy trong mơ. Nó đầu tiên là vũ hay long vũ, là phải có chữ vũ. Cái thứ hai nữa là phải có cái liên quan tới ánh sáng, là có thể là từ ánh sáng, từ quang hoặc từ minh. Tại vì mình thấy ánh sáng người ta thường dính đến từ minh, bình minh là ánh sáng mặt trời lúc mà mới ló dạng đó. Thì cái chữ minh nghĩa là cái chữ ánh sáng, nghĩa là có chữ ánh sáng, chữ minh hoặc chữ quang đó. Thì và nó phải liên quan đến một bài thơ, nó nói lên với cái nỗi khổ chung của chúng sanh. Tự nhiên trong đầu tôi lúc đó có một cái bài thơ nó hiện lên, là bài thơ của tổ sư Minh Đăng Quang. Tự nhiên nó hiện lên là cái bài đó. Cái bài đó các bạn đọc kỹ các bạn có thấy giống như bây giờ không các bạn? Nó giống y chang bây giờ luôn. Nợ duyên âu củng, nghiệp chung muôn loài, hay là thánh ý Như Lai muốn cho tỏ tường cái sự vô thường, cái đau thương đó. Mình trải qua cái đau thương này mình sẽ thấy cuộc sống nó vô thường, mình bớt tham, bớt sân, bớt si đi để mình tu hành cho nó đúng. Và một trong những cái mà để mà các bạn liên hệ tới nãy cái từ khóa liên quan tới đại dịch Corona là gì các bạn? Đó là chữ Vũ. Thì cái bài kệ này là bài kệ trích từ cái thi sách của thi sĩ Trụ Vũ, từ bài kệ của tổ sư Minh Đăng Quang. Như vậy là có luôn cả chữ Vũ và có luôn cả chữ Quang và chữ Minh, và chữ Đăng nghĩa là đèn, quang minh. Dính với chữ Minh là ánh sáng, quang minh là ánh sáng, là
là tiếng nó dịch ra là corona. Các bạn lên Google các bạn đánh vào cái chữ corona, dịch nghĩa của nó từ tiếng Tây Ban Nha sang tiếng Anh nó sẽ có mang nghĩa là halo, nó sẽ có những cái mang nghĩa là về khoa học là bệnh nhật hoa, về ánh sáng. Như vậy cái bài đăng đó thôi nó đã có ba yếu tố. Một, nó nói về một cái dịch lớn, nghiệp chung muôn loài. Thứ hai là nó nói về chữ Vũ, ám chỉ địa danh Vũ Hán của thi sĩ Trụ Vũ. Thứ ba là chữ quang minh, nói về chữ ánh sáng là cái tên của dịch ra của chữ corona. Các bạn đó, thì nội cái bài đăng đó thôi thì lúc đó là bây giờ tôi mới ghép hai cái câu cuối của tôi vô để mà tôi bày tỏ cái tâm sự của mình, là không biết tôi có nên nói ra không, hay là cho mọi người tỏ tường hay không, hay là để ngâm nó, để ngẫm thôi, mình không có nói ra. Thì lúc đó tôi cũng rất là lo lắng cho nhân loại, cho mọi người, nhưng mà đành phải ẩn dụ vào những bài thơ như vậy đó. Và bài thơ này các bạn là không có chỉnh sửa. Vì sao vậy? Vì có bình luận của các cái bạn ở dưới bình luận đó, thì có những cái bạn bình luận ở dưới thì họ bình luận cách đây 20 mấy tuần, và đúng cái thời điểm đó cho nên không có dối được. Và các bạn đó có trích lại cái bài thơ ở trên đó luôn. Cho nên là cũng nhờ những bình luận như vậy thì trong cái trang cá nhân á, nó sẽ không có mang cái tính gian dối, nghĩa là không phải tôi sửa lại để cho hợp với lời tiên tri. Còn cái fanpage thì nó rất là dễ. Fanpage các bạn vào có coi lịch sử chỉnh sửa bài viết, mỗi cái bài post các bạn sẽ thấy được cái lịch sử chỉnh sửa. Đa số tôi chỉnh sửa về mặt chính tả và thêm những cái dòng PS là bổ sung thêm ý dưới chứ không có sửa những ý chính. Do đó các bạn có thể hoàn toàn coi được cái sự minh bạch của những lời tiên đoán này, chứ không phải là nghe mấy anti fan nói rằng là ông chắc ông vô ông sửa. Tôi không có sửa, các bạn vô xem hết đi. Tất cả những ý chính là xưa giờ là đúng y chang vậy, không có sai. Cái hay nhất là các bạn coi bình luận của các fan ở dưới, bình luận của mọi người ở dưới thì nó không thể nào dối được, đúng không các bạn? Làm sao dối được mấy trăm người bình luận, mà bình luận không thể nào dối được cái thời gian đăng hết. Nghĩa là bài đó đăng đúng ngày giờ đó thì cái bình luận nó xuất hiện ngày giờ đó. Do đó các bạn cứ vào mà kiểm chứng vào những cái bài này các bạn. Link bài đăng thì ở dưới đây, các bạn có thể vào xem. Đó là bằng chứng thứ nhất. Cái thứ hai là một bài đăng vào ngày 30 tháng 9 năm 2019, bài đăng về chuyến đi Bhutan. Thì lý do tại sao lại đi Bhutan các bạn, nghĩa là sau khi mà tôi nằm mơ cái giấc mơ đó liên tục như vậy đó, thì tôi cảm thấy rất là lo lắng cho mọi người, và tôi có hành trì cái pháp của ngài Liên Hoa Sanh. Thì trong gần cái giữa tháng 9 đó, các bạn, thì tôi nằm mơ và cũng thấy ngài, nhưng mà ngài không nói gì hết. Đến lúc mà tôi quyết định là tôi phải nhập định liên tục tầm một ngày, nghĩa là ngồi gần 6 tiếng đồng hồ liên tục để mà nhập đại định, thì ngài thấy hình ảnh của ngài thì ngài mới hiện ra đó. Tôi hỏi làm sao để mà giúp mọi người được qua cái cơn đại dịch này về mặt tâm linh, thôi nha các bạn. Còn về mặt tổng quan thì nó phải có sự giúp sức của nhiều người, nhưng mà riêng về cái mặt tâm linh này thì chúng ta có thể làm được gì? Giống như một vấn đề xã hội xảy ra thì y tế giúp được cái gì, kinh tế giúp được cái gì, cảnh sát giao thông giúp được cái gì chẳng hạn vậy. Thì mỗi người đều có một cái vai trò, thì trong cái vai trò này mình là một cái người về tâm linh thì mình sẽ giúp được gì cho mọi người. Thì lúc đó ngài Liên Hoa Sanh ngài mới nói rằng là ông nên đi về đất nước rồng sấm. Tôi hỏi rồng sấm là gì thì ngài mới nói là Bhutan. Thì tôi mới hỏi ủa sao mà qua bển để chi, thì ngài nói rằng là qua bển để lấy tơ ma, những mật điển để mà dùng cho những cái việc sau này. Thì tôi mới nói ủa sao con nghe nói ngài ở Tây Tạng mà tại sao lại kêu qua Bhutan? Ngay Tây Tạng nó linh hơn chứ nó không phải. Vì ta giấu tơ ma ở những ngày cuối cùng ở Bhutan. Và những cái mật điển đó phù hợp với lại những cái vấn đề sắp tới của loài người. Ông nên đi đến đó. Và sau đó là khoảng mấy ngày sau nữa thì tôi quyết định là tôi xem về những cái tour Bhutan. Thì tôi quyết định là tầm tháng 12 tôi mới đi. Vì ngài cũng không nói là khi nào dịch như thế nào hết, ngài không có nói. Thì tôi quyết định tháng 12 tôi mới đi. Vì như các bạn thấy thì tôi rất là bận,
cái việc gì tôi cũng phải lên kế hoạch trước 3 tháng hết, không thể nào mà tôi đi nhanh được. Tôi làm việc rất là kỹ các bạn, nhất là những cái chuyến đi quan trọng như vậy thì mình không thể nào đùng phát là mình đi được đó. Thì ngay cái ngày mà tôi quyết định tháng 12 đi thì tối đó các bạn, là tầm ngày 20 tháng 9 thì tôi lại nhập định và tôi lại thấy Ngài. Thì lúc đó Ngài mới hiện ra, Ngài nói rằng là gì? Rằng ông nên đi vào tháng 10 sớm càng tốt, không nên đi tháng 12 vì không kịp. Các bạn nghe nổi da gà chưa? Nghĩa rằng là không nên đi tháng 12 mà nên đi gấp. Tháng 10 đi liền, tại cái ngày đó là 20 tháng 9 rồi. Là nên đi liền. Thì tôi mới nói trời sao gấp quá vậy, tại vì bản thân tôi cũng biết đi du lịch nhiều quá các bạn. Thì tôi biết là đi Bhutan á, mình phải lên kế hoạch ít nhất 2 tháng và phải đặt vé, đặt tour trước. Bây giờ cái tour Bhutan nó cũng hiếm và nó có nhiều cái process nó khác. Và đặc biệt là tháng 9, tháng 10, tháng 11 là những cái mùa cao điểm du lịch ở Bhutan, rất là khó book vé. Vì vé máy bay thì ở đến Bhutan một ngày chỉ có 1-2 chuyến gì đó. Vì đường bay của nó rất là khó bay. Do đó thì phải lên kế hoạch rất là sớm, mà hôm nay tháng 9 tầm 20 rồi, mà kêu tháng 10 đi sao đi được, không có nhanh được. Tôi mới nói trời phù hộ cho kiếm cái tour nào đi, chứ không mà thua. Thì sau đó là kiếm được cái tour vào ngày 30 tháng 9 các bạn. Thì mới đăng cái bài này lên. Nó có cái bài viết đàng hoàng, không có chỉnh sửa gì về cái ngày tháng hết. Các bạn cứ xem các bình luận ở dưới là các bạn biết. Và để ám chỉ rằng là đăng kể tháng 12, mà tháng 12 là gì các bạn? Là dịch corona rồi, đúng không? Do đó là lý do tại sao Ngài kêu là phải đi ngay lập tức vào tháng 10, đừng để tháng 12 đi, nó trễ. Thì lúc đó tôi mới viết cái bài tôi đăng lên là ngày hôm đó là tôi cố gắng tôi làm hết mọi cái quan hệ của mình để tôi moi được cái tour này để tôi đi. Thì hơn sau là cái vé máy bay nó vẫn còn 2 vé, cái vé nó vẫn còn 2 vé đủ tôi với trợ lý đi. Và con bé mà nó làm về cái tour đó nó cũng hết hồn luôn. Nói thường là những cái lúc mà cận ngày như vậy với các bạn thì rất là khó để book tour. Và visa cũng lâu. Rồi vé máy bay, nhất là vé máy bay rất là khó kiếm, phải coi khách có trả không. Thì cùng lúc tự nhiên có 2 khách trả vé không đi, thì tôi có được 2 vé đó. Thì mọi chuyện nó trơn tru và nó giải quyết ngay trong ngày 30 tháng 9 luôn các bạn. Nghĩa là không ngờ đó là một trong những cái tour nhanh nhất, du lịch nhanh nhất mà tôi từng làm các bạn. Mà con bé mà nó làm hồ sơ nó cũng hết hồn luôn các bạn. Nó không biết tại sao có nhân viên tốt như vậy. Nó vừa mới gửi tiền qua bên Bhutan cái bên nó đã đóng cái rầm cái là có visa trong vòng khoảng chừng như là 6 tiếng, 4 đến 6 tiếng trong ngày hôm đó luôn. Thì mừng quá trời luôn các bạn, và để mà tranh thủ mà đi và đi khám phá Bhutan. Và mọi chuyện đó là đăng ở trên cái Facebook của tôi, fanpage của tôi, thì các bạn có thể vào các bạn xem lại cái quá trình đó. Ý nói ở đây rằng là vào ngày 30 tháng 9 thì Đức Lê Hoa Xanh cũng là hỗ trợ duyên của chúng ta và bắt tôi đi trước tháng 12, không cho vào đi vào tháng 12 mà đi ngay vào đầu tháng 10 để cho kịp. Và kịp cái gì thì giờ các bạn cũng đã hiểu rồi đúng không? Để mà chuẩn bị những cái tơ ma mặt điển cho mọi người bây giờ đó. Cho nên là kể tới đâu là nổi da gà tới đó. Rồi các bạn, thì tới cái bài đăng ngày 3 tháng 10 và bài này thì tôi có bài cuối cùng, câu cuối cùng có ghi đó, ghi là đó cũng là sự kiện hy hữu ngàn năm có một, và sau cái chuyến đi này thì thế gian sẽ có một sự chuyển biến mãnh liệt và tích cực. Điều này ám chỉ cái gì các bạn? Là sau cái chuyến đi này chuyến đi về này nè, là tầm tháng 10 đó, 11, 12 là có dịch. Thế gian sẽ có một sự chuyển biến mãnh liệt. Các bạn thấy dịch nó mãnh liệt không? Một cái dịch nó xuất hiện mà nó làm con người ta, bây giờ cái đường nó vắng tanh ở bên Vũ Hán Trung Quốc, như là trong phim vậy đó, mình không có tưởng tượng ra được đúng không? Thời dịch xa nó cũng đâu có vậy đâu. Bây giờ đường phố chỗ nào có dịch là nó vắng tanh hết các bạn. Nó chuyển biến mãnh liệt như vậy đó, nghĩa là một cái sự kiện mà nó xưa giờ mình chưa có thấy đó. Và con người nó bị lây lan một cái tốc độ rất là lẹ và nó gây hoang mang cho toàn thế giới đó. Cho nên có sự chuyển biến mãnh liệt là vậy đó các bạn.
nghĩa là mới hôm nay còn đông, mai là vắng tanh. Hay những khu phố ở Nha Trang các bạn thấy giờ vắng tanh, ta cảm nhận được cái sự mãnh liệt gì đó. Và tại sao gọi là tích cực? Là vì nhân loại cũng sẽ vượt qua được cái đại nạn này. Trong cái sự vô thường, trong cái sự mất mát đau thương đó, con người ta sẽ tin vào tâm linh hơn, con người ta sẽ tin vào nhân quả nghiệp báo, tin ra mình đã làm những cái nghiệp gì mà nó dẫn đến những cái việc đại dịch vừa qua. Và từ đó người ta nhìn lại những cái hành động của bản thân mình, của nhân loại, của những tổ chức thế giới, của đất nước, của quốc gia, của cái trái đất luôn, để mà chúng ta hợp tay lại, chúng ta chuyển biến nó tích cực hơn. Và tôi nghĩ sau đại dịch này thì con người sẽ trở nên tin nhân quả nghiệp báo, và tin rằng những cái việc tốt nó sẽ mang lại cái kết quả tốt, và ngược lại những cái việc ác xấu sớm muộn gì chúng ta cũng sẽ phải trải nghiệm bằng cách này hay cách khác. Do đó là cái ẩn ý của bài đăng này nó cũng nói như vậy. Trên dòng thời gian các bạn sẽ thấy càng ngày nó càng mạnh hơn về cái mức tiên đoán. Rồi các bạn, chúng ta đến với ẩn dụ tiếp theo về cái bài ngày 21 tháng 12 các bạn. Thì cái bài này nói về cái chuyến đi của tôi sau khi tôi được khai thị bởi Ngài Liên Hoa Sanh ở bên Bhutan. Nó bao gồm các cái phương thức, các tô ma mật điển, cũng như là cái đạo hiệu 5 chữ, rồi những cái ẩn dụ về thời tư Kali Yuga như các bạn sẽ xem sau đây. Và các bạn nào đã từng xem cái Facebook của tôi các bạn cũng thấy là trong cái chuyến đi Bhutan đó, khi tôi về tôi có nói về cái đạo hiệu của tôi 5 chữ. Thì Ngài Liên Hoa Sanh cũng khai thị với 5 chữ này nó gắn liền với 5 cái sự kiện lớn, theo cái mức độ khác nhau và theo cái nhu cầu của nhân loại. Thì cái chữ đầu tôi đã tiết lộ chữ Vũ, lát hồi tôi sẽ nói sau về cái chuyện đó. Đó các bạn, thì chúng ta đến với cái bài đăng ngày 21 tháng 10 trước. Thì chúng ta thấy trong đây tôi bô xanh cái đoạn đó có ghi là: như hoa sen vươn mình giữa ao nước đầy bùn tro, độc tố của thời đại mang những suy đồi đã và đang phá hoại con đường trở về Phật tánh của chúng sanh tại thời tư Kali Yuga. Thì tại sao lại dùng cái thời tư Kali Yuga mà không nói thời mạt Pháp các bạn? Đúng không? Mình thấy mấy sư thầy mấy này nọ thường dùng từ mạt Pháp, mà tại sao tôi lại đưa cái thời tư Kali Yuga vào? Ở đây có hai cái nghĩa chính của cái từ thời tư Kali Yuga. Đầu tiên thì chữ thời tư ý nghĩa ám chỉ cái thời gian mà chúng ta sẽ thống nhất rằng cái corona này là một cái đại dịch bùng nổ trên thế giới. Và ai có theo dõi cái tin tức về WHO, Tổ chức Y tế Thế giới, ngày chính thức mà công bố cái dịch corona này là mang cái tầm thế giới á, thì là ngày 30 tháng 1 giờ Thụy Sĩ, là vào 13 giờ 30 giờ Thụy Sĩ ha các bạn. Mà các bạn nhìn cái lịch thì các bạn sẽ thấy được rằng 30 tháng 1 đó là ngày thứ 5. Có nghĩa là cái quyết định phải chốt ở cái ngày thứ tư, tối ngày thứ tư. Thì ngày thứ 5 1 giờ 30 trưa mới thông báo ở Thụy Sĩ. Như vậy cái quyết định mà đi đến cái việc mà đưa ra cái dịch này đó các bạn, để kia mà tầm thế giới á, thì nó đã được quyết định vào tối ngày thứ tư rồi. Thì thứ 5 chúng ta mới thông báo. Cho nên cái thời tư Kali Yuga ám chỉ rằng cái quyết định được ra chính là vào thứ tư. Đây cái bộ lịch đây, các bạn có nhìn cứ tra đó, thứ 5 là ngày 30 đúng không, mà thứ tư là trước đó ngày 29. Nghĩa là phải chốt hết các quyết định rồi thì mới công bố vào ngày thứ 5. Như vậy thì rõ ràng là đã ám chỉ đúng cái thời tư Kali Yuga, là nó đúng vào chốt cái quyết định vào thứ tư và công bố vào ngày thứ 5. Chứ tôi đâu có nói là chủ nhật đâu, hay là thứ hai đâu, hay thứ ba đâu, mà của tôi gọi ám chỉ là thời tư Kali Yuga. Các bạn, thêm một nghĩa của từ Kali Yuga nữa là nếu các bạn tách cái từ Kali ra khỏi từ Yoga, các bạn sẽ có một cái thành phần hóa học chúng ta gọi là Kali. Mà Kali rất nhiều trong phân dơi và từ ngày xưa đã được dùng làm thuốc nổ. Ngày xưa khi mà chưa chế ra những cái thuốc nổ khác, nó đã dùng phân dơi để làm thuốc nổ. Cho nên ý tôi dùng Kali Yuga để tôi ám chỉ rằng sẽ có một cái gì đó bùng nổ từ cái con dơi này.
thì đó là một cái ẩn nghĩa của cái từ Kali Yuga mà tôi muốn đem vào trong cái bài viết của mình. Và cái phân dơi này nó cũng hỗ trợ cho cái việc công tác tìm ra những cái cách đối phó với con virus corona này, những cái bài báo này các bạn thấy. Cho nên là thời tư Kali Yuga trong bài đăng này cũng đã ám chỉ rất rõ một cái gì đó bùng nổ mang độc tố từ con dơi. Và vào thứ tư, thời tư Kali Yuga là chốt cái quyết định để thứ năm là thông báo toàn cầu, là chính xác là đúng ra là ngày thứ tư để chốt, để công bố tình trạng khẩn toàn cầu đó các bạn. Đó là ý nghĩa của thời tư Kali Yuga được ám chỉ trong bài đăng ngày 21 tháng 10 ha. Cái thứ hai bên cạnh cái đạo hiệu của các bạn, đó là những cái tơ ma mật điện, là những cái mà ngài Rinpoche đã chôn giấu khi ngài đi qua bên nước Bhutan, chứ không chỉ chôn ở Tây Tạng. Ở Bhutan cũng có những mật điện nha các bạn. Người nào mà nghiên cứu cổ mật Kim Cang Thừa cũng biết điều này. Và tơ ma mật điện này được truyền không chỉ cho những người trong dòng truyền thừa, mà là những người đại nhân duyên, có duyên và cái đất nước đó họ cần một cái tia sáng, thì những cái lúc đó tơ ma đó sẽ được truyền qua là truyền tâm, và đến một cái địa điểm nhất định bạn sẽ nhận được cái điều đó. Đó là của ngài Khai Thị Liên Hoa Sanh, từ xưa đến giờ là như vậy. Bên cạnh những mật điển được chôn giấu bằng vật chất, sẽ có những mật điển nó chôn giấu bằng tâm, gọi là tàn tâm. Khi chúng ta đến địa điểm đó chúng ta mới kết nối được. Giống như là chúng ta phải đến một cái địa điểm wifi chúng ta mới bắt sóng được vậy đó các bạn. Thì nó là một cái dạng tơ ma như vậy. Đó là dạng tơ ma mà tôi phải đi tìm. Và trong cái tơ ma đó có những cái tơ ma mà tôi sẽ nói, đó là tơ ma dược sư Phật. Trong một cái bình luận tôi cũng đã nói với các bạn về cái tơ ma dược sư Phật này rất là đặc biệt. Tại sao lại đề cập cái tơ ma dược sư Phật đó vào cái tháng 10, lúc đó chưa có dịch gì, chưa có một cái bệnh gì. Thì lát hồi chúng ta sẽ nói về cái tơ ma dược sư ở trong cái đoạn giữa video này, khi mà nói về các pháp trì chú dược sư các bạn. Nói đây để biết được rằng là trong quá trình đi Bhutan đã có những cái ngài Liên Hoa Sanh đã khai thị và tiên đoán trước và chuẩn bị trước cho chúng ta. Rồi đó các bạn, tiếp theo nữa là tới ngày 3 tháng 11, nghĩa là trước cái đại dịch một tháng, trước khi chúng ta biết cái tên của nó và địa điểm của nó là ở Vũ Hán, thì ngày 3 tháng 11 tôi có đăng một cái bài, đó là tiết lộ cái chữ đầu tiên trong đạo hiệu của tôi là chữ Phủ. Bên cạnh những ý nghĩa đó, tôi đã ẩn dụ chữ Phủ cũng có nghĩa là Vũ Hán. Đó, các bạn thấy cái dòng thời gian tôi sẽ tiết lộ gần đến, tôi sẽ tiết lộ những cái nó sát với lại cái sắp xảy ra. Và đây tôi chỉ đích danh là có chữ Vũ, nhưng mà tôi ẩn dụ không ai thấy cái chuyện đó. Thì nhiều bạn nói gì ai nói không được, sao nói không được? Ủa có ngàn từ dạng từ, tại sao lại trước một tháng trước khi dịch mà lại nói chữ Vũ? Đúng không? Bây giờ bạn nói chữ gì chưa? Tự nhiên cái trước giờ đang không có quảng cáo với chữ Vũ lên, cái tự nhiên cái trước dịch một tháng cái để chữ Vũ lên chơi vậy đó. Đúng sao chữ dịch nó ngày Vũ Hán, đâu có trùng hợp như vậy được, đúng không? Nãy giờ mình thấy nó quá nhiều sự trùng hợp, nên thành ra có sự sắp xếp các bạn, sự sắp xếp của dòng thời gian tôi hãy nói. Còn tất cả những bài đăng nó đã có, tất cả những bình luận của tất cả mọi người đều có cái ngày tháng hết, không thể nào dối được. Thì đó chúng ta thấy một cái sự sắp xếp nó như vậy. Và tôi trong những thời kỳ nhất định tôi sẽ tiết lộ một cái liên quan tới cái vấn đề đó, giống mấy cái thánh nhân ngày xưa như là Nguyễn Bính Khiêm hay là Khổng Minh thôi, thì mình ẩn dụ vào trong cái đó. Và cái này là nói rõ luôn là chữ Vũ trong cái chữ Vũ Hán, sau này mọi người mới biết đó là Vũ Hán, đăng vào ngày 3 tháng 11. Thì mỗi cái chữ trong đạo hiệu của tôi thì Đức Liên Hoa Sanh cũng nói nó gắn với một cái sự kiện của thế giới. Thì một cái chữ Vũ đó đưa lên thì tôi đã biết là trước đó, trước khi cái thông tin dịch nó xuất hiện ở Vũ Hán, thì tôi đã ngầm cài vào những cái thông điệp ở trong trọng, nhưng mà không ai biết hết. Tại vì người nào mà theo dõi tôi thì xưa giờ cũng biết là những cái dự ngôn của tôi thì tôi học tiền nhân, thì tôi không có nói bịch bẹt ra. Bởi vì
Các bạn thấy rồi, nói tầm bậy bạ cái việc chưa xảy ra mà nói là mà nó ảnh hưởng xã hội thì lên phường, nó vậy đó. Cho nên mình phải ẩn dụ nó vào trong những cái bài viết, nhất là những cái vấn đề nó ảnh hưởng trực tiếp, nó nặng đến xã hội như cái đại dịch này thì không thể nói thẳng được. Mà các bạn đặt câu hỏi và một số bạn fan phát hiện được rằng là ủa bao nhiêu chữ sao thầy không nói mà thầy lấy cái chữ Vũ, mà cái chữ Vũ đó là cái tâm dịch cũng là chữ Vũ là Vũ Hán. Thì tôi mới nói rằng đó là cái tôi ẩn dụ ở trong cái đạo hiệu của mình. Rồi các bạn, tiếp nữa là bài đăng vào ngày 12 tháng 11, nghĩa là gần trước nửa tháng trước khi chúng ta biết được rằng là có dịch bệnh ở Vũ Hán, thì tôi có đăng một cái bài lên về cái bài pháp Vajrakilaya, nghĩa là ngài Phổ Ba Kim Cang, một trong những bổn tôn phẫn nộ mà gọi là ghê gớm nhất của mật tông Kim Cang Thừa. Thì lý do tại sao lại đăng cái người này, vì Vajrakilaya đó ai các bạn, trong tất cả kinh điển mật thừa, nếu các bạn biết khi mà ông xuất hiện thì thường ông diệt cái dịch bệnh và đại hạn lớn thôi, và là một trong những cái pháp mà mạnh nhất mà ngài Liên Hoa Sanh có luyện, gọi là tiêu trừ chướng ngại bệnh tật, rồi tiêu trừ về những cái chướng duyên, các thế lực quỷ thần này nọ, thì ngài tu cái pháp Phổ Ba thì ngài mới có thể an được hết. Còn những cái pháp mà trước đó thì cũng mạnh nhưng mà nó không có tác dụng mạnh như là cái pháp Phổ Ba đó. Thì cái câu chuyện đó tôi sẽ giải thích trong giữa video này về câu chuyện về ngài Liên Hoa Sanh dùng Phổ Ba như thế nào. Nhưng mà ý nói ở đây rằng là khi mà Vajrakilaya xuất hiện, chúng ta biết rằng ở đó có sự chướng ngại rất lớn, thì tôi mới giới thiệu ngài Phổ Ba Kim Cang này. Và trong cái đoạn bài post này á, là ngài Liên Hoa Sanh cũng nhắc rất là kỹ rằng là ông phải mau chóng ông luyện cái này đi, bởi vì nó rất cần thiết, ngay là luyện ngay đi. Là lý sao các bạn? Để cho chuẩn bị cho những cái gì sắp tới đây, đó là cái cơn đại dịch này đó. Các bạn thấy có sự liên quan chưa? Tại sao biết bao nhiêu hộ pháp không nói, đúng không? Đó. Mã Đầu Minh Vương nè, rồi là cũng Vũ Quan Thế Âm cũng mạnh lắm đó chứ, nhưng mà tại sao không nói Mã Đầu Minh Vương đó, rồi những cái vị khác, bổn tôn phẫn nộ của Văn Thù, của ngài Kim Cang Tất Đỏa, tại sao mình không nói? Mà tôi lại nói ngài Phổ Ba Kim Cương. Phổ Ba Kim Cương rất có duyên với các dịch bệnh và đã được ẩn dụ trong cái bài post này đó các bạn. Rồi tiếp theo dòng thời gian, chúng ta sẽ thấy vào ngày 25 tháng 11 thì tôi cũng có đăng một cái bài về cái động đất, bởi vì tự nhiên ở miền Bắc có những cái trận động đất, thì tôi cũng biết luôn rồi này, nó là dự báo cái điểm dịch sắp tới đó. Thì tôi có đăng lên để cho mọi người thấy, và rất là nhiều bài dự báo động đất, nhưng mà tôi thấy cái hình mà đúng nhất với cái ý của tôi á là cái bài đăng theo cái link này. Nó hiện lên cái bản đồ của Trùng Khánh, là cái tâm chấn của mình giáp với Cao Bằng đó. Tại sao tôi lại lấy cái hình ảnh đó mà không lấy những cái bài khác của những cái báo khác các bạn? Bởi vì các bạn có biết một sự thật này, có một bạn fan phát hiện rồi, cũng rất là giỏi ha, biết đi tìm những cái đó, biết bây giờ trình độ đoán ý của tôi cũng lên rất là cao rồi đó. Thì cái Trùng Khánh giáp với Cao Bằng của mình đó, thì tôi ẩn ý bên trong đó, nghĩa là có một cái chấn động gì đó nó sẽ trỗi dậy, có một gì đó muốn trỗi dậy. Theo cái bài đăng này các bạn thấy trỗi dậy là cái gì? Ám chỉ cái gì bạn? Là dịch bệnh. Và ám chỉ để cái bản đồ lên để ám chỉ cái gì? Cái địa lý, cái chỗ nó sẽ xuất hiện. Thì các bạn biết á, cái Trùng Khánh của mình giáp Cao Bằng, nhưng mà bên Trung Quốc cũng có tỉnh Trùng Khánh. Trùng Khánh giáp với Hồ Bắc và Hồ Nam, mà Vũ Hán ở Hồ Bắc. Các bạn thấy chưa? Nó có sự trùng hợp chưa? Không phải trùng hợp đâu, mà là cái ý của tôi là như vậy, là ám chỉ Vũ Hán. Như vậy cái bài đó càng ngày tôi càng đi vô sâu, rồi tôi ám chỉ luôn cái địa điểm xảy ra, và cái điềm báo là động đất, là nó cũng sẽ lan qua, nó ảnh hưởng bên đất nước của mình chứ không chỉ là cục bộ bên Trung Quốc đó các bạn. Đó là một cái dẫn chứng nữa. Đến ngày 25 tháng 12, nghĩa là trước khi chúng ta biết được thông tin về ở Vũ Hán có một cái bệnh giống bệnh SARS và chưa có tên corona,
là ngày 30 tháng 12. Thì trước đó tầm 5 ngày là ngày 25 tháng 12 tôi có đăng một cái bài về cái hiện tượng nhật thực. Về cái hiện tượng nhật thực hình vành khuyên. Hơn 20 năm rồi nó có lại một lần. Thì nhật thực vành khuyên này nó khác những cái nhật thực khác là vì là nó có cái vành khuyên rất là đẹp và bự nhất. Thì hôm đó tôi có nói với mọi người rằng là dặn mọi người cái bài đăng này, tôi dặn mọi người là không nên ăn buổi trưa, và đặc biệt là nếu ăn chay được thì nên ăn nguyên ngày luôn. Các bạn liên hệ trong cái video clip này, vào giữa video clip giải thích về dịch bệnh, các bạn sẽ biết tại sao tôi kêu mọi người nên ăn chay và không nên ăn trưa vào cái ngày nhật thực đó. Bởi vì cái ngày nhật thực nó cái năng lượng tiêu cực nó rất là mạnh, thì nó sẽ làm tăng lên cái chủng tử mà cái sân hận của những cái chủng tử chúng ta hấp thụ vào ngày hôm đó. Nếu như chúng ta ăn đồ ăn thịt, hoặc là chúng ta ăn quá nhiều về thịt thà chúng sanh rồi chúng ta ăn, đặc biệt những người ăn đồ rừng mà ngày hôm đó là rất là nặng, và đặc biệt là nếu mà ăn vào buổi trưa nữa là rất là nặng các bạn. Do đó là tôi dặn mọi người hôm đó không nên ăn vào buổi trưa, và đồng thời hạn chế thịt thà, nếu ăn chay được nguyên ngày thì càng tốt. Đâu ai khuyên vậy đâu các bạn, có mình tôi khuyên thôi, bởi vì tôi thấy được điều đó. Và các bạn nên biết rằng cái nhật thực vào cái clip tôi đăng vào ngày 26 tháng 12 và tôi bày rõ với các bạn luôn là cái hình của ngài Vajrakhilaya, ngài hiển linh trong cái bài post này. Các bạn hãy vào để xem. Thì tôi làm cái đàn pháp Vajrakhilaya để chi vậy? Hạn chế cái ảnh hưởng của nhật thực, cái năng lượng tiêu cực đó. Thì cái nhật thực nó biến thành cái tâm của ngài, và xung quanh là cái hình của ngài luôn, là ngài Vajrakhilaya phổ ba đấy. Bạn xem clip sẽ thấy rất là rõ cái chuyện đó. Và cái nhật thực hình vành khuyên thì nó có cái vành nhật hoa rất là đẹp, đẹp nhất trong vòng 20 năm vừa qua. Thì tiếng Anh tên của nó là Corona. Đó là Corona, nghĩa là 25 tháng 12 tôi đã ẩn danh cái tên Corona, ám chỉ cái ánh sáng vành nhật hoa trong cái nhật thực ngày hôm đó, trước khi mà Tổ chức Y tế Thế giới đặt tên cho nó là Corona. Tại vì 30 tháng 12 mà mới phát hiện là có gì đó giống bệnh sa thôi, cho đến đầu tháng 1 mới có cái tên là Corona. Tôi đã ám chỉ trong cái nhật thực đó, bởi vì trong cái tên khoa học của cái nhật thực vành nhật hoa là Corona. Các bạn không tin là bạn đánh vào, các bạn thấy đó cũng là một cái dẫn chứng để cho các bạn thấy được. Tôi từ từ tôi dẫn chứng hết, đưa về cái thời điểm cuối cùng là ngày 31 tháng 12. Đó thưa các bạn, thì như bài báo Tuổi Trẻ hôm nay có cập nhật vào ngày 13 tháng 2, thì hiện nay trên cả nước ai cũng biết rằng là Vĩnh Phúc hiện nay đã bị trở thành tâm dịch của nước Việt Nam chúng ta. Có nghĩa là theo cái số liệu cập nhật vào ngày 12 tháng 2 thì tổng số người nhiễm ở Vĩnh Phúc là cao nhất Việt Nam, là tầm 10 người, và có 3 người đã hồi phục. Theo báo chính thống cũng vậy, hoặc là trên cái trang Compa này nó có đăng ha các bạn có thể vào xem đó. Thì cũng có cái tin của nhà nước là đã cách ly cái xã Sơn Lôi này vào ngày chiều tối hôm qua, và hôm nay đã bắt đầu triển khai. Là nghĩa là trong tỉnh Vĩnh Phúc thì cách ly cái xã Sơn Lôi. Các bạn hãy tìm cái kênh VTV1 xem lại cái video, hoặc là xem trên cái kênh YouTube này. Các bạn sẽ thấy cái bản đồ của xã Sơn Lôi, nhớ cái tên Sơn Lôi nha các bạn. Như vậy thì tôi đã từng ẩn dụ cái việc này vào lúc nào đó. Thì nếu bạn nào đã có theo dõi tôi từ lâu thì từ đầu năm 2019 tôi đã làm một cái video về dự đoán vận hạn năm Kỷ Hợi, và tôi lặp đi lặp lại rất nhiều một cái từ gọi là từ núi nứt. Các bạn có thể vào video trên YouTube này theo đường link ở đây để các bạn xem lại video đó ở cái phút 21 phút 53 giây. Ở đó tôi lặp lại cái từ núi nứt rất là nhiều, và trong suốt video đó tôi cũng nói về cái từ núi nứt. Tại sao không dùng cái từ núi bị nứt mà tôi dùng cái từ núi nứt thôi các bạn, để cho nó ngắn gọn, nghĩa là có 2 chữ để chúng ta dễ sử dụng. Nghĩa là suốt video tiên đoán đó cách đây 1 năm trước
hay dùng cái chữ là núi nứt. Và nó có liên quan gì tới cái Vĩnh Phúc này? Thì đến cái bài đăng ngày 23 tháng 6 năm 2019, tôi có đăng một cái bài là chỉ luôn cái địa danh, đó là núi nứt ở Thái Nguyên. Nghĩa là cái điểm của tôi tiên đoán vào đầu năm 2019 thì đến tháng 6 nó ứng nghiệm. Nghĩa là các bạn thấy cái tin này là nứt núi lạ ở Thái Nguyên. Nghĩa người dân ở đó người ta thấy cái nứt núi rất là lạ so với bình thường, rất rộng và sâu và có những cái triệu chứng rất là kỳ lạ so với bình thường. Nghĩa là ứng cái quẻ của tôi nói vào đầu tháng 1 2019. Đó thì vậy thì cái Thái Nguyên này liên quan gì tới Vĩnh Phúc các bạn? Các bạn hãy nhìn vào cái bản đồ này, các bạn sẽ thấy thì là Thái Nguyên nó giáp kế bên Vĩnh Phúc, và cái mạch núi nứt nó đi nguyên một cái mạch núi trong cái ô khoanh đỏ, các bạn có thể thấy được nó đi nguyên ô khoanh đỏ, nguyên cái dãy núi đó là Vĩnh Phúc Thái Nguyên nó giáp nhau. Và cái núi nứt nó cũng là từ cái dãy núi đó. Và các bạn biết rằng cái núi nứt trong phong thủy có nghĩa là cái khu vực đó nó sẽ có một cái điểm gì đó, một cái điểm giữ gì đó, vì có thể do hoạt động của con người nó đã đụng trúng một cái mạch gì đó ở dưới đất, và cái mạch đó là cái mạch chủ, giống động mạch chủ của mình thì nó sẽ bị vỡ ra và nó sẽ tạo ra những cái điểm không tốt, nghĩa là cái khí nó bị thoát ra. Đó thì về mặt phong thủy tâm linh thì nó sẽ có dự báo những cái điểm là cái khu vực đó nó sẽ trở thành một cái gì đó, nó mang cái điểm giữ cho cái khu vực đó. Và tôi dùng cái tượng chữ núi nứt, thì núi có nghĩa là sơn, và cái vết nứt các bạn thấy rõ ràng cái vết nứt, nhìn hình chúng ta có thể liên tưởng đến cái gì các bạn? Cái hình sét đánh. Hình sét đánh cũng có những cái vết nứt như vậy đó, giống như cái vết nứt núi vậy đó. Như vậy có nghĩa là nứt cũng có nghĩa là vết nứt, cũng có nghĩa là giống như tia sét, hình dáng giống tia sét, nghĩa là lôi. Do đó núi nứt còn có nghĩa là sơn lôi. Và thực tế hiện tại thì Vĩnh Phúc đã trở thành tâm dịch, và hôm nay ngày 13 tháng 2 thì đã cách ly cái xã Sơn Lôi ở Vĩnh Phúc, ứng với cái chữ núi nứt của tôi nói ngay từ một năm trước rồi các bạn. Đó, và cho những bạn nào tò mò bên lề thì phóng bự bản đồ ra, các bạn sẽ thấy rõ là cái dãy núi nứt đó, cái hướng nó đang nó cũng đang chỉ về Hà Nội. Tôi nói vậy thôi, còn ai muốn hiểu sao hiểu, này do tự các bạn suy diễn nha, tôi không có nói nha các bạn. Nói chung là đó là giả thuyết đó, còn ai tin thì tin, không tin thì thôi Và ý đó đang nói là cái vấn đề về Vĩnh Phúc, tâm dịch về Sơn Lôi thì tôi đã có dự đoán ẩn dụ trước vào một năm trước rồi, hoặc là gần nhất là 6 tháng trước là chỉ đích danh luôn. Mà ai tin mắt sẽ thấy. Và các bạn cứ coi bình luận ở dưới cái bài đăng đó, cũng có nhiều bạn, các bạn cũng đã xem được cái điều đó. Sau cái bài 25 tháng 12 đó rồi đó, cho tới cái lúc ngày 30 tháng 12 và đầu tháng 1 có cái chữ Corona rồi, thì tất cả còn lại là cái việc của lịch sử rồi. Tới giờ chúng ta đã biết rõ. Thì đó là tôi muốn nói cho các bạn biết về những cái tiên đoán của tôi đã có ẩn dụ ít nhất là 3-4 tháng trước khi cái việc này nó xảy ra. Và bản thân tôi cũng đã chuẩn bị, chúng tôi đi Bhutan, đi này nọ hết, chứ không phải đùng đùng mà đi. Vì tôi biết sắp tới thì là người nó sẽ có những cái vấn đề rất là lớn, thì đó mình phải đi. Và đã chuẩn bị trước 3-4 tháng đó trước rồi, để các bạn hiểu. Cho nên có nhiều bạn anti-fan, nhiều bạn này nọ vô nói thằng cha này nó dựa, nó này nọ. Sao dựa được? Ủa sao nãy giờ quá nhiều bằng chứng luôn, là sao mà dựa được các bạn? Tại sao gần 3-4 tháng này em thì mới nói về những cái liên quan tới Vũ Hán, tới Corona, đúng không? Rồi trước đó 6 tháng tôi cũng nói là tôi sẽ qua lộ trình 2 là Minh Dân Tông để mà thuyết pháp về Phật pháp và Kim Cang Thừa. Để chi vậy? Tự nhiên năm trước không làm, năm tới năm kia không làm đi, mà đúng cái năm nay mà đã nói trước 6 tháng. Bởi vì tôi biết cái nhu cầu, tôi biết được cái sở cầu mong của mọi người. Bởi vì sắp tới nó sẽ có rất là nhiều thứ xảy ra, cho nên mình phải xuất hiện cái lộ trình 2 để mình đáp ứng được cái mong cầu đó, để cho họ đừng có sa đà vào mê tín, sa đà vào những cái thuyết âm mưu, những cái gì đó mà làm tan vỡ những cái giá trị của xã hội về từ bây giờ trí tuệ.
Đó là cái trách nhiệm của tôi. Và tôi có mã hóa hết trong những cái tiên đoán đó 3-4 tháng trước khi cái sự kiện này xảy ra các bạn. Cho nên đó là các bạn anti-fan nhiều khi lại nói rằng là trùng hợp thôi, hay là này nọ thôi, sao trùng hợp được. Bây giờ các bạn moi ra đi, người nào trong vòng 3-4 tháng này có những cái bằng chứng hơn tôi như vậy thì các bạn vào bình luận. Tất nhiên những bằng chứng đó không thể sửa đổi được nha, thì mới tính, đúng không? Thì có không? Có nói về cái chuyện đó không? Thì các bạn tự so sánh với nhau rồi các bạn tự hiểu có ai có những cái bằng chứng này giống vậy không? Đó. Mình tự cho mình là mình giỏi về kinh dịch, giỏi về bói toán, giỏi về bắt tự quyền không, giỏi về cái gì đó thì mình có nói được vậy không? Để cho người ta thấy được cái sự diệu dụng của Phật Pháp, cái sự ứng dụng thực tế vào trong cuộc sống như thế nào, để chúng ta hiểu rõ là cái mức độ của chúng ta ở đâu, để chúng ta có sự cung kính, chúng ta có sự khiêm tốn học hỏi, thì nó hay hơn là chúng ta cứ đả phá những cái bằng chứng quá rõ ràng. Và một cái bên lề nữa đó là sau khi mà bác sĩ Lý Văn Lượng qua đời thì thực sự là tôi rất là buồn. Nhưng mà trước đó tôi đã biết bác sĩ qua đời vào ngày 6 tháng 2. Nếu như bạn nào thật sự có soi thì tôi nghĩ cái này fan chắc chưa soi ra. Mọi thứ tôi làm á các bạn, nó đều có ý đồ hết, và tôi rất là kỹ, tôi kỹ từng cái một, tôi canh từng phút một, từng giây một luôn các bạn, chứ không phải đơn giản. Không phải tôi làm việc gì mà nó cũng tào lao đâu. Làm việc gì đều có cái ý nghĩa của nó khi đăng cho mọi xem. Đó thì tại sao tôi nói tôi biết được bác sĩ Lượng là mất vào ngày 6 tháng 2 các bạn. Thực chất chính thức tim ngừng đập là vào ngày 7 tháng 2, là nghĩa là hết thuốc cứu á. Chứ đúng ra là ông mất là vào ngày 6 tháng 2 là tim đã ngừng đập rồi. Đó. Nhưng mà giống như chết lâm sàng các bạn, thì tới 7 tháng 2 á, thì đúng cái giờ mà rút ống rút đồ hết luôn. Nhớ cái clip đầu tiên của tôi á, là tôi làm về cái dịch corona này là vào ngày 2 tháng 2 không các bạn, 2 tháng 2 2020. Và tôi hay nhấn mạnh cái ngày đó là ngày rất là đặc biệt. Và cái ngày đó cũng là cái ngày vía Đức Dược Sư, là ngày mùng 8 trong lịch của ai theo Phật giáo Kim Cang Thừa thì biết ngày hôm đó cũng là ngày 8. Các bạn lấy 8, các bạn trừ 2, các bạn sẽ ra là ngày 6. Và ngày 6 là cái ngày mà bác sĩ Lượng tắt thở, tim ngừng đập. Và ngày 6 tháng 2 là ngày bác sĩ Lượng tim ngừng đập. Giờ mấy bạn thì phải nói chắc trùng hợp nữa. Tôi làm gì cũng có nguyên nhân. Đó là lý do tại sao các bạn thấy ngày 2 tháng 2 á, là dù bị nhiều chướng duyên như vậy nhưng tôi vẫn cố gắng tôi livestream đúng vào ngày 2 tháng 2. Dù chỉ còn 15 phút nữa là qua ngày 3 tháng 2. Là 12 giờ kém 15 tôi mới livestream được cái clip vào cái ngày vía Dược Sư đó, đúng vào ngày 2 tháng 2. Và cái clip đó nó vẫn còn ở trên Facebook nữa. Các bạn vào xem, mới đăng vào ngày 2 tháng 2. Đúng không? Lố 15 phút nữa là qua 3 tháng 2 rồi, mất lên rồi. Nhưng mà đăng vào 2 tháng 2, một là để tranh thủ cái vía Đức Dược Sư, hai là tôi biết được bác sĩ Lượng sẽ mất vào ngày 6 tháng 2. Vì ngày 8 của Dược Sư trừ cho ngày 2 dương lịch của mình là ngày 6, là đúng ngày 6 tháng 2. Còn cái này ghê nữa là giờ chết nè các bạn. Các bạn coi lại video clip đăng ngày 2 tháng 2 trên fanpage của tôi. Các bạn kéo cái thanh đó cho tới cái số nó ghi là 5.28. Tại vì Facebook nó chiếu ngược các bạn, nó đếm ngược chứ nó không có đếm thuận. Dù YouTube là đếm, mình càng coi thì cái số giờ nó càng lên. Còn Facebook là mình coi là nó đếm lùi, nghĩa là còn bao nhiêu phút nữa thì nó hết cái video clip. Thì các bạn kéo hết cái thanh đó đến cái phút 5 phút 28. Thì các bạn sẽ thấy ngay cái đoạn đó là cái đoạn tôi tri ân những vị bác sĩ đã ngã xuống vì căn bệnh này trong quá khứ hay hiện tại. Là đúng cái câu đó lúc đó tôi giới thiệu cái đoạn đó luôn. Trùng hợp quá ha. Trùng hợp ghê. Tại sao phải 10 phút, không phải 8 phút, mà tôi canh đúng 5 phút 28 tôi nói về. Còn 5 phút 28 tôi nói về cái điều đó. Bạn nhớ cái số 528 chính là cái lúc mà tôi nói về tri ân những bác sĩ đã ngã xuống. Lúc đó chưa có tin Lý Văn Lượng mất. Bởi vì Lý Văn Lượng mất vào ngày 6 tháng 2.
và 7 tháng 2 là rút ống. Và mất vào 2 giờ 58 phút vào ngày 7 tháng 2. 2 giờ 58 là 258. Và cái số clip của tôi á, cái số phút còn lại khi tôi tri ân những người mất vào ngày 2 tháng 2 là 528. 3 số đó. Thì để các bạn thấy được có trùng hợp không các bạn? Các bạn bật lại các bạn coi, đúng cái đoạn đó là tôi nói tri ân những cái người hạ xuống. Cho nên trước đó là tôi ngày 2 tháng 2 tôi đã tiên đoán được cái việc này. Sẽ có một vị bác sĩ ra đi vào cái ngày 6 tháng 2. Cho nên là tôi phải làm những video để mà nói vào cái ngày 2 tháng 2 đó. Là vậy đó. Nó có. Và thưa các bạn, khi mà các bạn đã xem vào ngày 2 tháng 2 video nói về dịch corona và Phật Pháp ở cái phiên bản cái ngày vía Đức Dược Sư ngày 2 tháng 2 thì có đề cập đến việc là hỏa hoạn ở Úc. Thì sau ngày 2 tháng 2 thì đến ngày 6 tháng 2 và ngày 7 tháng 2 thì bên Úc có trận mưa bão rất là lớn trong 22 năm vừa qua. Đó, và gọi là lịch sử luôn các bạn. Thì đó cũng là một cái dẫn chứng để cho các bạn thấy rằng là cái lời nói của tôi nó có một cái bằng chứng gì đó để cho các bạn thấy được cái sự kỳ lạ của nó. Nghe nói ngày 2 tháng 2 nói về Úc. Trong lúc đó corona thì bữa giờ người ta chỉ tập trung về Bắc Kinh, tập trung về Trung Quốc, nhưng mà đùng phát ở bên Úc thì nó lại bị thêm cái trận lũ lụt quá lớn như vậy. Vào ngày 6 tháng 2 nghĩa là sau 4 ngày sau cái livestream 2 tháng 2 chỉ ra là nước Úc cũng là một trong những nguyên nhân mà nó gây ra cái nguồn bệnh của corona. Các bạn xem vào giữa video sẽ hiểu rõ hơn cho các bạn nào chưa xem ha. Rồi nữa thôi các bạn, một cái điều ứng nghiệm nữa là trong cái bài đăng ngày 10 tháng 2 thì Trung Quốc đã phát hiện một cái ổ dịch cúm gia cầm H5N6 bùng phát tại tỉnh Tứ Xuyên nằm ở phía tây nam của nước này, và ở thành phố Nam Sung. Thì ai để ý coi thì có thể thấy được trong video mà tôi đăng ngày 2 tháng 2 á, ở trên cái phút đó các bạn thấy, các bạn kéo lên tới đó các bạn sẽ thấy rằng là tôi có nói đề cập đến nước Úc. Chim nó di cư từ nước Úc đi và nó ở các nước khác, và ở đó tôi có nhắc đến một cái tỉnh gọi là tỉnh Vân Nam. Thì ứng nghiệm là cái tỉnh Tứ Xuyên này nó sát kế bên tỉnh Vân Nam, và cái chỗ mà cái ổ dịch H5N6 này là ở phía tây nam của Tứ Xuyên, nghĩa là sát gần bên cái Vân Nam và có dính luôn cái chữ Nam luôn, là thành phố Nam Sung ở tây nam. Và Tứ Xuyên giáp danh với lại Vân Nam đó các bạn ha. Đó thì đủ thấy cho các bạn thấy được là những cái mà tôi ẩn nghĩa vào những cái bài đăng và những cái video nó đều có hết. Bạn nào tin ý thì sẽ nhận ra được. Nghe là rất nhiều người nói da gà đúng không? Cứ bình tĩnh, sắp tới sẽ còn nhiều chuyện khác. Mình cứ từ từ. Mình sống cho đúng nhân những quả là được rồi. Đến đây những cái bạn nào mà trước là hay nói tôi này nọ thì có lẽ các bạn cũng đang run. Nhưng mà không sao đâu, tôi sẽ có những cái bài sám hối trong những livestream sắp tới để mà giúp chúng ta mọi người cùng để cùng sám hối tu tập cho nó đúng đắn các bạn. Những cái lỗi lầm trước đó thì cũng không ai thì tôi bỏ qua hết, không có sao đâu nha. Mà tại tôi lo cho các bạn thôi, thì các bạn nói, bạn chửi tôi dữ quá đó, thì qua cái chuyện này chúng ta người có cái đầu óc logic thì họ đã hiểu họ đang chửi ai, đúng không các bạn? Nãy giờ mình nói mình đủ hiểu rồi đúng không? Nếu các bạn tổng kết lại, chúng ta thấy được rằng là trước cái thời điểm mà cả thế giới biết dịch ở Vũ Hán và có tên là Corona vào ngày 31 tháng 12 thì trước đó tôi đã có những cái dự đoán từ 34 tháng trước và chỉ hướng về cái việc đó, cùng những cái sự chuẩn bị về phía của Minh Chân Tông. Cái thứ hai nữa muốn nhắn nhủ là nói ra như vậy không phải để khoe cái tài tiên tri của mình hay tiên đoán của mình, không phải. Cái đó không giúp ích gì được nhiều hết đấy. Cái quan trọng là khi chúng ta lấy cái đó làm phương tiện độ cho mọi người thấy được cái tâm linh là nó có thiệt.
Và khi chúng ta tu tập nó đúng đắn và có tuệ nhãn thì chúng ta sẽ có thể thấy được cái thời cuộc, thấy được cái tương lai nó diễn ra thế nào. Không phải để trục lợi mà là để chúng ta có sự chuẩn bị, chúng ta có được cái sự bình an và cái trí tuệ để chúng ta đối phó với những cái đó như thế nào. Bởi vì người chuẩn bị tốt thì mới có thể đối phó được tốt. Do đó thì cái việc tu tập để mà có được những cái khả năng như vậy nó chỉ là cái hoa bên đường thôi các bạn. Quan trọng nhất là khi thấy vậy xong á, mình làm cái gì được cho mọi người, đúng không? Ví dụ tôi thấy như vậy xong thì tôi sẽ có cái phương pháp gì cho mọi người. Trong những livestream sắp tới thì tôi sẽ nói để giúp đỡ mọi người về cái mặt tâm linh, về cái mặt nhân quả Phật pháp thôi. Thì chúng ta đóng góp được gì cho mọi người, nó là đơn giản là vậy, chứ không phải nói ra những cái nãy giờ để mà mình khoe tài của mình, không phải. Mà nói ra là để cho mọi người hiểu như vậy, đồng thời để cho những cái bạn anti-fan các bạn bớt đi cái khẩu nghiệp một chút. Vì trong cái đại dịch này các bạn, cái quan trọng nhất là cái nghiệp nó vô từ miệng, mắt mũi miệng. Đó là những cái gì các bạn? Những cái lục căn của chúng ta, đặc biệt là như bạn, những cái thấy và nói, thở như vậy đó. Đó là những cái mà chúng ta hàng ngày chúng ta hay xúc phạm, chúng ta hay làm những cái chuyện mà nó liên quan tới khẩu nghiệp, thì nó cũng gieo những cái nhân duyên xấu để mà chúng ta có một cái duyên với cái bệnh corona, đúng không các bạn? Do đó thì trong thời gian này hạn chế khẩu nghiệp lại. Để qua dịch thì là muốn chửi tôi thì gì chửi, đúng không? Chửi tôi không được không sao, nó gọi ông Nam ông gì cũng được, bà Nam cũng được, hay là mày tao gì cũng được hết. Nhưng mà đợi qua dịch đi, muốn chửi tôi nữa thì chửi không sao hết, tại tôi cũng không quan tâm. Tôi chỉ lo cho các bạn ở trong thời gian này và gia đình của các bạn thôi, bởi vì gia đình của các bạn là những người vô tội, đúng không? Vì cái bệnh này khi mà nó lây cho mình thì mình lây cho gia đình mình luôn, đó là sinh học rồi. Do đó thì đây cũng là một bài học để cho thấy rằng khi mình gây ra một cái nghiệp gì đó thì mình cũng kéo theo những người liên quan. Bình thường chúng ta không có cảm nhận được, nhưng mà qua cái dịch này chúng ta sẽ thấy cái sự liên quan mật thiết giữa chúng ta cũng giống như là với chúng sanh muôn loài các bạn. Nói đi, lúc đó không có nói được, và bây giờ có thể nói được về cái nguyên nhân của nó. Bởi vì bây giờ là cái sự cần thiết để cho các bạn biết cái gốc rễ của nó, để các bạn có thể hiểu. Tại vì khi mà chúng ta hiểu được cái nguyên nhân của nó đấy, chúng ta có thể chữa được nó. Chữa ở đây là dưới góc độ dưới Phật pháp, chứ còn mà chữa được con virus đó thì tất nhiên nó phải cần có những cái trợ duyên ở thực tế cuộc sống của chúng ta, mà Bộ Y tế, Tổ chức Y tế Thế giới đã đưa ra cách phòng chống, đúng không? Cho nên cái video này thì chúng ta sẽ nói cái bệnh này dưới góc độ tâm linh và Phật pháp. Đó, một trong những cái mà lý do mà tôi làm video này nữa các bạn là vì trước đó tôi có bấm một cái quẻ khổng minh. Các bạn biết cái truyền thống của Cổ Mật Kim Cang Thừa, nhất là ngài Văn Thù Sư Lợi và ngài Liên Hoa Xanh, thì các ngài học hết về chiêm tinh bói toán. Cho nên đệ tử theo cái dòng phái này về chiêm tinh bói toán, thuật toán thì đều tinh thông để mà đoán việc, để trợ duyên, gọi là trợ ích pháp. Đó, cho nên đó là lý do tại sao mà tôi là trường phái phong thủy Bắc Tự Quyền Không, nhưng thực chất là cái gốc là Cổ Mật Kim Cang Thừa. Đó, cho nên cái việc mà lấy quẻ nó hết sức bình thường. Đó, thường lấy quẻ có thể là quẻ Văn Thù Chiêm Bốc Pháp, cũng là của Kim Cang Thừa, là cái quẻ bói cũng như là của Kim Cang Thừa đó các bạn. Bởi vì Lạc Ma dùng cái phép quán tưởng Văn Thù mà viết ra cũng rất là chính xác, đó là Văn Thù Chiêm Bốc Pháp. Tôi thì hay dùng là quẻ Khổng Minh. Đó, thì khi mà tôi bấm cái quẻ Khổng Minh thì nó ra cái quẻ này. Đó, thì đọc lên thấy mình cũng rùng mình chứ, đúng không? Thường tôi lấy quẻ Khổng Minh rất là chính xác, và lấy xong thì tình hình nó xảy ra y chang như vậy. Sau cái quẻ đó, quần thần ngồi không yên, thì chúng ta thấy hiện nay là đang gấp rút chuẩn bị những cái công tác để mà đối phó với cái dịch bệnh này, cũng rất là gấp rút. Học sinh thì bắt đầu đã nghỉ học, được phép nghỉ học rồi. Do đó chúng ta thấy được cái sự bức thiết của cái vấn đề này nguy hiểm như thế này. Tôi nghĩ rằng cái lộ trình của nó cũng sẽ na ná giống bệnh sa. Do đó trong cái quẻ nó nói là trâu dê tranh thủ hút người đó, thì cái thắng nó là trâu dê. Bệnh này lây từ dơi mà tại sao trong quẻ nó trâu dê? Thực chất đó, trong các quẻ các bạn, nó thường mã hóa trâu dê hay là cọp dần đó, nghĩa là những cái năm hoặc là những cái tháng.
thì chúng ta phát hiện corona vào tháng 12 thì nó cũng là tháng 12 âm lịch nha các bạn, thì nó là tháng Sửu. Tại trâu với bò nó cũng là một cách nói, nó là sức kéo chính của dân châu Á của mình, cho nên nó là nói trâu bò. Mình phải hiểu trâu bò nó cũng nghĩa là Sửu, nghĩa là tháng 12 là tháng Sửu. Dê nghĩa là tháng 7 dương lịch. Tháng 6 âm lịch là tháng 7 dương lịch của năm 2020. Và cái dịch này nó sẽ, ý cái quẻ này nó nói đó, nó sẽ kéo dài từ tháng 12 âm lịch năm Kỷ Hợi cho đến tháng Mùi năm Canh Tý. Có nghĩa là tháng 12 năm 2019 dương lịch cho đến tháng 7 dương lịch 2020. Và tranh thủ hút có nghĩa là trong khoảng thời gian này sẽ có rất nhiều sự xáo trộn. Từ tháng 4 tháng 5 nó sẽ là đỉnh dịch. Tại vì bất cứ cái dịch nào nó cũng sẽ có cái lên từ từ rồi cái đỉnh đó các bạn, rồi nó sẽ đi xuống, chứ không phải là mình nói mà để mà cho gây hoảng loạn hay gì, không phải, mà nó luôn luôn có một cái đỉnh dịch. Thì các cái bệnh khác nhau nó sẽ có những cái đỉnh dịch khác nhau, cao hay thấp tùy, nhưng mà nó sẽ luôn luôn có một cái đỉnh để rồi nó thoái trào. Thì tôi dự đoán là tầm tháng 4 hoặc tháng 5 thì đó là cái đỉnh dịch, và nó xuống từ từ tháng 6 tháng 7 đó, thì nó lưng chừng cái đồi này nè, và bắt đầu đó sau tháng 7 nó bắt đầu nó đi xuống hết, tầm tháng 8 gì đó, tháng 9 gì đó. Nó còn một cái tháng mà mạnh nhất là tháng 4, 5, 6, 7 là 4 cái tháng đó thì chúng ta phải rất là cẩn thận. Và từ đây đến đó chúng ta vẫn còn thời gian để chúng ta có cái công tác phòng chống đó, cũng như là phương pháp tu hành để làm sao mà chúng ta giảm được cái xác suất những cái nhân duyên xấu nó hội tụ lại để nó gây bệnh cho chúng ta cũng như là người thân của chúng ta. Thực chất cái mục đích của lấy quẻ khổng minh hay là văn thù chim bốc phát gì đó, hay là quẻ ma hai dịch số, đó là một cái công cụ để chúng ta biết được cái lộ trình thôi, chứ không phải là chúng ta tin vào nó hết 100% để mà chúng ta không làm gì hết. Không phải, mà đó là một cái phương pháp để mà chúng ta thấy rõ cái vấn đề ở hiện tại và trong tương lai nó sẽ kéo dài như thế nào. Các thánh nhân ngày xưa giờ cũng xu quẻ như vậy, và họ dựa trên đó họ hoạch định kế hoạch đó, để mà thực thi cái điều đó, hoặc là hạn chế cái kết quả nó sẽ xảy ra như vậy, chứ không phải mình đưa ra để mà mình lo sợ hay mình hoang mang, không phải. Và mình phải đối diện với nó và mình so sánh với thực tế cái phác đồ của nó so với những cái bệnh dịch virus khác, thì quả nhiên nó cũng có, cái bệnh xa nó cũng đi như vậy. Các bạn thì người nào có cái theo dõi Facebook của tôi hoặc là cái kênh YouTube của tôi cũng biết được rằng là thường tôi sẽ dự đoán rất là chính xác, đặc biệt là cái video mà dự đoán năm Kỷ Hợi 2019 thì nó dường như là 99% những điều lúc đó đều xảy ra hết. Thì các bạn lên đó các bạn sẽ thấy cả các cái người hâm mộ tôi đó, họ có post những cái bằng chứng, và trong video livestream sắp tới thì cũng sẽ tổng hợp lại những cái sự chính xác đó, những cái sự tiên đoán lên ứng chính xác đó, kèm với lại những cái dự báo mang cái tính cộng đồng vào năm 2020, năm Canh Tý. Thì các bạn đón xem livestream đó tiếp để các bạn hiểu rõ về tôi hơn. Cho những bạn nào chưa biết thì các bạn hãy lên cái trang này, nó có lấy cái số liệu thực tế của chúng ta, tình hình thực tế để mà chúng ta biết được tổng số người nhiễm toàn bộ trên thế giới là bao nhiêu. Trong đó nó lọc hết mấy cái fake news, mấy cái tin giả đó. Số người chết cũng tăng lên, nhưng mà số người được phục hồi á thì cũng tăng lên. Cũng có một cái dấu hiệu nữa đáng mừng về cái chuyện này. Và các nhà khoa học đang ráo riết để mà tìm những loại thuốc có thể mà hỗ trợ trong cái phác đồ điều trị trước khi mà cái vaccine có thể được điều chế ra. Nhưng mà cái tình hình hiện tại thì cái số lượng lây nhiễm của nó đang càng ngày càng tăng rất là mạnh. Thì nhà nước mình cũng đã có những cái chính sách để mà cho nghỉ học trong tuần này, và tương lai còn sẽ có những cái biến động khác thì họ sẽ tính toán sau. Nhưng mà chúng ta thì nên theo dõi tình hình liên tục để mà cập nhật những cái tin tức để bảo vệ cho bản thân chúng ta cũng như gia đình và người thân. Hồi nãy chúng ta đã thấy được những cái khổ não do corona nó gây ra. Người thì chết, người thì bị nhiễm không có chết, nhưng mà lại lây cho cái người thân của mình, đúng không? Cũng đau khổ chứ. Rồi các bạn thì chúng ta đến là cái tập, nghĩa là những cái nguyên nhân vì sao nó dẫn đến cái
cái dịch corona này dưới góc độ Phật pháp ha. Rồi cũng có một số người đăng lên giải thích cái nguyên nhân của cái việc corona này dưới góc độ Phật pháp. Corona này nó xuất hiện là tại cái nghiệp mà bên Trung Quốc nó phá cái tượng Phật, cho nên là ma quỷ kéo vào và phá cái chỗ đó. Theo góc độ của tôi thì cái đó là một cái rất là thiển cận, vì nó không rút ra được cho người ta một bài học gì mà nó mang tính nhân văn được hết. Và về cái mặt logic thì nó cũng không có logic lắm. Có tượng Phật hay không mà tâm các bạn không có Phật thì nó cũng vậy à. Các bạn thấy A Nan không các bạn? Ở kế bên Phật Thích Ca đúng không? Nhưng mà đi vẫn bị ma đăng già dùng bùa để mà bùa mê thuốc lú, và Đức Phật phải phá văn thù sư lợi đảnh thủ lăng nghiêm thần chú thì mới tỉnh được. Ở với Phật sống mà còn như vậy, tôn giả A Nan đó các bạn, trong kinh đó, thì huống hồ gì mấy cái tượng Phật. Vì trong tâm mình không có Phật thì ở đâu nó cũng không linh hết. Cho nên không phải gì mà phá tượng Phật và ma quỷ nó kéo vào nó phá, không phải. Phá tượng Phật là ai phá? Nó xui lắm đó. Mà tâm mình muốn đập thì mình mới đập chứ. Nghĩa là tâm mình là tâm ma, tâm quỷ thì con ma quỷ bên ngoài nó mới xúi đập tượng Phật. Rồi từ đó nó mới tràn vào. Nhưng mà cái đó không phải cái gốc của corona. Cái đó là một cái góc nhìn là nó mang cái tính như là bên lề thôi. Nhiều bạn hỏi là: ủa thầy, vậy là bên Trung Quốc là đang có những cái tin đồn, không biết thiệt hay giả, là nó có một cái trung tâm nghiên cứu cái bệnh SARS ở Vũ Hán. Thì cái chỗ này là cái chỗ mà nó đang nghiên cứu ra con virus corona này, và chính cái người Trung Quốc họ thử nghiệm lên dân của họ. Thì ban đầu nghe cũng có lý, tại mình coi phim nhiều thì chắc mình cũng thấy cũng có những cái chuyện đó chứ không phải không. Tôi nhìn thì tôi không thấy vậy. Tại vì các bạn làm cái gì các bạn phải nhìn vào cái thực tế về địa lý chính trị. Các bạn lấy bản đồ Trung Quốc các bạn dòm đi, cái thành phố Vũ Hán nó nằm đâu các bạn? Nó giống Kinh Châu vậy đó. Ngày xưa các bạn coi Tam Quốc Chí các bạn biết Kinh Châu không? Kinh Châu bốn bề là giáp các tỉnh khác, các cái châu quận khác. Do đó Gia Cát Lượng rất thích lấy Kinh Châu là để chi? Từ đó vận chuyển lương ly khắp thiên hạ. Bình Định, Tào Ngụy hay đánh Đông Ngô, Tây Thục gì cũng dễ hết. Đó là ông Khổng Minh ngày xưa ông làm như vậy. Ông rất thích, và ông cũng thấy cái chỗ đó mà lấy được mà không có lính mà giữ thì cũng bốn bề thọ địch. Cho nên cái chỗ mà Vũ Hán nó ngày xưa cách 80 km đó là cái chỗ của trận Xích Bích nó xảy ra. Và ngày xưa cái chỗ đó nó cũng xảy ra một cái nạn dịch. Và cuối cùng là quân Tàu bị cái dịch đó, thứ nhất là mất nhẹ khí, thứ hai là bị ngọn lửa Xích Bích thiêu, cho nên là tiêu luôn cả 70 dặm luôn. Cuối cùng là Chu Du với lại Khổng Minh thắng. Sau đó là Khổng Minh giành đất Kinh Châu, là Kinh Châu là trong gần Vũ Hán. Cho các bạn nào chưa biết thì Vũ Hán nó là một trong top 10 thành phố lớn ở Trung Quốc, gần 11 triệu dân các bạn, và nó là cái điểm trung chuyển giao thông lớn nhất ở Trung Quốc. Các bạn thấy hệ thống tàu điện ngầm thấy ghê không? Cho nên nó giống như Kinh Châu ngày xưa đó, nó là một cái điểm giao thương từ một chỗ mà nó ùa ra bốn phương tám hướng đó các bạn. Cho nên nếu các bạn có đem một cái phòng thí nghiệm, các bạn để ngay gần Vũ Hán, được bạn nghiên cứu những con virus độc hại ở ngay cái chỗ mà có thể ùa ra khắp Trung Quốc và cả thế giới. Không ai làm vậy đâu. Mà các bạn biết Trung Quốc nó xưa giờ nó là ông tổ của binh pháp, tôn tử binh pháp đó, được thế giới công nhận mà. Đúng không? Thì cái việc mà mưu mẹo của nó thì nó rất là nhiều. Cho nên cái mà nó trường ra cho chúng ta thấy thì không phải là cái thiệt. Cái nghiên cứu vũ khí sinh học virus nó quan trọng như vậy mà lại xây cho thiên hạ thanh thiên bạch nhật cho thấy để ngay Vũ Hán. Để ngay Vũ Hán để chi vậy? Cho mọi người đều thấy ra, nghĩ rằng cái chỗ đó là cái chỗ nghiên cứu, ở chất đâu phải. Nếu là các bạn có đưa ra một cái gì đó mà vũ khí sinh học bí mật mà các bạn để cái chỗ mà sản xuất nó ngay trước mặt mọi người, cái chỗ đông người nhất, đó là cái người ta muốn cho mình thấy. Còn nếu mà là tôi thì tôi sẽ một gọi là minh tu sạn đạo ám độ trần thương, là cái mà
cái giả thì tôi để cho mọi người thấy, cho mọi người tập trung chú ý về đó, còn cái thiệt thì mình để ở đâu đó không ai biết. Cho nên cái chỗ cơ sở đó là nó làm cho ra vẻ là nó giống cái chỗ giống cái chỗ lớn nhất, cái chỗ nghiên cứu virus lớn nhất thôi. Nhưng thực chất không ai ngu mà để cái đó ngay chỗ mà đông dân nhất, mà một cái hậu quả ai cũng thấy. Cho nên cái Vũ Hán là một cái nơi rất là quan trọng, được ngày xưa nó được từng nói là muốn xây thành một cái Chicago của Trung Quốc. Cho nên chúng ta biết cái tầm quan trọng của Vũ Hán rất là quan trọng đối với người Trung Quốc, đối với chính phủ Trung Quốc. Cho nên không thể nào mà lại đi thử một cái virus ở ngay cái chỗ mà gọi là trung tâm hành chính mà cũng kinh tế lớn như vậy được, và bốn bề đều là các tỉnh các tỉnh khác. Một khi có dịch thì nó bùng nổ ra thì không thể nào kiểm soát được. Nếu như mà họ muốn thử, họ sẽ thử ở những cái tỉnh biên giới, những cái tỉnh mà nó gần cái đường biên giới, để nó hạn chế cái việc lây lan ở trong nước của họ chứ. Tại sao mấy Hồng Kông không làm, đúng không? Mấy Tây Tạng kìa không làm. Tại sao ngay cái chỗ Vũ Hán, cái chỗ mà đông dân, rồi cái chỗ mà xôm tụ nhất, nhiều người ra vô nhất, mà thấy đó là tiêu hết cái nước rồi, cái gì nữa? Nó tự gây khó khăn cho mình nó đâu có ngu đâu các bạn. Nó có ngu. Gặp mình có làm gì không, có ra giữa nhà mình tung độc lên không các bạn? Không bao giờ vậy hết đó. Cho nên có thể nói đây là một cái sự cố bất ngờ mà cả Trung Quốc, mà cả thế giới đều bất ngờ về cái con corona này, chứ không phải chỉ riêng thằng Trung Quốc. Mà cả thế giới đều bất ngờ về cái con corona này. Nghĩa là từ đâu nhiên nó xuất hiện á, nó xuất hiện đột ngột và nó có cái tốc độ lây truyền lan quá lẹ như vậy, thì nó không bình thường một chút nào cả. Cho nên cũng không tránh khỏi những cái thuyết âm mưu về thí nghiệm vũ khí sinh học. Nhưng mà dưới góc độ của tôi thì không phải. Dưới góc độ của tôi thì cái này không phải là vũ khí sinh học. Và thưa các bạn, một cái luận chứng nữa để chứng minh cái việc này nó không phải là do con người cố ý tạo ra là vũ khí sinh học hay gì hết đó. Đó là khi chúng ta nhìn lại lịch sử những căn dịch bệnh, chúng ta sẽ thấy rằng là nó có một cái tính chu kỳ lặp lại. Ví dụ như là năm 1918, năm 1919 là cái cúm Tây Ban Nha. Sau đó năm 1957 đó là cái cúm châu Á. Là cách nhau là hơn 30 năm, gần 30 năm. Từ năm 1957 đến năm 1968 thì gặp cái cúm là cái cúm Hồng Kông. Là cách nhau khoảng chừng 10 năm. Rồi từ năm 1968 đến dịch SARS là năm 2003 thì nó lại là 30 năm. Như vậy các bạn thấy rằng là 1919 đến là 1957 30, 1957 đến 1968 là tầm 10, 1918 đến kia là 30, mà 2003 đến thời điểm hiện tại là tầm 10 năm. Trong cái khoảng đó tầm 10 năm là tới cái dịch là corona này. Cái đó chúng ta thấy nó có cái khoảng chu kỳ, nó có tầm 30 10 30 10 30 10 vậy đó. Thì đó cũng là một cái luận chứng chúng ta thấy rằng cái dịch này nó mang một cái tính chu kỳ. Chỉ có cái là dường như chúng ta thấy nó kèm theo những cái dịch nhỏ như H5N1, cúm heo vừa rồi đó, thì nó dường như nó nhiều hơn so với những cái chu kỳ trước, là do cái nghiệp con người càng ngày nó càng tăng lên, tốc độ nó nhanh lên, cho chúng ta tác động ác nghiệp quá nhiều ngay ở hiện kiếp, thì nó đẩy nhanh cái nghiệp quả. Giống như một cái cây mà chúng ta bón phân, chúng ta chăm sóc nó tốt quá thì nó ra trái, mà là trái mà trái độc thì chúng ta ăn nhiều thôi. Thì đó là một cái luận chứng thêm cho các bạn thấy được rằng là cái việc mà nghĩ rằng mà cái này là do vũ khí sinh học hay là do vô tình mà bị bung ra thì nó không có vững chắc lắm, cả về mặt địa lý, cả về mặt chính trị, động cơ và cả về cái tính khoa học logic của nó, về tính chu kỳ của dịch, đúng không các bạn? Thì nếu người nào có cái trí tuệ, họ đủ nhìn thấy cái việc này như thế nào, tất nhiên không thể cấm được những cái người mà thích thuyết âm mưu. Thì đó là những cái chuyện bên lề chúng ta có thể từ từ mà xem như thế nào. Các bạn, lý do người ta thích cái thuyết âm mưu của các bạn là vì nó nghe nó hấp dẫn, nghe nó hình sự, và cái đầu chúng ta thích những cái gì mà giống phim á. Nên đôi lúc chúng ta quá vội vàng khi chúng ta tin vào một cái thuyết âm mưu nào đó mà chúng ta không xem lại cái tình hình thực tế, tại vì cái thực tế nó mới quan trọng. Còn mấy cái thuyết thì
nghe có vẻ như là nó rất là hay. Thứ nhất là nó đụng vô cái gì lòng tự tôn dân tộc, nó đụng vô những cái mối thâm thù sâu hận chúng ta với một dân tộc nào đó, và nó đánh vào những cái bằng chứng mà chúng ta nhìn vào chúng ta thấy liền, và chúng ta lười suy nghĩ thì chúng ta sẽ dễ dính vào những cái thuyết âm mưu mà không so vào cái tình hình đích thực của thực tế. Các bạn ví dụ như là thấy cái Vũ Hán như vậy, rồi thấy cái nhà máy sinh học, cái văn phòng thí nghiệm cấp độ 4 ở đó, thì chúng ta ngay liên tưởng là chắc có sự rò rỉ hay là có thí nghiệm hóa học gì ở đây. Cái đó con nít cũng biết mà. Có ai sai vậy xong để cho các bạn suy luận được ngay lập tức rằng là cho cái này nó gây ra không? Cho nên một cái nguyên nhân của một vấn đề mà chúng ta quá dễ suy nghĩ ở những lần đầu tiên thì thường là nó không phải là cái câu trả lời, bởi vì nó quá dễ thấy luôn đó. Cho nên là cái thuyết âm mưu này hiện tại một số người thầy bà dởm, một số cái người mà này nọ ra tranh thủ cái lòng tự tôn dân tộc, cũng như là tranh thủ cái mối thâm thù cù hận với lại những cái chính phủ đó. Ví dụ như Trung Quốc đi, để mà đưa ra những cái thuyết âm mưu, và tất nhiên hiệu ứng tâm lý nó cũng có. Vì Vanguard đã từng nói các bạn, tương lai con người sẽ bị chia rẽ vì niềm tin mà. Các bạn, con người sẽ bị chia rẽ vì niềm tin của họ, nghĩa là trong gia đình cũng có những người tin cái này, những người tin cái kia, chứ không phải một gia đình tin một cái. Anh với em, ba với mẹ, con với chồng gì đó, nghĩa là mỗi người có một cái niềm tin riêng, họ bị chia rẽ vì những cái mà họ không có đủ cái sự sáng suốt và trí tuệ để nhìn thấu được cái căn nguyên của vấn đề, mà họ nhìn theo cái định kiến, nhìn theo cái lòng tham, lòng sân, lòng si, và chúng ta không che mờ đi cái trí tuệ để nhìn thấy rõ cái bản chất của cái vấn đề ở phía sau. Cho đó các bạn hãy tỉnh táo và quán xét, đừng nên tin tôi, cũng đừng nên tin vội những ai đó nói, mà hãy xem xét bằng trí tuệ của mình, đưa nó lên bàn cân, đưa nó lên trước mặt này nè, chúng ta xem xét cho thật kỹ về dẫn chứng, về này nọ, để chúng ta hiểu rõ hơn. Và cuối cùng cái thuyết nào mà nó giúp cho xã hội, nó giúp cho nhân loại, mà nó đúng với lịch sử, kinh tế, chính trị, nó đúng với lại cái vị trí địa lý, rồi cái mục đích của mỗi quốc gia, thì chúng ta đưa lên những cái tiêu chí đó để chúng ta thấy được cuối cùng cái chân tướng là cái gì, và chúng ta có những cái phương pháp gì để mà cải thiện nó, cách nó nhân văn, một cách mà ai cũng có thể làm, thì nó sẽ cứu cho cái nhân loại, nó cứu cho thế giới này nó tốt hơn, so với những cái mà thuyết âm mưu chỉ tăng thêm cái lòng sân hận không đáng có, mà thật sự nó nhiều khi nó cũng không có đúng, do chúng ta tự suy diễn quá nhiều, không bám sát vào cái thực tế. Đi thôi. Còn cái gốc của cái việc này đó các bạn, nó sâu xa hơn và nó mang tầm quốc tế. Về mặt nhân quả, nếu như cái nghiệp đó của Trung Quốc nó tạo ra thôi, thì Trung Quốc là lãnh chứ. Tại sao coi như là một cái dịch bệnh nó nổ ra mà cả thế giới đều lo lắng, đúng không? Nghĩa là chúng ta có một cái dây mơ rễ má gì trong cái vô lượng tiền kiếp, hoặc là trong hiện kiếp này chúng ta có dây mơ rễ má gì đó về cái ác nghiệp đó, thì chúng ta mới bị lo lắng, chúng ta bị ảnh hưởng chứ. Không là chúng ta cứ dửng dưng thôi, đúng không? Giống như bên đó bị những cái nghiệp mà về lũ lụt hay là thiên tai gì bên đó, thì chúng ta cũng đâu có bị ảnh hưởng gì đâu. Thì đó mới đúng là những cái biệt nghiệp của họ. Còn những cái mà nó nổ dịch như thế này thì thường chúng ta có dây mơ rễ má với nhau trong vô lượng tiền kiếp, ngay cả kiếp này luôn. Thì đó là sẽ qua cái câu chuyện ẩn dụ 4 người và cây sầu riêng, chúng ta sẽ hiểu rõ hơn về những cái nhân duyên đâu mà nó tạo thành. Các bạn nghe cái này các bạn còn hết hồn, thấy một cái sự liên hệ rất là lớn, và cả thế giới này mọi thứ nó đều liên hệ với nhau. Cho nên người nào có trí tuệ, dùng cái tuệ nhãn của mình để quan chiếu, các bạn sẽ thấy được là mọi thứ nó liên kết rất chặt chẽ với nhau. Khi mà tôi dùng tuệ nhãn mà tôi dòm thì tôi biết được cái nguyên nhân mà gây ra cái con corona này về cái mặt sinh học, thì các bạn có thể coi nó là một giả thuyết cũng được nữa. Tại vì tôi bắt các bạn tin thì các bạn có thể, một số bạn sẽ không tin, một số người sẽ thích mấy cái thuyết âm mưu, một số bạn lại nhìn vào thực tế thì thấy đơn giản là do ăn cái con động vật đó thì bị thôi. Nhưng mà thực tế cái câu chuyện nó sâu xa hơn nhiều.
Và chúng ta nhìn ra chúng ta sẽ thấy được một cái bài học rất là đau đớn mà loài người chúng ta phải học. Cách đây không lâu thì các bạn cũng thấy là ở Úc và Amazon cháy rừng rất là nhiều. Các bạn có biết cái tin đó không? Ở Úc cháy rừng rất là nhiều và hơn nửa tỷ sinh vật sống thì chết cháy. Và những cái cảnh như thế này rất là đau lòng luôn các bạn. Những cái con động vật nó chết cháy, và đặc biệt nhất là tôi thương nhất là những con kangaroo và những con koala, bởi vì nó quá hiền các bạn. Nó hiền đến mức độ như thế này các bạn, nó đi trong lửa luôn á, nó bám trên mấy cái cột trụ nó mà nó chờ cháy nó chết, rất là tội nghiệp. Và những cái hình ảnh đáng thương khác của những cái loài động vật khác ở Úc thì chúng ta nhìn thấy cái đó với sự kiện Vũ Hán, chúng ta nghĩ rằng nó không có liên quan đến nhau, nhưng thật chất tôi thấy nó rất là liên quan đến nhau, rất là liên quan luôn các bạn. Các bạn nên biết là khi mà cháy rừng á, thì con gì nó có thể chạy thoát được đầu tiên? Con gì các bạn? Những con động vật có cánh, những loài chim, những loài dơi là nó có thể bay tán loạn trước đã. Còn những con vật khác nó khó khăn hơn, nhiều khi nó bay không kịp, nó đâu có cánh, rồi nó bò nó chạy không kịp. Những con koala hay con kangaroo nó nhảy không kịp. Một cái cơn của các bạn chưa thấy được cái sự mà ghê gớm của một cơn bão lửa mà trong rừng nó thổi đâu các bạn. Bây giờ ngày xưa Lục Tốn mà đốt quân Lưu Bị mà trên cái núi đó, cái trận mà Di Lăng á, bây giờ mình nói ủa sao mà nghe đốt rừng có gì đâu, chạy không kịp. Tại vì dựng mấy chục dặm luôn mà. Quân của Lưu Bị rất là đông các bạn. Dàn hàng ngang trong rừng nó rất là dài mà tại sao trong một thoáng chốc là cháy hết. Thì các bạn coi Discovery rồi các bạn mới thấy được cái sự ghê gớm của cái con cháy rừng. Nó cháy lan lẹ lắm, và khi mà các bạn ở điểm B mà nó thổi từ điểm A tới đó, và nó không phải là nó lan từ từ cho các bạn đâu, không phải, mà nó là một cái giống như một cái sóng bơm vậy đó. Cái và người nào mà không có núp xuống kịp, không lấy cái đồ mà ập xuống kịp, không có cái hầm ở dưới á, để mà trốn, nó thổi vào một phát là cháy hết thành than luôn. Hồi xưa có một cái chương trình Discovery coi là thấy cái điều đó kinh khủng như vậy đó các bạn. Và khi nó thổi qua rồi á, thì bắt đầu nó mới cháy từ từ. Còn mà thổi cái đùng qua cái là giống như bơm vậy đó, nó ghê lắm. Do đó thì cái trận cháy ở bên Úc nó là một cái trận gọi là tôi hơi gọi là dã man với các loài động vật rừng. Khi mà chết quá nhiều như vậy thì tất nhiên cái cây cối cũng không còn nhiều nữa. Và cái hang động, mấy cái hang động mà có mấy con dơi á, mà bình thường nó ở trong đó, mấy con chim lạ nó ở trong cái hang động, thì do cái khói bụi gì đó, mình hay hun khói mình bắt dơi bắt chuột đó các bạn, thì khi khói mà bụi nó bay vô trong thì nó sống không được nữa, và nó thấy biến thì nó di cư. Các bạn hiểu cái chữ di cư, nó sẽ di chuyển qua một cái nơi đóng khác để mà nó sống, để mà nó thấy được là nó bảo vệ được giống loài của nó, và nó không có bị đe dọa bởi ngọn lửa đó nữa. Thì từ cái vụ cháy rừng ở đó thì những cái con dơi á các bạn, và những cái loại chim lạ nó ở trong hang động, nó chứa cái virus corona ở trong người của nó rồi. Nó là một cái chủng virus, nó có sẵn trong mấy cái loài dơi, mấy loài chim, nhưng mà trong hang động sâu, giống thời dịch SARS vậy đó các bạn, hoặc là dịch MERS. Thì nó cũng là từ dơi rồi từ cầy hương nó qua đó, nó ở trong sẵn mấy cái con đó rồi, chứ nó không phải là mới ở đây. Thì nó nằm trong mấy con dơi, mấy con chim đó. Thì khi rừng Úc nó cháy như vậy rồi thì tất nhiên nó sẽ không ở rừng Úc, mà nó sẽ bay, nó di cư, là nó di chuyển địa điểm đó, nó đổi hộ khẩu á, nó đổi hộ khẩu hay những cái nước lân cận. Nó bay nhiều khi nửa vòng trái đất luôn, chứ đừng có nói mà bay từ đó mà qua bên Vũ Hán Trung Quốc. Nó chuyện nhỏ, nó với mấy loài chim với mấy loài dơi mà nó bay nó tìm sự sống rồi nó bay hết. Có những loài chim nó bay 14.000 dặm là chuyện bình thường, di cư đó. Cái Úc nó cháy như vậy thì những cái loài chim lạ, những loài dơi lạ nó bay tán loạn ra khỏi cái vùng của nước Úc, và nó di trú qua những cái nước lân cận, nơi nào mà có rừng mà na ná cái nước Úc á, cái khí hậu na ná đó, nó phù hợp với từng loại một thì nó sẽ ở đó. Bên Thái Lan cũng có chứ không phải không, Nhật cũng có không phải không. Những cái nước nào mà nó có khí hậu na ná và có cái rừng để mà tụi nó có thể
sinh sống và có thể tiếp tục sinh đẻ được thì tụi nó sẽ ở đó. Tất nhiên ở Vũ Hán, Trung Quốc, không chỉ riêng Vũ Hán, nhiều khi ở Vân Nam cũng có, nhưng mà nó bay qua bên đó. Thì nó bay qua bên đó thì nó cũng chui vô mấy cái hang động từ cái tập tính của nó mà. Thì những cái con virus nó có sẵn như là dịch xa này nọ ở những cái con dơi ấy, mà ngày xưa nó gây dịch xa đó, thì những cái con dơi đó nó có cái gen nó chống lại cái con virus nó mới sống được mà. Tại vì nó chỉ là cái con mang bệnh chứ nó không bị phát bệnh. Nó là cái con chứa container, nó chứa virus nhưng nó không bị bệnh. Thì khi mà cái con này nó bay qua đem con virus mới qua thì nó cũng 80% nó giống cái con SARS mà. Cho nên những con dơi này nó cũng thích nghi rất là lẹ với cái con virus corona này. Thì nếu mà không biết có bạn nào du học bên Vũ Hán, hoặc là có người thân bên Vũ Hán, hoặc là có những cái video về Vũ Hán hay không, thì tôi nghĩ rằng là trước khi cái dịch này xảy ra, và thậm chí hiện tại luôn, thì sẽ có những cái đàn chim nó lạ, đàn chim một đàn dơi lạ, và nó bay một cách kỳ lạ ở trên bầu trời Vũ Hán hoặc là gần Phú Đon. Thì đó là những dấu hiệu của những đàn chim mà nó di cư từ nơi khác tới và nó không biết được, nó chạy lung tung, nó đang kiếm cái nơi ở của nó. Thì những cái con chim và dơi đó rất có thể là nó mang mầm bệnh. Cho nên bạn nào mà có những cái video mà tìm được là trên bầu trời Vũ Hán có những đàn chim lạ, hoặc là những cái bay gì mà tứ tung tá lả gì đó, thì các bạn có thể bình luận ở dưới video này. Bởi vì khi con dơi này nó nhiễm virus này, nó đi ăn quả các bạn. Có những loài dơi, có dơi hút máu, có dơi nó ăn quả, nó ăn không hết, nó rớt trái cây xuống thì những cái con khác trong rừng nó ăn. Những con khác đó nó ăn, nó cũng mang cái mầm bệnh đó nhưng mà nó không bị phát bệnh. Nó không phát bệnh, hoặc nó phát bệnh là nó chết ngay lập tức. Thì mình đã phát hiện là có cái dịch giống dịch tả lợn, dịch lợn vậy đó. Còn đây là những con rừng đó, nó tại vì nó ở trong rừng nó sống rất là khắc nghiệt, cho nên cái hệ miễn dịch của những con thú rừng nó rất là tốt. Do đó nó có khả năng nó chống lại những cái con virus này một cách hiệu quả hơn con người. Mình vốn sống bình yên không có gì hết, còn nó là phải đi săn mồi vết thương mỗi ngày, nó phải tự nó sát trùng, cho nên là cái miễn dịch của nó rất là tốt. Còn có những con dơi thì thành con mồi cho những con rắn, những cái động vật lớn hơn. Dù con rắn đi, con rắn nó ăn dơi các bạn có thể xem video clip này để thấy rắn như con trăng nó bắt dơi nó ăn là chuyện bình thường. Và khi trong quá trình đấu qua lại vậy thì virus nó bám trên người hoặc là nó ở trong hệ tiêu hóa của con trăng. Thì bình thường nó là corona nó lây truyền cho các loài động vật rừng với nhau, hoặc là các virus cúm mà nó đại dịch thường nó lây truyền các con thú rừng với nhau thôi. Và nó hoàn toàn nó an toàn với con người vì con người không sử dụng chúng làm thực phẩm. Nhưng mà vì cái lòng tham của mình mình ăn mình thấy ngon quá, bắt đầu mình vi phạm một cái nghiệp sát, mình đi mình giết mấy con đó để thỏa mãn cái vị giác của mình. Thay vì những con mà bình thường mình đã quen với virus của nó ở trên con heo nó cũng có chứ không phải không. Rồi mấy con mình thường con gà nó cũng có chứ không phải không. Nhưng mà mình đã có cái hệ miễn dịch, mình tương thích với lại những loại virus vi khuẩn đó, thì mình không có bị nguy hiểm như là những con virus corona hay là SARS. Nghĩa là cái nguồn gốc của con corona này là nó đã có sẵn rồi chứ nó không phải không. Nó có sẵn trong tự nhiên. Nó ở những cái loài dơi, những loài chim lạ sống sâu trong hang động. Nhưng khi có một cái biến cố gì của trái đất về sự mất cân bằng sinh thái, nó sẽ bay ra để nó bảo vệ sự sống của nó, đồng thời nó lây bệnh cho những con chim ở những vùng khác. Và vô tình cái vùng đó nếu có cái sự tiêu thụ những loài động vật đó, bình thường những virus sống thanh bình với con người, nhưng một khi đã có sự tiêu thụ nó thì nó sẽ lây truyền chéo. Và khi lây truyền chéo với một xác suất nhỏ xảy ra, nó sẽ biến thành đại dịch. Đó là xưa giờ của các bạn, nó sẽ biến thành đại dịch chỉ vì một xác suất phần trăm rất nhỏ. Nhưng cái xác suất này vô tình nó lại rất lớn ở một thành phố chuyên đặc sản thú rừng nổi tiếng, đó là Vũ Hán ở Trung Quốc. Nghĩa là cái tần số mà giết mổ mà ra hàng mỗi ngày đó, và tại muốn có hàng ngoài chợ phải đi giết, đúng không? Mà giết mỗi ngày nhiều có nghĩa là có người tiêu thụ, thì cái chợ đó nó mới xâm tụ lên, chứ nó càng ngày càng đông, chứ bán không ai ăn thì cái chợ đó chắc là chậm tuần tháng dẹp rồi. Có cái sức tiêu thụ cho nên là người ta mới giết mổ, người ta đi bắt, người ta lên nào người ta đem ra. Thì có phải như là cái khi mà mình càng làm vậy càng nhiều, cái quy trình nó lặp đi lặp lại càng nhiều, thì cái xác suất mà dính cái con mà nó bị dính cái virus nó càng cao hơn các bạn. Và khi một cái xác suất nhỏ đó xảy ra, nó sẽ làm lây truyền chéo và bùng dịch lên.
chứ bình thường virus là sống thanh bình với con người. Đó, thì chúng ta thấy được rõ ràng cái bức tranh là nó như vậy. Sau đó các bạn, thì như cái bài báo này có đăng là châu Phi đang xuất hiện một cái bệnh lạ có thể giết người trong 48 tiếng. Và căn bệnh này dường như không có liên quan đến mấy con corona hay gì hết. Thì đây cũng là một cái dẫn chứng để mà củng cố cái giả thuyết của tôi. Đó, nghĩa là trong cái video ngày 2 tháng 2 đăng trước khi được thông báo, thông tin này được thông báo ra cho báo chí thế giới biết là vào ngày 7 tháng 2 là có cái dịch bên châu Phi. Và ngày 2 tháng 2 trước đó 5 ngày thì tôi đã có đăng cái video corona này, bản đầu tiên. Trong đó có nói rõ là ở bên Úc là chim nó di cư khi mà bị cháy rừng, và không chỉ bay đến Vũ Hán. Chim nó rơi không chỉ bay đến Vũ Hán mà sẽ bay đến những cái nước nào mà nó có cái khí hậu thích hợp đối với loài chim đó. Đó thì Úc nó cháy rất là nhiều loại rừng. Thì trong đó có những cái khu rừng hoặc là những cái động vật nó ở gần cái sa mạc, nó thích hợp với lại cái nắng nóng của châu Phi thì nó sẽ bay, nó sẽ bay đi. Có những loài chim bay 14.000 dặm là bình thường các bạn. Nó bay qua bên châu Phi và rất có thể, này giả thuyết của tôi nha, thì những con chim đó khi mà nó qua bên bển thì nó chưa thích nghi kịp thì nó chết, và nó chết ở những cái đầu nguồn nước ở châu Phi. Và vì châu Phi rất là khan hiếm nguồn nước, cho nên cái mật độ chết của chim khi mà uống nước xong hoặc nó chết ở những cái vùng đó thì cái khả năng mà lây lan virus của nó rất là mạnh. Và đó là một loài virus khác, không phải bắt nguồn từ dơi mà có thể bắt nguồn từ một loài chim lạ cũng đã di cư từ vụ cháy rừng ở Úc qua những nước khác các bạn. Đó các bạn, và tôi nghĩ đây cũng chính là một cái hồi chuông cảnh báo cho chúng ta khi mà một số người quá ủng hộ cái thuyết âm mưu, nghĩa là nghĩ có vũ khí sinh học ở Trung Quốc này nọ, mà bỏ quên cái bức tranh tổng thể, một cái giả thuyết của tôi, đó là chim và dơi di cư từ vụ cháy rừng, có thể là từ Amazon hoặc là Úc, và nó sẽ mang những cái mầm bệnh cổ có sẵn trên những loài chim dơi ở trong hốc bò tó nào đó, thì nó bay ra và nó gây ra nhiều cái loại dịch bệnh khác cho thế giới chứ không chỉ corona. Như các bạn thấy có H5N6, có cái loại bệnh lạ ở châu Phi chết trong vòng 48 tiếng này, và tôi nghĩ trong tương lai cũng sẽ có những cái loại bệnh kỳ lạ khác. Mà nếu như chúng ta quá chú trọng vào cái thuyết âm mưu, chúng ta sẽ bỏ đi cái cơ hội để mà đề phòng và cảnh giác với những cái loại dịch bệnh như là theo cái thuyết của tôi. Và đó sẽ là một cái sự rất là ghê gớm trong tương lai nếu như mà chúng ta cứ cổ xí hoài cái thuyết âm mưu mà không có một cái bằng chứng gì khác. Trong khi đó thì những cái bằng chứng ủng hộ cái luận điểm của tôi về cái nguồn gốc của corona này thì ngày càng nhiều bằng chứng hơn. Và các bạn sẽ thấy sau cái đại dịch này á, thì người ta sẽ tổng hợp lại và hầu hết các nhà khoa học trên thế giới sẽ ủng hộ cái corona này là có sẵn ở trên động vật chứ không phải là vũ khí sinh học. Sẽ được đa số các nhà khoa học đồng tình ha các bạn. Hãy để thời gian trả lời. Đây là giả thuyết của tôi, mà đó là tôi dùng tuệ nhãn tôi nhìn thấy. Tất nhiên có bạn tin, các bạn không tin, cho nên bạn nào thích thì tin, không thích thì tin. Hy vọng là bác Trần Dần cũng qua được cái đại dịch này ha. Tôi nói như vậy đó để cho các bạn hiểu rõ thêm về cái thực tế, cái nguồn gốc của corona về mặt sinh học. Thuyết gì mà do đập tượng Phật, tôi là đạo Phật nhưng mà tôi không quá cổ suý là mình đập tượng Phật mình bị gây nghiệp, mình đi hù người ta làm gì, không có đâu các bạn. Đó, đây là tượng Phật, nhưng mà không phải là lúc nào mình nói là cái bệnh đó là do mình đập tượng Phật cho nên là ma quỷ nó vô. Cái đó là góc độ nó không có được. Có thể nó đúng một phần nhưng mà nó không phải là cái gốc rễ mà khi người ta nghe, người ta có thể mở được cái trí tuệ của mình ra, nó rộng ra để mà người ta hiểu cái nguyên nhân sâu xa là gì. Từ đó mình cải thiện được cho cái cộng đồng của mình cải thiện được cái đời sống tu hành của mình bảo vệ để cho bản thân và gia đình của mình một cách trí tuệ. Và đó các bạn, thì hồi nãy tôi đã giải thích cho các bạn một cái nguyên nhân mà hầu hết những cái người hiện nay người ta không nghĩ tới, đó là về cái mặt sinh học thôi. Nhưng mà về cái mặt mà tâm linh về góc nhìn Phật pháp á, anh nên nhìn cái corona này và dẫn tới cái dịch này đó, thì nó có nguyên nhân sâu xa về mặt tâm linh, nhân quả nghiệp báo. Đó là cái gì? Chúng ta sẽ có thêm được những cái phương pháp phòng tránh ở hiện tại cũng như là ở tương lai, là một cái giải pháp chung cho không chỉ Việt Nam mà ở cả thế giới nữa, để cho các bạn dễ hiểu về mặt nghiệp quả này á.
Thì tôi dùng những cái ví dụ nó cho nó dễ hiểu một chút, để nói mà sâu quá thì dùng những cái từ chuyên môn thì tất nhiên những cái bạn mà không biết Phật pháp ban đầu hoặc là tôn giáo khác, có những cái người fan của tôi là tôn giáo khác thì họ nghe họ không có hiểu. Đó, có những fan tôi như 30-40% đều cũng là Thiên Chúa giáo đó, nghĩa là họ có một cái chánh trí tuệ mà họ không phân biệt tôn giáo các bạn. Nghe không được thì thôi, đâu có sao đâu, đúng không? Mình đâu có xúc phạm tôn giáo của ai đâu. Là cái chuyện của mình làm cho xong đã, rồi mình hẳn đi nói tôn giáo bạn. Cái mình còn chưa có tu xong, mình chưa có nói xong mà mình suốt ngày đi đạo phá tôn giáo bạn làm gì? Trong khi đó cái mục đích chung của chúng ta hiện tại là làm việc tốt trước đã, bởi vì chúng ta sống chung môi trường với nhau mà. Hạn chế được cái dịch này thì ai cũng đều có lợi hết. Do đó tôi xin dùng một cái ví dụ đơn giản nhất cho các bạn dễ hiểu về mặt nghiệp quả. Tại sao chúng ta lại bị corona nó hoành hành như vậy đó, và những cái người tại sao chúng ta bị bệnh, có người bệnh chết, có người bị bệnh không chết, có người không bị bệnh mà trong nhà có người bệnh và người đó phải dòm người đó bệnh chết. Nó có những cái nghiệp nó như vậy đó các bạn, thì mình thấu hiểu nó thì sẽ rất là tốt. Đầu tiên thì chúng ta đến một cái câu chuyện nho nhỏ thế này. Thì có một cái thằng nhóc đó, nó là tầm 12 tuổi, nhưng mà cái thằng nhóc này thì nó rất là ma giáo, nó nhận thức được sớm và nó rất thích đi ăn trộm. Thì nó có một cái băng ăn trộm, nó một cái băng ăn trộm thì nó với lại một cái đứa nữa là chuyên gia là hùa nhau đi ăn trộm. Nó là chủ mưu và nó hay rủ cái thằng thứ hai là thằng B nó đi ăn trộm. Thì một hôm cái thằng A này đó, nó rủ cái thằng B này đi hái trộm một cái cây sầu riêng trong một cái vườn sầu riêng. Thực chất nó hái trộm nhưng mà thực chất nó rủ ban đêm. Thì mấy đứa này nó mới đi vô ban đêm và nó canh cái ông mà gác chỗ đó, nó đánh lạc hướng cái ông đó, nó lấy đá nó chọi qua chỗ khác. Rồi thằng kia thì nó chạy bên kia, thì ông kia thấy tiếng ồn thì mới dí theo cái thằng đó. Thằng B và thằng A này nó lấy trái sầu riêng rụng ở dưới đó, nó chạy. Thì hai cái thằng này nó mới gặp nhau ở một cái chỗ, ở trên một cái đường làng, đường không mông quạnh gì đó, có mấy cái lùm cây á, thì tụi nó mới bổ sầu riêng ra, tụi nó ăn. Nhưng mà thằng này nó ăn á thì nó lại thương em nó mới kêu cái thằng em là thằng C mới đi ra ăn. Thì thằng C nó mới hỏi thằng A, trái sầu riêng này ở đâu anh có vậy, nhà mình làm gì có sầu riêng. Thì thằng A nói, tao mới chôm của cái bên vườn bên bển, ăn ngon lắm mày ơi. Thằng C là thằng em nghe biết được đồ đó là đồ ăn trộm, thì nó mới lấy 2 múi, một múi nó ăn và một múi nó đem về cho cái đứa em út ở nhà ăn. Đứa em út là đứa D đó thì nó còn nhỏ, nó không có biết nguồn gốc của cái đó đâu, nó chỉ biết có trái sầu riêng thì nó ăn thôi, để nó ngon mà thì nó ăn thôi. Như vậy thì thằng A, thằng B, thằng C và thằng D đều có ăn cái sầu riêng đó. Các bạn nhớ cái tình tiết này. Và sau khi mà cái thằng A nó ăn xong ngay tại cái chỗ đó thì nó lại giục cái hạt sầu riêng, nó giục ngay cái bên bờ đường làng đó. Thì thấm thoát khoảng chừng 10 năm sau, năm nó 20 mấy tuổi đó, thì cái cây sầu riêng đó ở bên lề đó tự nhiên có cây sầu riêng nó mọc lên. Thì nó mọc từ cái trái đó nó mọc lên. Các bạn tưởng tượng được câu chuyện chưa? Thì cái cây này nó rất là tốt, bởi vì nó giống từ bên kia mà, cho nên nó rất là sai quả. Cái quả nó nặng trĩu cành luôn các bạn. Và người ta quan niệm sầu riêng nó rụng về đêm, cho nên người ta cũng không có sợ khi đi ngang qua cây sầu riêng đó. Và đúng thật là từ khi nó ra quả tới giờ thì cũng không có ai bị sầu riêng rớt ngay đầu, cho nên người ta qua bên đó rất là bình thường. Thì cái thằng này thằng A, thằng B, C, D này nó giờ nó cũng lớn rồi, thằng nó cũng thấy nó bình thường, nó đi bình thường mà. Và nó hay nói với cái thằng B rằng, mày thấy chưa, nhờ tao mà có cây sầu riêng ở đây, mày thấy chưa. Và nó tự hào với cái hành vi đó của nó luôn. Trong khi đó cái cây đó mọc lên là do cái hành vi ăn trộm ngày xưa. Một hôm cũng là đang buổi trưa như vậy, tự nhiên gió ở đâu quá mạnh các bạn,
Mà bình thường gió mạnh vậy, trong cái vườn sầu riêng thì nó có cái cây nó cao ngang nhau, nó đỡ gió cho nhau, cho nên là cái trái nó không có rụng bất chợt. Nhưng mà hôm nay cái cây sầu riêng này nó mọc ở ngoài đường làng, không có cây nào cao bằng nó hết, cho nên nó đón gió trực tiếp và gió rất là mạnh. Thì nguyên cái đám này đi ngang qua ABCD này, vô tình nó hợp lại, nó đi ngang qua cái chỗ đó. Nó có dây mơ để má nhau mà, nó chơi với nhau mà, nó anh em rồi nó chơi với nhau nữa, nó băng đảng với nhau mà. Thì nó đi qua cái chỗ đó thì vô tình gió mạnh quá, cái trái sầu riêng nó bị đứt và nó rớt xuống. Một trái rớt xuống thằng A chết tươi. Thằng A chết tươi luôn, tại rớt ngay đỉnh đầu Việt Bách Hội, chết luôn, chập não chết. Thằng B bị một trái rớt xuống nửa cái đầu. Sau khi cứu xong thì bị bán thận bất toại. Thằng C thì nó bị trầy cái mặt bình thường, nhưng mà vẫn bị trầy cái mặt và bị thẹo nguyên cái mặt, coi như mặt xấu luôn á. Tại nó xước ngang cái này, nó cào nguyên cái mặt như thế này, vết thương nó không có lành và nó cứ vậy hoài vậy đó, nó bị cái sẹo hoài vậy trên mặt. Còn đứa D thì thấy anh em mình như vậy, nó không bị gì hết, nó chỉ bị hoảng hốt thôi các bạn. Nó hoảng hốt trước cái cảnh tượng như vậy. Nó hoảng hốt trước cái cảnh tượng như vậy thì nó rất là đau buồn, bởi vì hai người anh của nó chết. Như vậy các bạn hiểu vấn đề chưa? Câu chuyện đó nói về chúng ta trong bối cảnh của đại dịch. Bất kỳ cái đại dịch nào mà nó xảy ra thì nó đều có giống cái câu chuyện cây sầu riêng và 4 anh chàng ABCD đó. Dễ liên tưởng thì chúng ta thấy là cái cây sầu riêng nó chính là mấy cái con dơi, mấy con chim, đúng không các bạn? Là cái nguồn gây ra cái con virus. Trái sầu riêng chính là cái virus, nó rớt trúng đầu ai thì người đó có khả năng bị nhiễm bệnh. Người A là người bị chết trực tiếp, rớt xuống cái chết liền, đó là những người bị nhiễm bệnh trực tiếp và không qua khỏi. Người B bị nhiễm bệnh nhưng có di chứng gì đó. Người C là người bị nhiễm bệnh nhưng mà hồi phục được gần như là hoàn toàn. Người D là cái người chứng kiến cái cảnh đó, bị hoảng hốt và lo sợ khi thấy những cảnh đó, và cũng tốn những nguồn lực để mà tránh khỏi cái cảnh đó. Và trong cái tình hình đại dịch hiện tại, chúng ta cũng có 4 loại người như vậy, y chang anh chàng ABCD đó các bạn. Các bạn kể câu chuyện đó ra để các bạn liên tưởng đến cái vấn đề nghiệp bả tôi sắp nói, để các bạn dễ hiểu. Nhiều người nghĩ rằng chúng ta đã có một số phận định sẵn, chắc là không phải. Thuyết định mệnh luận đã bị Đức Phật bác bỏ, để làm ra Phật pháp là để bác bỏ cái thuyết định mệnh luận. Và nhiều người đến với tôi cũng hay hiểu lầm về cái chuyện đó. Tôi đã nói rằng là không có định mệnh, có số phận, nhưng số phận đó là chúng ta vừa kế thừa và chúng ta vừa viết thêm. Để dễ hiểu, chúng ta sẽ nhìn cái biểu đồ này cho các bạn thấy. Trong quá khứ vô lượng tiền kiếp, chúng ta đã tích lũy có ác nghiệp và thiện nghiệp. Ác nghiệp nghĩa là những cái vấn đề chúng ta làm vì lợi ích bản thân mà hại người, có đôi lúc hại mình luôn, hại Phật luôn. Đó là những cái ác nghiệp. Để thỏa mãn cái dục vọng bản thân, chúng ta không tự thủ đoạn, chúng ta làm mọi thứ gây hại cho mọi thứ xung quanh chúng ta. Đó là ác nghiệp. Còn thiện nghiệp, nó là những cái vấn đề chúng ta làm những việc lợi mình, lợi người, hoặc thậm chí có những lúc chúng ta hy sinh bản thân để chúng ta có được cái lợi ích cho người khác. Thì đó gọi là những cái thiện nghiệp. Vì trong vô lượng tiền kiếp, ai cũng có ác nghiệp, ai cũng có thiện nghiệp, không có ai ác hết, cũng không có ai mà thiện hết được. Ngay cả Đức Phật trong vô lượng tiền kiếp, Ngài cũng đã từng có những hành vi, những cái ác nghiệp. Nó không là làm gì có Đề Bà Đạt Đa. Đức Phật cũng đã thừa nhận là trong một số tiền kiếp, Ngài đã từng giết Đề Bà Đạt Đa, cho nên trong kiếp này Đề Bà Đạt Đa đi đâu cũng phá Ngài hết. Thì chúng ta biết được một Đức Phật còn nhận một cái ác nghiệp như vậy, nhận mình có một cái ác nghiệp như vậy, huống gì chúng ta có một cái ác nghiệp sâu dày, và cả những cái thiện nghiệp nữa, nó tích lũy trong và nó trộn với nhau trong đời sống của chúng ta, giống ly cà phê sữa đó các bạn.
ác nghiệp chúng ta tưởng tượng như cà phê đi. Sữa thì giống như là thiện nghiệp, ngọt ngào đúng không? Thì cuộc đời chúng ta không bao giờ là cà phê đen, hoặc là không bao giờ là một ly sữa đặc có đường ngọt ngào mà trắng nõn vàng mỹ được. Nó là một sự pha trộn của đường và cà phê mà chúng ta gọi là cuộc đời bạc xỉu. Ai uống bạc xỉu rồi biết đúng không? Hoặc là cà phê sữa. Thì tùy vào cái hàm lượng của cà phê nhiều hay đường nhiều hay là sữa nhiều mà chúng ta có lúc mà hiện kiếp chúng ta sanh ra. Nếu như mà cái ly cà phê chúng ta ác nghiệp nhiều quá, cà phê nhiều quá đó, thì nó đắng nhiều hơn, mới sinh ra khổ là khổ, bệnh tật nhiều. Còn mà sữa mà nó nhiều, nó chiếm ưu thế nhiều hơn cà phê thì mới sinh ra đã sung sướng rồi, đỡ đẻ trong bệnh viện đàng hoàng, không có đẻ lọt. Lan cái đem vô Từ Vũ ha, không giờ là vô Vinmec, không vô bệnh viện quốc tế, đó là có cái số sướng, phải số phận của nó sướng, sinh vô gia đình nó sướng, mà do thiện nghiệp của nó quy định. Sau khi mạng chung ở kiếp trước, kiếp này ngay hiện kiếp sinh ra, thiện nghiệp chiếm ưu thế, nó vô được cái nhà tốt, vô được cái nhà giàu có. Mà vô nhà giàu có mình được hưởng cái sự giàu có, chứ không phải vô nhà giàu có mà hưởng cái sự ngược đại. Có những người sinh vô gia đình giàu có vẫn bị ngược đãi như thường, vì bản thân dụ sinh ra gia đình nó trọng nam khinh nữ các bạn, gia đình quyền thế nhưng mà sinh ra con gái bị xem thường. Đó là một cái vấn đề tôi sẽ giảng ở những cái livestream kế tiếp, truyền thống trọng nam khinh nữ của mình. Cho nên nhà giàu mà sinh vô nhà giàu chưa chắc là tốt. Đó, như bạn có nhìn biểu đồ, hai cái dòng nghiệp đó, màu đen và màu trắng đó, nó đi với chúng ta tới lúc chúng ta sinh ra ở kiếp này, và cho tới cái lúc mà chúng ta nhận thức được cái hành vi sai trái thiện ác của bản thân. Nó không quy định lứa tuổi nha các bạn, nó không phải quy định lứa tuổi như pháp luật. Pháp luật quy định 16, 18 mà có hành vi sai trái thì mới bị pháp luật xử lý, còn không là ba mẹ vẫn là người bảo hộ. Dù có những cái tội giết người nó trước 18 tuổi thì không bị truy cứu đúng như cái khung hình phạt như người trên 18 tuổi, vì họ nói rằng chưa đủ 18 tuổi chưa đủ nhận thức. Nhưng tôi không phải như từ lúc sinh ra đến lúc các bạn hỏi được cái câu á, tôi có nên làm việc này hay không, thì đúng cái lúc đó các bạn đã có thể tạo tác nghiệp ngay ở hiện kiếp. Và cái dòng nghiệp các bạn lúc đó nó đã có thêm một yếu tố mới ở hiện kiếp. Nghĩa là hai cái luồng này nó đi từ tiền kiếp cho đến hiện kiếp. Và tới lúc các bạn hỏi được cái câu đó, là bạn có nhận thức, thì lúc đó các bạn đã bắt đầu có sự tác động vào cái nghiệp của tiền kiếp. Nó là ác nghiệp hay thiện nghiệp, chính lúc đó các bạn thêm thắt vào luôn. Các bạn thêm cà phê, các bạn thêm đường hay sữa vào ngay cái lúc các bạn nhận thức được là tôi có nên làm việc này không. Khi các bạn hỏi câu đó thì mọi cái hành động các bạn suy nghĩ, các bạn giúp người, các bạn làm cái gì đó, nó đều cộng vào cái thiện nghiệp và cái ác nghiệp ngay cái lúc đó luôn. Cho nên cuộc sống của chúng ta là sự tương tục như một dòng chảy không hồi dứt về nghiệp lực của tiền kiếp cũng như của hiện kiếp. Và tất nhiên hậu kiếp phía sau thì nó là kế thừa nguyên cả một cái cục đó, nó đem vào thì nó lại thành coi như là cái nghiệp tiền kiếp của cái kiếp sau, đúng không? Do đó chúng ta hiểu được như vậy, chúng ta sẽ thấy được rằng chúng ta không nên bỏ mặc cái cuộc đời của mình. Và phong thủy bát tự hay là Phật pháp nó cũng không có mâu thuẫn nhau. Chúng ta đang sống và cũng đang cải thiện hàng ngày. Nếu như có định mệnh luận, nếu như mà sinh ra có một cuộc đời như vậy thì tu hành làm cái gì? Nếu biết mình sẽ chết vào năm 20 tuổi thì tu làm cái gì? Đúng không? Trong khi đó là có những cái trường hợp tu hành và có thể cải thiện được cuộc sống của bản thân, cũng như là cái tuổi thọ của mình. Đáng lẽ chết năm đó nhưng mà không chết, đáng lẽ bị cưỡng hiếp cái tuổi đó nhưng mà không có bị cưỡng hiếp, do cái người cha họ biết tu hành, người mẹ họ biết tu hành, họ quán cái nghiệp đó cho con mình, họ thay đổi cái nhân duyên xấu thành nhân duyên tốt để cho con mình có cơ hội tu hành, để cho cái nhân duyên xấu đó nó không có điều kiện nó kết tụ thành một cái nghiệp quả để con mình bị, hoặc là chính bản thân mình bị. Nên tôi giảng cái này cho các bạn hiểu rõ, để tránh sa đà vào những cái chuyện định mệnh luận về những cái việc mà nói chắc chắn rằng là cuộc đời mình sẽ nghèo khổ, hay chắc chắn cuộc đời mày không bao giờ ngóc đầu lên nổi, hay chắc chắn mày không bao giờ có vợ, hay chắc chắn không có gì chắc chắn hết các bạn. Khi mình vẫn còn tạo tác được nghiệp, dù là ác nghiệp hay thiện nghiệp, không có gì chắc chắn khi mình tạo tác ác nghiệp hoặc thiện nghiệp.
còn khả năng làm cái chuyện đó. Cho nên bất cứ ai mà nói chỉ vô mặt mình mà nói chắc chắn là bị cái này, chắc chắn là bị cái kia, trừ khi người đó chứng tứ thiền hoặc A-la-hán, hoặc là một vị Đức Phật mà chứng tam minh lục thông, thì mình phải mới nói được cái điều đó. Ngay cả tôi cũng hay nói tôi cao lắm này chắc là tầm 80 hay 99%, chứ tôi chưa bao giờ tôi nhận 100%. Đúng không? Cho nên đó là mình 100% là chỉ có Đức Phật hoặc là cái vị A-la-hán chứng tam minh lục thông trở lên thôi. Không là không ai có thể chắc chắn được 100% là cái số phận người đó là vậy, cái số phận của Việt Nam là vậy, cái số phận của Đông Nam Á là vậy, hay cái số phận của thế giới là như vậy. Không ai chắc chắn 100% được, trừ những cái vị chứng A-la-hán, chứng tam minh lục thông, hay là vô thượng chánh đẳng chánh giác như Đức Phật, những vị thánh mà thôi. Cho nên chúng ta phải hiểu rõ cái điều đó. Khi chúng ta hiểu được cái này rồi, đó là chánh tri kiến, chánh tư duy từ đó phát sanh ra. Các bạn, đó là cái câu chuyện sầu riêng đó, và áp dụng cái tôi vừa mới nói thì chúng ta thấy rằng vô lượng tiền kiếp hoặc là trong hiện kiếp này thì chúng ta đã từng tạo những cái ác nghiệp nó có liên quan tới cái nghiệp sát, và cái nghiệp làm mất cân bằng hệ sinh thái, mất cân bằng về môi trường. Vì chúng ta giết hại quá nhiều, đốt rừng quá nhiều, chúng ta làm mọi thứ mà ảnh hưởng đến trái đất. Có những cái nghiệp sát nó liên quan tới giết những loài động vật hoang dã để thỏa mãn cái thú vui ăn thịt của mình, hoặc là giết cho chơi vậy đó. Và mình thích thú với những cái chuyện đó, giết chóc đó, mình thích thú với lại những cái loại thịt đó mình ăn. Thì cái thằng A, B, C, D là những cái thằng nó có những cái cộng nghiệp chung như vậy. Cộng nghiệp có nghĩa là những cái nghiệp nó na ná nhau, và trong vô lượng tiền kiếp chúng ta đã từng rủ nhau làm những cái chuyện đó. Thằng A là thằng chủ mưu, thằng B là thằng thấy thích và hùa theo ủng hộ, thằng C là cái thằng biết nhưng mà đứng dòm không có phản ứng, gọi là hưởng ứng thụ động đó. Thấy nó làm bậy nhưng mà không có can. Thằng D là cái thằng hưởng sái từ cái việc trộm đó, mà nó cũng không biết là cái đó là nó từ trộm hay từ cái bất thiện nghiệp nó có để mà nó ăn. 4 loại người này chính là 4 loại người trên thế giới chúng ta hiện đang chịu. Chúng ta cũng nằm trong 4 loại người này. Nghĩa là trong vô lượng tiền kiếp chúng ta đã làm những cái ác nghiệp nó thiên về giết hại động vật, và tính luôn cả kiếp hiện tại nha, giết hại động vật, rừng, hủy hoại sinh thái tự nhiên. Tất cả những cái nghiệp đó, những cái nghiệp màu đen đó các bạn, nó hội lại giống một cái kênh đào vậy, nó chảy về một cái chỗ trũng, và nó làm cho cái thiên nhiên nó gài mìn sẵn chúng ta, trái đất nó gài mìn sẵn chúng ta, nó tạo ra một loại virus nó nằm sẵn trong các loài động vật, để mà khi chúng ta phạm lại cái nghiệp nó một lần nữa thì nó bùng nổ ra. Cho nên cái nghiệp giết thú rừng và làm mất cân bằng hệ sinh thái bằng cách chém giết, sát hại quá nhiều trong vô lượng tiền kiếp và hiện kiếp, nó tạo thành một con virus corona. Và không chỉ tạo thành corona mà nó còn tạo thành một cái nhân duyên xấu, những cái nhân duyên xấu để cho cái bệnh này nó bị bùng phát và nó lan truyền. Chứ nó không chỉ tạo ra con corona. Để nếu tạo con đó không thì chúng ta sống thanh bình, đúng không? Phải có cái người ăn, phải có cái ác nghiệp nó cuốn theo, nó tạo thành cái nhân duyên xấu, nó kết lại thì nó mới tạo thành đại dịch được. Chứ nó không thể nào mà có một con corona bình thường rồi xong nằm đó, không được. Mà chúng ta bị chính chúng ta hại chúng ta, chính loài người mình hại mình. Tại vì chúng ta vẫn tiếp tục những cái ác nghiệp trong quá khứ đó. Đầu thai lại kiếp này chúng ta vẫn kiếm thú rừng, chúng ta giết, chúng ta hủy hoại môi trường, rồi chúng ta xẻ thịt nó, chúng ta bán, rồi chúng ta có những thằng hưởng thấy vậy mà im, thấy giết thịt thú rừng im, không có chịu ngăn cản, không có chịu ra những cái chính sách để mà cản lại. Rồi gì nữa, rồi những người thấy thích ăn, còn những người được mua về cho ăn mà không biết đó thịt rừng, thì gom lại đó là những cái nghiệp chung mà chúng ta đang thọ nhận. Trái đất sẽ trả lại cho chúng ta những cái tương ứng, giống như sầu riêng nó rớt trúng đầu hay trúng nửa đầu, hay là sọt qua mặt, hay làm cho chúng ta hoảng loạn vậy. Thì cái người nào với cái nghiệp đó với mức độ khác nhau thì nó sẽ trả lại cho chúng ta y chang như vậy, với cái mức độ như vậy. Tất nhiên với những cái người chủ mưu trong vô lượng tiền kiếp và trong cái kiếp này thì họ có khả năng mắc bệnh cao nhất và có khả năng chết cao nhất. Tới đó là những con người hùa theo, và những con người thấy vậy nhưng mà
có lợi từ cái việc đó, cho nên người ta không có can ngăn. Thì những cái người đó có xu hướng mắc bệnh, chữa hết nhưng mà có di chứng, hoặc là những cái hậu quả về công việc kinh doanh của họ bị tàn phá nặng nề, và có thể họ sẽ nghèo mặt rệp sau cái vụ này. Đó là người B. Người thứ ba là những cái người mà biết nhưng mà không có cạn, hay là những cái người mà thích ăn, nghĩa là không dám giết nhưng mà thích ăn. Vụ này là cày hương rừng đó, rồi trăng rừng, rắn sầu xả ớt, rắn rừng sầu xả ớt chẳng hạn vậy, thì họ lại thích ăn những cái đó nhưng mà họ không dám giết. Thì những người đó lại có xu hướng bị nhiễm bệnh, tại vì họ có chứa chủng tử nghiệp ở trong đó, chủng tử tiếng ác nghiệp ở trong đó, nó phù hợp với con corona này. Cái xác suất họ sống nó cao hơn hai cái người đầu, bởi vì họ không trực tiếp giết, phải chủ mưu để làm ra cái trò đó để kiếm lời. Cái người thứ tư là cái người thấy những cái người đó nhưng mà không có lên tiếng nhiều, rồi lâu lâu ai cho một miếng cũng ăn, hỏi ngon không? Mình ngon nhưng mà tao không thích ăn lắm, chẳng hạn vậy. Đó là đa số những người trên thế giới. Và những người này thì bị cái con corona này nó hù, giống như chúng ta hiện tại, chúng ta bị nó hù. Dù chúng ta có thể chưa bị nhiễm hoặc là sẽ không bị nhiễm, nhưng chúng ta bị lo lắng, Và nhiều khi những người thân của mình họ bị nhiễm, mình không bị nhiễm, và mình nhìn họ ra đi, mình buồn, mình đau đớn. Thì cũng giống như cái cách mình dửng dưng vậy đó. Mình nhìn những cái chuyện ác nghiệp đó nó xảy ra mà mình không có ngăn cản, thì mình cũng phải chịu cái hậu quả là mình lo lắng vì cái bệnh đó. Lo lắng bao gồm tất cả mọi người trên thế giới luôn, chỉ thành 40 vạn người này thôi. Đó là mẫu số chung cho những cái bệnh dịch trên thế giới, chứ nó không chỉ riêng là bệnh corona. Corona nó đánh thiên về nghiệp sát, giết động vật, thú rừng, và tăng cái biến động khí hậu á, nó làm cho cái nhiệt độ rừng tăng lên. Những hoạt động con người đó nó làm tăng lên. Tại người ta nghiên cứu là cái khu rừng ở Úc đó, nó tăng lên gần như là 1 độ, và nó khô hơn. Tháng 12 cái rừng nó khô hơn tất cả những năm khác, và đó cũng là một trong những nguyên nhân gây ra cháy rừng mà không thể ngăn chặn được. Cái cháy rừng năm nào cũng có, nhưng mà cái cháy rừng mà một cái quy mô lớn như vậy thì chỉ có năm 2019 vừa rồi, cuối tháng 12 ở Úc là nó cháy lớn nhất, và nó giết nửa tỷ sinh vật như vậy. Nó cũng liên quan đến sinh vật rừng, và cái câu chuyện đó là hai cái nghiệp đó nó chen vào nhau. Một nghiệp là chúng ta gây biến đổi khí hậu, đó là cộng nghiệp chung của chúng ta. Chúng ta thấy nhưng mà chúng ta không lên tiếng, chúng ta hay phê phán những con người rảnh quá đi mà đi nói biến đổi khí hậu này nọ, rồi bò hay chửi mấy cái công ty mà nó lạm dụng, mà nó thải chất thải ra môi trường đó. Mình chỉ những người đó, mình nói rằng họ rảnh, nhưng mà cuối cùng là mình lại bị, do mình đứng mình dòm không, mà mình rất là gọi là gì, bình tĩnh trước cái thiên nhiên nó đang bị hành hạ như vậy. Thì bây giờ mình ngược lại, thiên nhiên cho mình lo lắng, tại mình không lo lắng cho nó, cho nên giờ nó bắt mình lo lắng vì nó. Các bạn thấy không, cái gì nó cũng có cái nhân cái quả hết, chứ không phải không. Cái con virus này các bạn, thực chất á, chúng ta nghĩ sâu xa, không chỉ corona nha, mà những cái đại dịch lớn ở trên thế giới á, các bạn thấy nó đều xuất hiện ngay sau những cái gì mà con người nó làm quá đáng cái môi trường. Ví dụ như là năm 1918 cái cúm Tây Ban Nha, thì nó cũng sau cái Thế chiến thứ nhất là chúng ta đã giết đồng loại của mình quá nhiều, chiến tranh mà. Nữa chúng ta dùng bom, chúng ta cày xới đất đai, chúng ta làm banh, nổ banh hết tất cả những cái hang hốc của mấy loài động vật này nọ. Thì từ đó nó cũng phát sinh ra cái dịch đó. Để chi vậy các bạn? Để mình nó cân bằng lại cái hệ sinh thái. Nó đúng hơn thì chúng ta giống như một loại virus với trái đất, hay đúng hơn là với tổng sự sống trên trái đất. Bình thường chúng ta thấy trái đất nó không có nói gì hết, nó tự quay quanh nó, và nó quay quanh xung quanh mặt trời, nó vô hại, đúng không các bạn? Cho nên chúng ta mặc nhiên, người nào im lặng thì chúng ta càng lớn tới nè, đúng không? Chúng ta mặc nhiên khai thác nó, chúng ta làm cho nó đau đớn, nhưng chúng ta đâu biết rằng nó gài mìn rất nhiều vào trong cái tổng sự sống của chúng ta. Cho nên chúng ta giờ đang chia thành hai phe là sự sống của loài người, lợi ích của loài người, và phe còn lại là tổng sự sống của những cái loài còn lại. Chúng ta không biết trái đất nó có cái sự cân bằng riêng của nó cân bằng riêng của nó, để nó làm cho một cái sự sống mà nó bùng nổ quá thì nó phải kiềm chế cái sự bùng nổ đó lại. Do đó cái trái đất này
nó tạo ra con virus. Thực chất chúng ta mới là virus. 3 cái loại người đầu đó các bạn, ABCD nãy tôi kể, 3 cái loại người đầu đó, nó là những con virus nó nặng. 2 con đầu là 2 con nặng nhất, AB là nặng nhất, C hơi nặng, và D thì dưng để cho 3 con kia nó làm. Như vậy đối với trái đất thì ABCD nó là những con virus, thì con trái đất nó phản kháng lại bằng cách nó tạo ra những cái hệ miễn dịch của nó là những cái con virus. Thực chất đó chính là cái vaccine để nó trị con virus của mình. Hoặc là những cái corona nó cũng chính là một cái hệ miễn dịch của trái đất. Hay SARS nó cũng là hệ miễn dịch để nó tạo ra, để nó cân bằng lại một cái giống loài là loài người đang làm cho cái tổng sự sống của trái đất nó vẫn bị hao mòn lại. Cho nên virus, mình nghĩ coi virus nó là cái nguồn gốc của nó thiệt không các bạn, là tới bây giờ người ta không biết tại sao lại có virus. Tất cả nguồn gốc virus đều là giả thuyết, chưa có một nhà khoa học nào khẳng định hay đạt giải Nobel để mà khẳng định được cái nguồn gốc của virus là gì, bởi vì nó rất trái với cái quy luật tiến hóa của tế bào. Vậy con virus này á, nó là một cái dạng sống nó rất là đơn giản mà không phải là dạng sống, bởi vì nó không có những cái chức năng như một cái tế bào thiệt như con vi khuẩn, mà khi mà nó sống nó phải ký sinh vào một cái tế bào của vật chủ, rồi nó giả mạo những cái tín hiệu để cho cái tế bào đó nhận, nếu như là con này là một phần của cái tế bào đó, nó đẩy dưỡng chất qua cái con virus đó, rồi con nó dùng cái dưỡng chất của tế bào đó nó mới nhân bản lên. Nó là cái con đi ăn trộm ăn cướp, nó ngộ như vậy đó. Mà chính vì mà nó là một cái công cụ hệ miễn dịch của trái đất đó, cho nên là nó được trái đất nó tạo ra, nó đột ngột nó quá xanh cho trái đất nó tạo ra, và nó gài mịt vào những cái sự sống khác trên trái đất để mà duy trì cân bằng cho cái hệ sinh thái trên trái đất. Cho nên trái đất nó tạo ra con virus với những cái cơ bản nhất và có thể xâm nhập vào mọi tế bào dạng sống trên trái đất, cả thực vật, động vật, virus có thể thâm nhập hết, bởi vì nó mang cái dạng cơ bản nhất của sự sống. Nhưng mà nó không phải sống, nó được gọi là những sinh vật bên bờ sự sống. Trong cuốn sách khoa học về virus nó ghi vậy, nghĩa là những con này nó ngộ lắm, nó ngộ như vậy, nó cơ bản nhưng mà nó có thể tích hợp vào mọi loại dạng sống để mà sống ký sinh. Thực vật cũng có, động vật cũng có, côn trùng có, đủ hết các bạn. Cho nên cái virus nó là một cái cơ chế miễn dịch của trái đất để chống lại một sự sống nó đang lấn át những sự sống khác, nó gây mất cân bằng. Cho nên con người vừa rồi gặp rất nhiều những cái đại dịch, cứ 30 năm một lần, nó thanh tẩy một lần. Bây giờ chúng ta cứ thấy trái đất nó im mà chúng ta cứ nghĩ rằng là nó im, nó để dân ta không làm gì là không phải đâu. Nó gài hết mình rồi để nó cân bằng lại, chứ mình không qua mặt được, để nó cho mình sự sống, nó gài được hết. Các bạn thấy không, một cái dịch nó xảy ra cái là con người chới với đi, hay một cái động đất sóng thần xảy ra, máy móc tiên tiến cỡ nào cũng không thể nào mà đoán được, giống Nhật Bản đó. Cho nên nó đã cho mình sống trên trái đất thì nó lập trình được hết. Mình đừng nghĩ mình thông minh hơn. Nó làm ra một con virus mà tới bây giờ các nhà khoa học vẫn chưa có tìm được cái vaccine luôn. Giống cái bệnh cúm Tây Ban Nha, tới giờ vẫn không có vaccine. Nó tái tạo được con virus đó, nhưng mà nó không tìm được cái vaccine. Tới bây giờ dịch SARS vẫn chưa có vaccine. Nó một cái trái đất vô tri như vậy, và nó tạo ra được một con virus mà làm đau đầu hết tất cả những nhà khoa học tiên tiến trên thế giới giỏi nhất, không ra được. Trái đất mình nhìn tưởng vô tri, thực chất không vô tri. Bởi vì cái sử mình nó là cái nghiệp quả. Cái nghiệp quả thì nó nắm hết tất cả các kiến thức trong vũ trụ, bởi vì nó vận hành theo một quy luật riêng, mình không có thể tính đếm được, gọi là bất khả tư nghị đó. Nói tóm lại thì cái dịch corona này là một cái sự phản ứng mang cái tính quy luật của trái đất, hay nói đúng hơn là của một cái nghiệp quả, để cân bằng lại hai cái nghiệp của chúng ta gây ra. Chúng ta nhìn chúng ta tưởng không làm gì, nhưng thực chất chúng ta cũng có phần ở trong đó, chỉ là gián tiếp hoặc là trực tiếp trong vô lượng tiền kiếp của mình không có nhớ thôi. Mà để chúng ta mà chịu cái sự lo lắng rồi có khả năng bị lây nhiễm như vậy, thì đó cũng là một cái tổng nghiệp, một cái tổng nghiệp của chúng ta phải gánh chịu. Nó đến từ hai nghiệp chính như nãy tôi nói, đó là nghiệp về sự tàn phá môi trường, và cụ thể hơn ở dịch corona này
đó chính là cái nghiệp sát của chúng ta đối với các loài động vật để thỏa mãn động vật rừng á, để thỏa mãn cái vị giác của chúng ta, cũng như là những cái để mà chúng ta lấy tai móng của nó, hay là sừng, rồi nanh vuốt, ngà của voi hay vậy, để chúng ta thỏa mãn cái dục vọng của bản thân. Đó là hai cái nghiệp chính của chúng ta. Hai cái nghiệp này nó quấn vào nhau như hai mặt của một đồng tiền, và nó quậy con người để nó trả lại cái sự cân bằng, và dạy cho chúng ta một cái bài học để chúng ta tỉnh ngộ ra, chứ không phải để chúng ta chống lại nó, mà để chúng ta hiểu ra nó và chúng ta biết cái cách gốc rễ để mà khắc phục nó, thì tự nhiên là nó sẽ bình thường trở lại. Giống một cái con người bị sốt và có vaccine thì sẽ bình thường trở lại, nó khỏe trở lại. Trái đất cũng vậy, một khi mà chúng ta không có làm cho nó bị mất cân bằng thì nó cũng không có tạo ra những cái nhân duyên để mà chúng ta bị những cái đại dịch như vậy. Chúng ta vẫn sống thanh bình cái bên virus một cách bình thường, nhưng do chúng ta tham quá độ thì nó phải làm như vậy để nó cân bằng. Cho nên cái ác nghiệp nó hay lắm các bạn, nó tạo ra những cái nhân duyên rất là mình gọi là trùng hợp. Thì khi mà những con chim di cư qua bên Vũ Hán như vậy, nó ở trong rừng, nếu mà chúng ta, cái người Trung Quốc không có tham ăn thịt thú rừng như vậy, một cách mà có hệ thống rồi chợ búa như vậy, suốt ngày săn bắt đem giết và ăn như vậy, có sự tiêu thụ như vậy, thì cái xác suất mà gặp cái con virus đó nó bùng nổ, nó cũng lây truyền chéo á, thì nó cũng rất là thấp, đúng không? Nhưng mà nó lại như là nước nó chảy về cái chỗ trũng, cái ác nghiệp nó chảy về cái chỗ trũng, nó chảy về cái nơi mà có số lượng đông dân nhất thế giới, chiếm cái trọng lượng tổng sự sống của loài người so với tổng sự sống trái đất nó nhiều các bạn, tới hơn cả tỷ dân, đúng không? Thì nó làm cho nó đẩy cái ác nghiệp về thẳng ngay cái chỗ mà đông dân nhất. Để chi vậy? Mà để ngay thành phố Vũ Hán là cái chỗ xung quanh giáp tất cả các nhiều người, và chọn cái nơi đông dân nhất để chi? Để khi mà một cái dịch bệnh nó xảy ra đó, thì dân đi du lịch đó, nó tỏa ra tứ phương, tại số lượng nó nhiều, số lượng dân nhiều và số lượng đi du lịch nó lại tỏa ra trên thế giới nó nhiều, và nó đẩy nhanh cái tốc độ bị lây nhiễm. Nếu như không có một biện pháp để mà cách ly giữa các quốc gia với nhau, cũng như là giữa những khách du lịch hay là thương nhân Trung Quốc qua bên Việt Nam hoặc là qua những cái nước khác, thì nó sẽ là một cái nguồn lây rất là mạnh. Và một cái nữa các bạn để ý là tại sao những cái đại dịch nó thường lây qua cái đường hô hấp không các bạn? Giống HIV thì mình thấy cũng là virus, nhưng mà nó lây qua đường tình dục, đường máu, đúng không? Thì những cái đó nó nguy hiểm. Còn HIV là con nguy hiểm nhất, bởi vì nó đánh lừa hết tất cả hệ thống miễn dịch của con người, như là mãn tính. Bị cái đó là mãn tính, đó là một loại virus mãn tính và không mang tính chu kỳ. Nó tồn tại như một căn bệnh ở trong xã hội. Để chi vậy? Nó cũng là một cách gài mìn của tự nhiên đó các bạn, để chống cho cái việc mà làm bùng nổ dân số lên. Bởi vì khi quan hệ thì chúng ta phải dùng bao cao su hay gì đó để bảo vệ, ngăn cái khả năng đậu thai của con người lại một cách tự động thông qua nỗi sợ hãi của con người về HIV. Đó là một con virus mãn tính, một cách gài mìn mãn tính, nhưng mà nó không nguy hiểm bằng những cái đại dịch cúm lây qua cái đường hô hấp. Nguyên nhân gì mà những cái đại dịch nó đều lấy cái hô hấp, nó lấy cái phổi, nó tấn công vào đó các bạn? Bởi vì chúng ta có thể nhịn ăn, nhịn mặc, nhịn uống, nhưng chúng ta không thể nhịn thở được. Thở là căn bản của sự sống. Do đó khi chúng ta cướp mất cái sự sống của những loài động vật, những loài thú rừng, thì nó sẽ tấn công một cái nghiệp quả lại, nó tấn công vào cái đường thở của chúng ta. Giống như một cái bài học và một cái thông điệp rằng các ngươi lấy đi sự sống của ta, ta sẽ dùng căn bản sự sống của các ngươi mà phải chống lại các ngươi, hỏi nhân loại. Ý là vậy đó các bạn. Bởi vậy cái tốc độ lan truyền của cái hơi thở nó rất là lẹ. Chúng ta thở mỗi ngày chúng ta đâu nín được, và nó chọn một cái nơi đông dân trên thế giới để mà chi vậy? Để lây truyền cái tốc độ lan truyền nó ra rất là lẹ như vậy, và nó lẹ hơn tất cả những cái dịch hồi trước này nguy hiểm như dịch SARS. Nó đây rất là lẹ. Dù cái khả năng xác suất chết của nó thì thấp hơn những dịch khác, thấp hơn dịch SARS, nhưng mà cái tốc độ lan truyền của nó rất là lẹ. Và cái con virus này nó sao chép, nói một cách mà hơi trào phúng một chút xíu,
hình như là nó sao chép không chỉ là cái giả bộ được cái cách mà đánh lừa tín hiệu trong tế bào, mà nó còn giả được những cái chiêu thức gọi là buôn bán của người Trung Quốc trong cái việc lây truyền đó các bạn. Nghĩa là nó không cần lợi nhuận cao mà nó cần gì? Nó cần độ phủ. Khi mà độ phủ lớn rồi, mỗi chút mình lời ngàn nhưng mà mình lấy được nguyên cả thị trường. Thì cái con virus này nó cũng sao chép cái kiểu vậy. Nghĩa là chết người tầm 3 đến 5% thôi, nhưng mà tốc độ lan truyền của nó cực lẹ. Để chi vậy? Nó bao phủ càng lẹ càng tốt. Thà giết làm hơn bỏ sót, tốc chiến tốc thắng. Để chi các bạn? Để nó lấy cái phần trăm nhỏ thôi, nhưng mà cái tổng của dịch nó nhiều khi nó lại hơn cái dịch xa. Cái tổng người bị ảnh hưởng nó nhiều khi nó lại bị hơn cái dịch xa. Dù cái người chết cho mỗi cái trường hợp 100 người như vậy nó không có nhiều, nó lấy tổng số lượng với lại phần trăm trên tổng số lượng làm chọn. Số tiền lời trên một đơn vị ít nhưng mà độ phủ cao. Giống như cách kinh doanh người Hoa vậy, lời 1-2 ngàn cũng làm, của người Trung Quốc đó. Nó nói ra không phải là mình chê trách cái người Trung Quốc, bởi vì có thể họ chỉ làm một cái người gọi là, trong cái dịch tễ học nó gọi là một cái mồi lửa các bạn, để mà nó kích hoạt một cái cộng nghiệp gọi là ác nghiệp cho nhân loại thôi, chứ nó không phải là mọi thứ đều là do người Trung Quốc tạo ra. Tại nếu không là cái nghiệp đó họ tự lãnh, họ tự lo rồi. Nhưng đây là một cái mà mình đều phải, mọi người trên thế giới, mọi dân tộc đều hiện nay đang phải rất lo lắng, là do trong vô lượng tiền kiếp thì chúng ta cũng đã từng có những cái mối dây liên quan tới họ. Dù kiếp này chúng ta không thích ăn thịt rừng, không thích giết hại động vật rừng, nhưng mà trong vô lượng tiền kiếp chúng ta đã, một kiếp nào đó chúng ta đã từng có những cái hành động như vậy, ít nhất là một kiếp. Do đó bây giờ chúng ta mới lo sợ như vậy, nó mới làm chúng ta lo lắng như vậy. Nó không, chúng ta dửng dưng lắm các bạn, đâu có gì đâu lo, đúng không? Nó là một cái trách nhiệm chung của mọi người trên thế giới, miễn cảm thấy lo lắng là mình có phần đó. Và từ đó chúng ta mới thấy được cái cách để chúng ta yêu thương nhau giữa mọi con người với nhau, dù là chúng ta là màu da gì. Có thể là chúng ta ghét cái đất nước, ghét cái lịch sử của họ, là chúng ta bị đô hộ, chúng ta bị này nọ, hoặc là một cái gì đó. Nếu mà cúm này không phải ở Trung Quốc hay ở Pháp thì chúng ta cũng có một cái lịch sử bị đô hộ như này. Thì chúng ta cũng thấy là hả hê khi họ bị vậy, không nên như vậy. Và các bạn, trước khi nói, chúng ta hãy cùng xem những video chiếu về những cái người, những cái dân tộc đang đứng trên bờ vực sống chết. Họ đang như thế nào? Các bạn thấy chưa? Có những cái cảnh đời nó cũng khó khăn lắm, nó cũng khổ lắm, chứ không phải là tất cả mọi người đều sống. Không phải ai cũng tốt, nhưng cũng không phải ai cũng xấu. Có thể chính phủ của họ có vấn đề, nhưng mà người dân của họ nhiều khi đâu có biết. Rồi họ bị ảnh hưởng như vậy bởi cái dịch này, thì dù là một cái dân tộc mà chúng ta cũng có thể là chúng ta ghét, một số người ghét chẳng hạn vậy, có một cái sự xích mích gì đó, hoặc là có một cái ấn tượng gì đó không tốt, đó là cái chung thôi. Còn những cái cảnh đời như thế này chúng ta thấy, chúng ta cũng phải thương chứ, đúng không? Giống cái người phụ nữ này thì có đứa con bị bệnh bạch cầu, thì đúng lúc mà phải chuyển viện để mà làm, thì cuối cùng hai mẹ con phải đi như vậy đó các bạn. Thấy khổ không? Nhưng mà bệnh viện có từ chối. Không biết câu chuyện này có thật hay không, nhưng nhìn những hình ảnh này, mình đâu có thể nào mà mình kỳ thị được. Các bạn, mình không thể nào kỳ thị được. Lương tâm của mình không cho phép cái chuyện đó. Do đó, mọi người hãy dừng kỳ thị. Ta không nên kỳ thị bất kỳ một dân tộc nào đang ở trong một cái giai đoạn khó khăn giữa sống và chết. Hãy đặt mình vào hoàn cảnh của họ.
người phụ nữ này đi, mình có muốn mình ở trong cái cảnh đó hay không, đúng không các bạn? Do đó thì hãy dừng lại những cái hành vi kỳ thị. Chúng ta phải phân biệt rõ cái sự kỳ thị và cái sự bảo vệ an toàn cho bản thân. Cũng là một cái hành động tránh xa một cái đối tượng mình nghi nhiễm bệnh, một cái người từ nước khác mà mình cảm thấy rằng là họ có nguy cơ bệnh, thì mình chỉ việc đúng theo cái chỉ định của Bộ Y tế hoặc là của Tổ chức Y tế Thế giới, mình cách xa họ, giữ khoảng cách với họ, nhưng đừng làm những cái vẻ mặt kỳ thị, đừng làm cho họ cảm thấy rằng họ giống như là một cái con vật gì đó, ghẻ lỡ gì đó. Mình thử mình đặt vào trong hoàn cảnh nó coi mình có bực mình thì nó lại mất đi cái tính nhân văn, mất đi cái tính nhân văn của con người, thì nó lại mất đi cái tính nhân văn của con người. Chúng ta là con người, chúng ta không nên thấy hả hê khi một dân tộc nào đó trên thế giới bị khổ nạn, cho dù đó là dân tộc gì, màu da nào. Bởi vì Đức Phật đã dạy là không có sự đau khổ nào không giống nhau. Khi mà máu chúng ta đỏ, chúng ta cũng biết đau đớn, chúng ta cũng có dòng máu đỏ. Chúng ta mệt thì chúng ta cũng đổ mồ hôi vậy, nước mắt chúng ta đều mặn mà. Do đó thì mọi dân tộc ở trên thế giới đều xứng đáng được sống và đều xứng đáng được giúp đỡ. Khi một cái việc gì đó nó mang cái tính toàn cầu nó xảy ra như vậy, thì chúng ta không nên hả hê với đồng loại của mình. Bởi vì khi chúng ta hả hê như vậy thì cũng sẽ có một cái nghiệp quả gì đó đến với chúng ta. Giống Đức Phật đã từng nói trong một cái kinh là Đức Phật bị nhức đầu. Đức Phật thấy một cái người đánh bắt cá, đánh bắt thích quá, thì Đức Phật cười, Đức Phật thích thú. Sau đó Đức Phật bị nhức đầu trong cái hiện kiếp. Như vậy thì chúng ta thấy rằng cái sự hả hê đối với một cái sinh vật nào đó, chúng nó đang giành giật giữa sự sống và cái chết, thì cái quả nhẹ nhất của chúng ta đó là cái triệu chứng nhức đầu. Và đó cũng là một trong những cái triệu chứng của corona, đó là triệu chứng nhức đầu và khó thở. Đó, nó có cái mối sợi dây liên hệ với nhau như vậy đó các bạn. Khi chúng ta càng cười, khi chúng ta thích thú về một cái sự tranh giành giữa sống và chết của một con vật, có thể chúng ta gây ra, hoặc chúng ta gián tiếp nhìn, ta cười, chúng ta thấy vui, thì nó cũng gây ra một cái nghiệp là cái nghiệp nhức đầu. Trong kinh Phật cũng có đề cập được cái sự ghê gớm của cái nghiệp sát và cái nghiệp nhìn thấy người ta sát hại như thế nào. Bình thường chúng ta có thể ghét chính phủ này, ghét chính phủ kia, nhưng mà hiện tại với nỗi đau chung thì chúng ta không nên phân biệt dân tộc nào cả. Chúng ta nên bắt tay đồng lòng với nhau để cùng phòng cái dịch này và cùng nhau học những cái bài học từ đó và khắc phục nó dưới cả những cái góc độ về thực tế cũng như là cái mặt tâm linh lâu dài liên quan tới cái nhân quả càng tốt hơn và sống được hài hòa với lại cái tổng sự sống ở trên trái đất. Và những cái nạn dịch như thế này nó sẽ giãn cái thời gian ra, thay vì 30 năm hay 100 năm nó sẽ giãn ra hiệu 200-300 năm một lần, hoặc thậm chí là biến mất hoặc là nhẹ hơn. Nhân quả thôi, chúng ta kiểm soát được nhân thì chúng ta sẽ kiểm soát được quả. Một trong những cái cộng nghiệp nó gây ra cái bệnh dịch corona này đó là cái nghiệp sát về cái giết động vật hoang dã. Thì trong kinh Phật các bạn, thật sự là Đức Phật có giảng về 10 cái loại thịt chúng ta không bao giờ nên ăn. Không bao giờ nên ăn. Đó là khuyên cho cư sĩ luôn đó, khuyên cho những con người mà không có đi tu á, có 10 loại thịt không nên ăn. Bạn, đó là thịt người. 10 loại thịt chúng ta không nên ăn. Thứ nhất là thịt người, rồi thịt voi, ngựa, chó, rắn, cọp, báo, gấu, sư tử, linh cẩu. Đó là 10 cái loại thịt mà chúng ta không nên ăn. Đó Đức Phật dạy. Thì đầu tiên á, là thịt người á các bạn, tất nhiên là không nên ăn rồi, đúng không? Ai mà đi ăn thịt người thì chắc chắn là quỷ rồi, chứ không phải là người nữa. Đó.
cái nghiệp nó cũng rất là lớn. Rồi cái thứ hai nữa là những cái loài động vật trung thành như là ngựa, chó. Chúng ta nói là khuyển mã, thì ngựa và chó đó là biểu tượng của cái sự trung thành. Giống như bên Nhật thì nó thờ luôn con chó. Cho nên cái việc mà ăn thịt chó với ngựa thì đầu tiên là về mặt đạo đức là chúng ta thấy là cái người đó nó không có đàng hoàng. Ngày xưa có một người đưa cho tôi một cái miếng thịt nướng tiềm mẻ mà tôi không biết đó thịt chó, mà nhỏ rồi, nhưng mà tôi vừa mới đưa lên cái đầu lưỡi thôi là tôi ói, tôi ăn không được. Tôi hỏi đây là cái thịt gì vậy? Dù các bạn cái mùi của nó y như là cái thịt bình thường đó, nhưng mà nó vô miệng tôi thì nó tanh một cách kỳ lạ, mà người khác ăn được, tôi ăn không được. Tôi biết là đó là thịt chó, tôi nói từ đây về sau đừng bao giờ đưa cho tôi cái thịt đó nữa, tôi không bao giờ tôi ăn được. Tự nhiên nó có cái mùi tanh đặc biệt các bạn, đụng vô mình mới nếm đầu lưỡi là mình ói thì đó. Cho nên là không bao giờ nên ăn thịt chó. Sau này tôi sẽ dẫn cho các bạn có một cái livestream chuyên về cái ăn thịt nữa, thịt và ăn chay để các bạn hiểu rõ hơn, không có bị quá mù quáng hoặc là quá khắt khe trong những cái việc như thế này. Cái thứ hai nữa là thịt voi. Thịt voi thưa các bạn, voi cũng không nên ăn, không phải gì được thờ thần thánh này nọ giống trong Ấn Độ đâu. Voi á, nó cũng rất là trung thành và nó có cái tính nhớ lâu giống như con người á, và nó rất tôn trọng, cái lòng tôn trọng của nó dành cho một cái đối tượng nào đó nó rất là lớn. Chính vì vậy á, nó như là con người, cho nên thịt voi xếp sau thịt người là không nên ăn. Các bạn thấy những con voi á, nhiều khi có những ân nhân cứu nó từ hồi nhỏ, mà đến lúc mà ông chết rồi đó, cái ông Tây đó ông nuôi á, thì cái con voi đó nó đi nó gần mười mấy năm mà năm nào nó cũng quay lại, nó dẫn nguyên đàn voi của nó tới để mà đảnh lễ, nghĩa là quỳ xuống rồi thương tiếc, giống như lạy ông đó, mà năm nào cũng tới cái nhà ông đó mà làm như vậy hết các bạn. Thì với những con vật như vậy mình có ăn được hay không, mình suy nghĩ coi. Rồi mình giết nó, mình lấy ngà của nó, ác quá. Rồi thịt của cọp, báo, gấu, rắn, sư tử, linh cẩu, đó là những loại gì các bạn? Đó là những cái loại thú rừng hoang dã. Trong kinh Đức Phật cũng đã dạy cấm luôn, chúng ta không nên ăn thịt thú rừng hoang dã, cọp, báo, rắn, gấu, sư tử, linh cẩu. Trong đó con rắn là một trong những cái con mà rất là đặc biệt. Kinh nó ghi là mình ăn những con đó lâu ngày đó, trên người mình nó toát ra một cái mùi. Khi mình đi vào rừng mình gặp những con đó thì mình sẽ bị những cái đồng loại của nó dí, không chỉ riêng con này mà ngay cả con chó thôi. Trong xóm tôi ngày xưa có cái ông phái ăn thịt chó lắm các bạn. Ông ăn đến mức độ mà khi mà ông đi qua cái chỗ khác đó, qua cái xóm kế bên, con chó đó ông đi tới đâu là chó nó dí tới đó. Mà mấy con chó bình thường nó hiền lắm, mà nó thấy cái ông đó là nó điên lên đó các bạn, rồi bài là nó dí, nó cắn. Ông biết tại sao mà con chó nào cũng vậy, từ chó nhỏ đến chó lớn, ông sợ, ông dám đi đâu luôn. Sau này ông coi như là bị điên khùng đó các bạn, bị té, tự nhiên bị té đập đầu xuống dưới đất, mà giống như là cái cách mà mình đập đầu con chó để mình làm thịt đó, mình trui lông á, ông bị đập đầu như vậy đó. Tự nhiên cái bị đập đầu nguyên cái phần này nè, cái điên khùng luôn tới giờ luôn. Ta nói là do nghiệp báo, cũng nghĩ là như vậy. Chưa tới thú rừng mà chỉ mấy con chó bình thường thôi, trên người chúng ta đã toát ra một cái mùi mà như kinh Phật đã dạy, Đức Phật đã dạy là đúng. Là trên người mình ăn mình toát ra một cái mùi và nó câu dẫn những cái nghiệp xấu lại, chứ không chỉ là cái mùi trên cơ thể của mình. Và khi mình ăn những con vật đó lâu ngày á, trên người mình nó có cái chủng tử nghiệp, là cái mùi của mình nó toát ra, nghĩa là trong người mình nó chứa cái phân tử, nó chứa những con virus, nó chứa những cái gì đó, tế bào của cái con thú đó, nó làm cho những con khác nhận biết được. Nghĩa là trong người mình đã có cái tế bào của cái con đó. Bởi vì cái tế bào của động vật hoang dã thì nó mạnh, cho nên là nó tạo ra một cái mùi. Chính cái điều đó nó câu dẫn những cái ác nghiệp. Và khi chúng ta nhiễm cái virus, chúng ta dễ bị nhiễm hơn những cái người khác đối với những người ăn thịt thú rừng. Bởi vì nó đã có cái chủng tử sẵn ở trong người mình, nó lây từ thú, nó lây từ động vật rừng qua động vật rừng mà. Thì chúng ta, người nào mà ăn mà càng nhiều thịt thú rừng thì càng giống thú rừng, nó càng dễ lây qua. Bởi vì nó cùng cái chủng tử, nó cùng cái chủng tử tế bào, nó cùng chủng tử nghiệp.
nó có những cái tương đương với nhau do chúng ta ăn nhiều quá. Đó, thì chúng ta gần giống như cái con đó, mà gần giống thì nó dễ lấy. Trong kinh Phật cũng có giảng một cái trường hợp là của ông Kunda, ông đó ông giết lợn. Ông này ông khoái giết mấy con lợn, ông bán hoặc ông ăn. Ông giết rất là tàn bạo, trước khi giết ông còn đổ nước sôi vô trong miệng. Sau đó là mới làm này nọ, xong mới cắt cổ họng. Thì đến cuối đời thì Đức Phật nó nói là cái ông này cuối đời ông sẽ bị điên. Đúng thiệt luôn, cuối đời cái ông Kunda này đó các bạn, thì ông bị ảo giác hay gì đó, mà ông nói, ông kêu lên tiếng như con heo á, bị thọc tiết, đau nhức cả người, bị lở loét hết. Nói là cái ông này cái nghiệp sát, cho ông giết lúc còn sống, ông giết mấy con vật tàn bạo quá để thỏa cái thú vui của ông và cái vị giác, cái ẩm thực gì của ông á. Cho nên là ông bị một cái nghiệp chiêu cảm như vậy, và về trước khi chết thì giống như con heo. Là sao các bạn? Do là mình ăn cái chủng tử đó nhiều quá, thì mình có những cái hành vi và những cái và những cái tương tự như vậy, những cái phân tử, những cái tế bào nằm ở trong người mình là những gì mình ăn, đúng không? Thì đừng có nói đến những con vật mà nó nặng như là những con thú rừng, nó vốn nó có một cái linh tính và nó có một cái sự dữ dằn của nó. Thì khi mà chúng ta ăn những cái con đó lâu ngày, nó tích lũy một cái ác nghiệp, một cái chủng tử nghiệp rất là nặng, thiên hướng về cái con đó, và chúng ta sẽ dễ bị lây bệnh bởi những con đó nhiều hơn những cái người bình thường họ không ăn. Đó cũng là một cái nhân duyên để đưa đẩy cho cái đại dịch nó bùng phát. Rồi vậy Đức Phật dạy đó, nãy giờ nó không ăn được ăn thịt thú rừng đó, bây giờ lòi ra lum hết không, y chang không khác gì hết đó. Là những cái đó là đó Đức Phật đã dạy chúng ta rồi, nhưng mà vì cái lòng tham mà chúng ta vẫn ăn, thỏa thích giết để thỏa mãn tiền bạc, thỏa mãn cái vị giác của chúng ta. Bây giờ trong kinh Pháp Cú, Đức Phật có khuyên muốn kéo dài tuổi thọ của con người, muốn không có chiến tranh, chúng ta phải từ bỏ cái sân hận, chém giết, bỏ gậy đối chúng sanh, kẻ yếu cùng kẻ mạnh, không giết không hại ai, kẻ ấy ta mới gọi chính danh Bà La Môn. Đó là trong của kinh Pháp Cú, Đức Phật có dạy đó các bạn. Cho nên đó là Đức Phật dạy là không nên giết hại chúng sanh, đặc biệt là 10 cái loại thịt đó chúng ta không nên giết và không nên ăn. Cũng ứng với lại cái dịch lần này, cái nguyên nhân nó dẫn đến, có thể là gọi là virus, nó được xuất hiện giống như là một cái sự uất hận của tổng cái sự sống đó bị một cái sự sống khác nó áp chế, thì nó không biết làm gì hết, và nó đem tổng cái sự uất hận đó nó mét với trái đất, thì trái đất liền tạo ra một cái loại virus. Và cái loại virus này nó thực thi cái nghĩa vụ cân bằng lại bằng cách gây bệnh cho cái sự sống, đe dọa cái tổng sự sống kia. Nó là một cái loại sự uất hận, và trong cái đó người ta gọi, trong cái tôn giáo hay gọi là ôn thần, mình hay gọi là dịch ôn thần, hoặc là có cái ông thần gọi là chuyên về ôn dịch. Thực chất đó là một cái người thực thi, một cái dạng thực thi biến thể là một loại virus để cân bằng lại, chứ ông không có gì ác hết, mà đó là một cái sự trả thù, một cái để mà nó cân bằng lại cái nghiệp quả và chúng ta đã gây ra cho các cái dạng sống khác. Thì nhiều người hỏi có cái ông ôn thần này thiệt không, thì tôi nói là có chứ không phải không. Tại cái ông, mỗi ông nó có một cái việc khác nhau, và cái ông này thì giống như ông chuyên tạo ra virus vậy đó. Và cái ông này là hơn mấy nhà khoa học luôn, là ông tạo ra một cái loại virus theo những cái đơn đặt hàng của tổng sự sống, của cái sự uất hận trên trái đất này, để mà ông làm cái việc đó. Tất cả nguồn gốc của virus hiện giờ chỉ là giả thuyết, tự nhiên nó biến ra, tự nhiên nó nằm ở trên người mấy con đó, không ai biết nguồn gốc của nó từ đâu nó xuất hiện trên người mấy con đó hết, tới giờ vẫn vậy, không biết. Ôn thần nó quá ghê gớm, nhưng mà nó có cái nhân quả chứ không phải tự nhiên nó xuất hiện. Cái việc mà sản sinh ra virus nó cũng dạy cho chúng ta một cái bài học qua cái việc virus nó ảnh hưởng tế bào của chúng ta. Thì virus khi mà chúng ta muốn diệt thì cái hệ miễn dịch hoặc là cái vaccine nó quá mạnh,
thì nó sẽ tiêu diệt luôn cái tế bào của chúng ta. Cho nên nó chơi cái chiêu là lưỡng bại câu thương, nghĩa là tao chết thì mày cũng chết. Để nó dạy cho chúng ta một bài học là gì biết không? Là mọi vật trên thế gian này, mọi sinh vật đều có chung một nhất thể. Tuy nhiều mà một, là nghĩa là mọi thứ đều liên quan tới nhau hết. Cho nên xin dừng tổn hại nhau, xin dừng triệt tiêu nhau, và hãy hiểu để cho được cái sự hài hòa. Hãy khai thác nhưng mà trong sự hài hòa. Hoặc là những cái gì mà nó quá đáng thì chúng ta nên dừng luôn. Ví dụ như là việc giết hại thú rừng để mà ăn. Thay vì vậy chúng ta nên bảo tồn, thì nó lại hay hơn là chúng ta cứ đi mà chúng ta săn bắt giết hại nó. Thì chúng ta gây ra những cái việc như thế này thì nó sẽ dạy lại cho chúng ta một cái bài học. Chúng ta nên dừng lại cái việc đồ tể chúng ta giết hại thú rừng như vậy đi. Đó là lời khuyên cho những cái bạn đang làm cái chuyện đó. Thứ hai nữa là những cái người đã giết và những cái người mà tiêu thụ chính, thích thú ăn cái thịt rừng, thì chúng ta nên sám hối. Có thể kiếp này chúng ta không ăn, chúng ta không giết, kiếp này chúng ta ác cảm với chuyện đó, nhưng trong vô lượng tiền kiếp chúng ta cũng đã từng làm. Thì cái chủng tử nghiệp đó nó vẫn đeo bám chúng ta, nó ẩn tàng, và khi nó gặp cái con corona rất có thể nó sẽ bắt duyên với con đó. Vì sao? Vì chúng ta chưa sám hối cái việc đó. Chúng ta chưa có sám hối cái việc mà chúng ta đã từng gây ra cái nỗi đau khổ cho những cái động vật rừng đó, và sự mất cân bằng sinh thái đó ở vô lượng tiền kiếp. Cho nên đối với người nào hiện tại hay là trước đó chưa biết thì đều phải nên sám hối. Và cái việc sám hối này cũng là một cái nghi quỹ thường thấy trong Phật giáo. Từ Đại Thừa, Tiểu Thừa đến Kim Cang Thừa đều có những cái nghi quỹ sám hối như vậy. Và đặc biệt trong Kim Cang Thừa nữa thì sám hối đóng vai trò rất quan trọng. Qua cái việc hành trì những cái phương pháp của Kim Cang Tác Đọa, và những cái môn phái khác như Đại Thừa thì có thể niệm Nam Mô cầu sám hối Bồ Tát Ma Ha Tát, hoặc là niệm Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát, hoặc là sám hối với lại Dược Sư Sám Pháp, Nam Mô Dược Sư Lưu Ly Quan Quân Phật. Thì đó là những cái pháp để mà chúng ta sám hối. Sám hối nghĩa là sao? Không phải là suốt ngày coi như là ngồi đọc chú như vậy gọi là sám hối, không phải. Đọc nó phải đúng phương pháp, không phải đọc để trả bài. Mình đọc mình phải đưa lên được đúng cái lương tâm của mình, là một cái kỹ thuật để mình đưa được cái lương tâm của mình ra trước mặt của mình để mình sám hối qua cái câu chú đó mới có tác dụng. Nghĩa là mình niệm cái chú đó cho tới đúng cái tần số mà mình cảm thấy mình ứa nước mắt ra gì mình khóc, mình nghẹn ngào á, vì mình thấy nó quá tội nghiệp, nó quá đáng thương, và mình cảm thấy xấu hổ về những cái chuyện mình đã làm, thì đó mới gọi là sám hối thật sự. Chứ không phải sám hối là ngồi đọc cái câu chú đó nghĩa là sám hối mà không nghĩ gì hết, không có một cái hành vi gì hết, thái độ gì mà để mà tiếc thương hay là biết lỗi, thì nó không phải gọi là sám hối, nó gọi là trả bài. Các bạn, nhiều người đang bị sai cái hành trì cái phương pháp sám hối rồi. Thì với những cái người mà muốn sám hối thì tôi sẽ có một cái bài đăng ở trên Facebook hoặc trên fan, hoặc là trên cái trang phong thủy zenmi.com. Nhưng mà tốt nhất thì các bạn có thể vào cái trang phong thủy zenmi.com, đường link ở dưới đây, hoặc các bạn vào fanpage của tôi là www.facebook.com/zenmi.masternam. Chỉ có fanpage đó là tôi sẽ đăng lên những cái tài liệu mà các bạn có thể vào xin, và tôi đưa hoàn toàn miễn phí, không lấy tiền nha các bạn, để cho các bạn biết được những cái nghi quỹ để mà tu hành cho nó đúng đắn. Trong cái thời gian này đó là sám hối và tu cái pháp gọi là pháp dược sư, đủ để các bạn có thể bảo vệ sức khỏe và tăng cường cái hệ thống miễn dịch của mình thông qua những cái phương pháp tâm linh như vậy. Nó sẽ đỡ hơn cho các bạn. Thì nghe tới đây thì có nhiều bạn nói nãy giờ ông này nói nghe khoa học mà sao giờ tới cái này nghe nó hơi mê tín, tại nghe niệm chú mà sao lại hết, sao lại có thể tránh được mấy cái chuyện đó. Thì tôi đã nói nãy giờ là mình đang nói dưới góc độ Phật pháp, nếu các bạn tin thì các bạn
Nghe không tin thì không nghe, không cần phải gì hết. Nhưng mà tôi biết trước các bạn sẽ hỏi cái câu đó, và cái điều này cũng chưa có ai giải thích. Việc liên quan giữa cái năng lượng về cơ thể cũng như là về cái truyền thống niệm chú của Kim Cang Thường thì nó có cái tác động thật sự như thế nào đối với cơ địa của chúng ta. Đầu tiên chúng ta sẽ xem một trong những cái video khoa học đã từng gây ra cơn bão về niềm tin về sự sống như thế nào, và video Series of Water của Masaru Emoto, nhà nghiên cứu về những hình thái của nước rất nổi tiếng ở Nhật Bản. Vừa rồi chắc các bạn cũng có nghe qua trong những năm vừa qua. Đó các bạn, thì đầu tiên chúng ta sẽ hiểu cái nguyên lý của nó trước khi chúng ta xem cái video ha. Đó, thì đọc cái bài viết này tôi sẽ đọc cho các bạn luôn. Đó, theo mô tả của trưởng nghiên cứu, các bước thí nghiệm là như sau. Thứ nhất, một giọt nước được cho tiếp xúc với một suy nghĩ nhất định, một ngôn ngữ, âm nhạc, một từ ngữ hay là một yếu tố vật lý nào đó. Sau đó, bước thứ hai, nó sẽ được nhỏ xuống khay thí nghiệm rồi bỏ vào tủ lạnh, đông thành một viên băng nhỏ, giống như mình làm nước đá mình uống vậy đó. Rồi trong phòng thí nghiệm với mức nhiệt độ giảm xuống còn âm 5 độ C. Nhà nghiên cứu sẽ lấy viên băng nhỏ này ra và nhanh chóng, ngay lập tức đặt nó dưới kính hiển vi, co gắn máy ảnh. Khi ánh sáng từ kính hiển vi chiếu vào thì nó sẽ khiến viên băng này tan chảy ra. Thì ở vị trí trên cùng của viên băng, nghĩa là cái chóp đỉnh của cái viên băng đó, thì sẽ một tinh thể nước nhanh chóng được tạo thành một cái hình gì đó, nhưng chỉ có thể tồn tại trong khoảng vài giây thôi, cho nên phải rất là lẹ để chụp được những khoảnh khắc đó. Những nhà thí nghiệm cần nhanh chóng chụp ảnh để bắt trọn được hình ảnh đẹp. Đó là những hình ảnh ở video sắp tới chúng ta xem ha. In 1995, Dr. Masaru Emoto was the first one to record musical impressions on water. In Dr. Emoto's laboratory, they presented water with different types of music, after which they froze the water and then under the microscope could clearly see the crystals that the water had formed. Here, we see crystallized distilled water before music is introduced. And now the transformation when it is exposed to Mozart. This is how water responded to Beethoven. And this is water's response to something more contemporary, Sting's Fragile. In this experiment, Dr. Emoto's researchers used a glass of Tokyo tap water, which seems to be unable to form crystals, and performed a test. Participants placed the glass in the center of their circle and sent gratitude to the water. Studying the water under the microscope, they started to see a crystal formation.
increased magnification showed the symmetry of the crystal, revealing how the tap water was transformed by the gratitude sent by the group. The crystal continued to grow, expressing the energies received. The tap water from Tokyo finally produced a beautiful crystal. It was interesting to see children so completely astonished after they witnessed the difference in Tokyo tap water, before and after they sent the prayer. Their mothers were kind of skeptical before this experiment. But afterwards, they said, "We really have to believe it." Love tremendously increases energy of water and harmony of water, while aggression, anger, decreases and totally reduce harmony from water. This is water exposed to compassion, and this to anger. Đó, như vậy đó các bạn thấy kỳ diệu không? Nghĩa là cái nhà khoa học này á, ông Masaru này đó, thì ông mới làm cái thí nghiệm về nước như thế này, và ông cho nhiều cái trạng thái tâm lý xung quanh một cái ly nước, và khi ông nghiên cứu những cái tinh thể nước nó nở ra đó, thì đối với cái nhóm hồi nãy mình xem, khi mà mọi cái đứa trẻ nó thể hiện cái lòng biết ơn, một cái lòng biết ơn, một cái lòng kính trọng và hướng vào cái ly nước đó, thì tự nhiên cái ly nước nó nở ra cái hình lục giác hoa tuyết, nhìn giống hoa tuyết các bạn, rất là đẹp. Và các bạn nhìn thấy cái hình này giống cái hình gì? Giống cái hình gì các bạn? Logo của Zinmi. Logo của Zinmi. Tới đây bắt đầu mà anti-fan vô hết hồn rồi. Nói ông Nam này ông nghiên cứu đến mức độ phân tử luôn để ra cái logo. Thực chất cái chân lý nó gặp nhau các bạn, nghĩa là cái logo của Zinmi nó cũng có cái ý nghĩa về sự từ bi, về lòng biết ơn, sự từ bi. Khi chúng ta biết ơn vạn vật xung quanh mình thì mọi vật nó sẽ biết ơn chúng ta. Khi chúng ta biết ơn thì chúng ta sẽ đối xử với chúng một cách hài hòa, một cách tự nhiên. Chúng ta cảm ơn gió, đất, nước, gió, lửa, cảm ơn từng bông hoa làm đẹp cho đời, cảm ơn những loài động vật rừng làm cho sinh sôi nảy nở ra, để chúng ta thấy chúng ta cũng vui mà, đúng không? Rồi nó làm cho cái hệ sinh thái nó quân bình cho chúng ta sống, nó hạn chế những dịch bệnh về những cái con khác, những cái con chuột đồng đi, nói nhiều quá thì cũng chết. Có những con săn con chuột đồng thì chúng ta mới có thể trồng lúa cày cấy được. Như vậy chúng ta chứng tỏ, chúng ta show ra cái lòng biết ơn, thì tự nhiên những cái tinh thể nước ở xung quanh chúng ta nó biến thành những hình dạng rất đẹp, và nó cuốn vào, nó có lợi cho sức khỏe. Điều này ông Masaru ông đã chứng minh. Chứ còn chúng ta đối xử, chúng ta tỏ ra những cái mà hận thù, những cái sân hận, những cái thích thú để mà giết hại, thì những cái phân tử này nó bị dao động rất là mạnh mẽ. Phân tử nước này nó biến thành những cái hình dạng nhìn rất là xấu, mà nhìn cái phân tử thôi mình cũng thấy nó ác, gọi là ác từ trong trứng nước là vậy đó. Nghĩa là nhìn vô mới thấy cái phân tử, mà thấy cái giọt nước đó nó ác. Mà nó do đâu? Nó do cái tâm của mình nó phóng chiếu ra. Nó do cái tâm mình nó phóng chiếu ra cái điều đó, nó tác động vào những cái phân tử xung quanh, mà ông mới đo được thôi là phân tử nước, chứ chưa đến những cái phân tử xung quanh mình nữa, mà mới đo được ở nước thôi các bạn. Nhưng mà cũng đủ để chúng ta có một cái luận chứng cơ bản. Mà các bạn biết trong người chúng ta 70% nó là nước và chất lỏng. Trong tế bào nó cũng có nước và chất lỏng, nên nhớ điều đó. Vậy điều gì xảy ra khi chúng ta niệm chú để chúng ta sám hối? Nghĩa là chúng ta quay lại, chúng ta biết ơn, chúng ta cảm thấy tội lỗi, và chúng ta cảm thấy xấu hổ, và chúng ta đưa cái lòng biết ơn của chúng ta vào trong những cái câu chú này. Mà câu chú nó là trung tính, nó không có tham sân si ở trong đó, và nó chứa những cái năng lực ẩn tàng của bổn tôn. Có nghĩa là những cái câu đó chỉ có bổn tôn là những cái vị nói ra cái câu chú đó biết với nhau, hoặc là chư Phật biết với nhau ý nghĩa đó thôi. Còn đối với mình câu đó là câu trung tính,
Có nghĩa thay vì nói tao ghét mày, tao yêu mày hay này nọ, thì nó mang cái tính tham sân si trong từng câu nói. Nhưng mà cái câu chú do chúng ta không có hiểu, nên chúng ta không có một cảm xúc gì với nó, cho nên nó là trung tính. Và nó đi kèm với một cái tâm của chúng ta. Khi mà cái tâm đó chúng ta thể hiện lòng biết ơn qua cái câu chú, nó sẽ phát huy được cái năng lực của câu chú. Ví dụ như câu chú Nam Mô Quán Thế Âm Bồ Tát hay Nam Mô hay là Om Mani Padme Hum, thì khi chúng ta niệm chú như vậy với một cái tâm từ bi tương xứng với lại Ngài Quan Thế Âm, thì lập tức nó câu dẫn những cái nhân duyên tốt, và nó làm cho cái năng lượng đó nó phát ra, nó làm cho 70% cái nước và chất lỏng trong cơ thể chúng ta nó biến đổi thành những cái hình dạng nó như cái tinh thể nước này các bạn. Nghĩa là nó rất đều đặn, nó đẹp, nó đều đặn, và nó có một cái sự tỉnh giác chánh niệm. Các bạn nhìn vào thấy nó đâu có mọc lung tung đâu, một các cảnh rất đều nhau, các bạn thấy không? Có nghĩa là nó có một cái sự tư duy, một cái sự tỉnh giác ở ngay cấp độ tế bào, chứ không phải là chỉ có mình không, mà chính mình tác động đến thân của mình, nó làm các tế bào của mình nó tự thay đổi, mà chính là cái nước trong tế bào nó thay đổi trước. Mà các bạn biết rồi, cái virus là nó vô nó làm đảo lộn tín hiệu, nó nhái cái tín hiệu của những cái thứ trong tế bào để nó ký sinh, để nó làm giả. Nó giống như cái hạng hóa trang vậy đó, nó vô nó làm cho cái tế bào hiểu lầm nó là một phần của tế bào, thì tế bào mới cung cấp cái chất dinh dưỡng cho nó, thì nó mới lấy cái chất dinh dưỡng đó, nó mới có năng lượng và nó mới sản sinh ra virus. Nó nhân bản nó lên, bởi vì virus nó không có tự lớn lên được, mà nó chỉ có thể nhân số lượng lên thôi. Các bạn nhớ nha, nó không thể tự di chuyển được, cũng không thể tự phóng to nó lên được, mà nó chỉ có thể nhân bản nó ra. Nó nhân bản nó ra thôi. Do đó nó cần năng lượng từ tế bào, bằng cách là giả tín hiệu để mà tế bào bị hiểu lầm và cung cấp dinh dưỡng cho nó. Cho nên trong cái thuyết của tôi là khi mà mình chánh niệm, mình tỉnh giác, mình niệm chú, mình sám hối như vậy, thì nước trong cơ thể mình thay đổi, trong dịch tễ tế bào mình thay đổi theo cái hướng rất là chỉnh chu như vậy, không có bị rối đầu này rối đầu kia. Thì lúc đó cái tín hiệu tế bào nó ở một cái chánh niệm. Khi virus nó giả cái tín hiệu gì thì cái tế bào này nó ngay lập tức nó phát hiện. Mà khi nó phát hiện có một thằng trà trộn vào rồi, giống như một cái người mà lăn xăng thì mình sẽ không có thấy được cái người trà trộn vô trong nhà mình. Cho nên những lúc tan gia bối rối, những cái lúc mà bận bịu thì mình hay bị sơ suất, bị trộm ví, bị trộm ví rồi bị cướp này nọ, là do mình sơ suất, mình không có chánh niệm. Chứ còn mà mình chánh niệm đứng yên mình quan sát thì thằng nào ra vô là mình biết nó có cái tình nghi rồi. Thì tế bào cũng vậy. Khi mà tế bào nó yên ắng trong cái lúc chánh niệm đó, trong cái lúc mình niệm chú, mình sám hối đó, những tế bào nó phát hiện được những cái tín hiệu lạ của virus, nó sẽ kêu cái thằng miễn dịch tới, là cái thằng tế bào miễn dịch đó, nó sẽ tới, nó giống kêu công an tới vậy. Tao thấy thằng này đáng nghi nè, mày vô mình xử đi. Thì nó vô nó phát hiện được, thì nó bắt cái con corona này, và nó bắt đầu cách ly nó với cái tế bào đó, và nó không cho con này nó lấy dưỡng chất từ tế bào đó nữa, và nó cách ly hoàn toàn cái con tế bào đó với những tế bào khác. Thì lúc đó cái bệnh nó từ từ nó thuyên giảm. Thì đó cũng là cái quy trình mà của các con người mà hiện giờ đang bị nhiễm bệnh và đã lành rồi các bạn. Thì nó cũng là một cái quy trình vậy. Khi cái tế bào miễn dịch của chúng ta nó phát hiện được và nó bắt đầu tạo ra một cái hệ miễn dịch để mà chống lại con virus đó, thì những người đó từ từ họ hồi phục. Và có những ca virus corona đã hồi phục rồi. Nhưng mà chúng ta biết được trước thì chúng ta tu hành trước, thì chúng ta làm tế bào chúng ta khỏe mạnh trước ngay từ bây giờ, bằng phương pháp là sám hối để bớt giảm đi những cái nhân duyên xấu nó cấu thành. Và chúng ta niệm chú như là Dược sư Lưu Ly Quan Nhân Phật để chúng ta cường thân kiện thể ở mức độ tế bào, thông qua cái việc nâng cấp cái sự chánh niệm của tế bào, để cho nó nhận biết được những cái virus, những cái gì đó nó thâm nhập vào cơ thể. Chúng ta phải có chánh niệm thì tế bào chúng ta mới có chánh niệm để mà phát hiện được những cái đó. Chứ còn chúng ta mà lăn xăng, tế bào chúng ta cũng lăn xăng như cái hình này. Và các bạn thấy không, nó không có đều nhau, nó rất là rối rắm. Thì lúc đó virus nó vô nó lợi dụng lúc mà tế bào của mình nó rối rắm thì nó càng dễ trà trộn vô nữa. Do đó những cái người nào mà
gọi là tung tin thất thiệt hiện giờ thì rất là ác. Họ rất là ác. Vì sao vậy? Vì họ tung những cái tin thất thiệt lên mà mang cái tính không có xây dựng, mà mang cái tính mà giúp cho làm cho mọi người á, những cái tin làm cho mọi người cảm thấy lo sợ hoang mang hơn. Thì lúc đó khoa học đã chứng minh khi chúng ta càng lo sợ hoang mang, khiếp đảm, thì cái hệ miễn dịch chúng ta bị yếu đi. Cộng với cái việc là chúng ta không biết tu hành, không biết sám hối như nãy giờ chỉ, thì tế bào chúng ta tự nhiên nó bị lơ là và nó càng dễ bị virus thâm nhập. Do đó những người tung tin giả thì ngoài mặt họ làm người khác lo sợ về tâm lý, và về mặt sức khỏe, thực chế về sinh học và cả về tâm linh luôn thì nó cũng không có tốt. Cho nên những con người tung tin giả thất thiệt mà không có tính xây dựng, không có đưa ra cái giải pháp, thì chính họ đang làm cho người khác bị sợ hãi. Và tôi nghĩ những người đó sớm hay muộn gì cũng sẽ bị sợ hãi, bởi vì nhân quả mà. Họ cũng sẽ bị sợ hãi ngược lại bởi những cái tin khác. Đó là một cái nhân quả nó lập luận như vậy. Cho nên trong thời gian này chúng ta nên đưa ra những cái thông tin tích cực và những cái phương pháp để mà giúp người ta an tâm hơn và người ta có cái để mà làm. Giống những phương pháp nãy giờ tôi dạy các bạn á, nó đâu có mê tín gì đâu. Các bạn làm đi, các bạn không bổ ngang, các bạn cũng bổ dọc. Còn đỡ đụng hơn đụng chuyện cái bị dính cái không cái bổ ngửa ra, nằm vật ra, lúc đó lại hối hận. Thà mình làm đi, nãy giờ những cái này mình có tốn tiền gì đâu, mình không có tốn tiền gì hết, đúng không? Mình không có tốn tiền gì, mình chỉ ngồi, thay vì mà 1 tiếng mình ngồi Facebook, mình ngồi chơi game. Bây giờ mỗi ngày mình lấy nửa tiếng ra, mình ngồi mình sám hối, rồi mình ngồi mình niệm Dược Sư Lưu Ly Quan Dương Phật cho nó đúng cái bài tập, đúng cái nghi quỷ mà tôi đưa ra đó. Ngày mất thêm nửa tiếng mà thay vì chơi game thì mình ngồi mình làm như vậy, mình có mất cái gì đâu, mình đâu có mất cái gì, đúng không? Mà mình lại không bổ ngang cũng bổ dọc nữa. Mà trong cái thời này lại cần cái điều đó. Cho đó đâu có gì đâu mê tín đâu. Tôi đâu có lấy tiền các bạn. Nửa tiếng một ngày sám hối rồi tu hành cho nó đúng. Rồi những cái việc khác thì chúng ta làm gì các bạn? Chúng ta làm những cái việc phước thiện để làm cái nguyên liệu cho chúng ta có phước đức để mà chúng ta vượt qua được cái cơn đại nạn này luôn. Hồi nãy là tu là công đức đó, còn bây giờ thì chúng ta, ví dụ ai không có khẩu trang thì chúng ta chia sẻ. Bạn bè chúng ta là những người dân, chúng ta mua nhiều quá thì chúng ta có thì chúng ta chia sẻ cho họ. Chúng ta đừng bán với giá cắt cổ. Tôi thấy rất là mắc cười, có những người bây giờ họ bán với giá cắt cổ như vậy, giá gấp 5-10 lần đó, mà nhà nước cũng ra tay rất là lẹ. Bây giờ nhà thuốc nào mà bán mà gấp mấy lần như vậy là bị tước giấy phép luôn các bạn. Làm rất là đúng, mình phải như vậy. Không thể nào dung túng cho những cái hành vi mà thấy người ta hoạn nạn nhưng mà mình hôi của gì như Thạch Sùng ngày xưa rồi. Đại học Thạch Sùng ai cũng thấy rồi. Cuối cùng có được gì đâu mà mình trong lúc người ta hoạn nạn mình lại đi lấy cái tiền đó, cái tiền máu của người ta mình lấy. Những người như vậy là nói thiệt luôn, tôi nghĩ chắc là họ sẽ bị bệnh đó. Nó sám hối đi là vừa rồi nhá, đừng có bao giờ tham như vậy. Bây giờ hoạn nạn mình giúp người còn không kịp thì mình đừng có đi hại người, mình đừng có trục lợi cho bản thân mình. Đúng không các bạn? Cho nên tôi rất khâm phục những cái người vừa rồi có khẩu trang mà đi phát cho mọi người đó, rất là hay các bạn. Và những cái tấm lòng đó nên được nhân rộng ra ở trong cái hoàn cảnh như thế này. Chúng ta phải cùng chung tay nhau để vượt qua, chứ không phải để mà cắt cổ nhau, lấy những cái đồng tiền dơ bẩn đó để phục vụ cho cái lợi ích của mình. Chắc gì coi như là ăn được đồng tiền đó mà qua dịch này được. Mình suy nghĩ ra mới mình sống như vậy, mình coi mình nghĩ mình có qua được không, đúng không? Mình suy nghĩ thứ hai, mình đừng làm những việc đó. Do đó trong khoảng thời gian này các bạn nhịn 1-2 ly trà sữa, 1 ly trà sữa nó thiệt bây giờ cũng 70 ngàn rồi, đúng không? Mình nhịn 4 ly là mình đã có gần 300 ngàn. Mình thấy cái tiền đó mình mua hộp khẩu trang mình đi phát cho người ta, đi phát cho mấy người nghèo thôi không có. Mình lấy cái đó là cái công đức, cái phước đức của mình nó còn hoài, nó còn hoài thôi đó. Rồi mình về mình tu hành có công đức nữa, vừa phước đức vừa công đức thì tự nhiên
mình sẽ có những cái nhân duyên nó tốt để mình vượt qua cái này. Ví dụ mình có bị bệnh đi chăng nữa thì mình cũng sẽ có được những cái nhân duyên tốt, mình sẽ gặp cái chỗ cơ sở vật chất tốt, tự nhiên cái nó có đủ đồ nghề để mà nó chữa bệnh cho mình, rồi gặp được bác sĩ có tâm. Nó những cái nhân duyên tốt cùng là bị bệnh như nhau, nhưng mà vô là lại có những cái nhân duyên tốt nó hỗ trợ mình để cho mình mau hết bệnh. Rồi một cái nhân duyên gì đó mà gia đình của mình bị bệnh nhưng mà gia đình mình không có bị lây chẳng hạn vậy, thì đó là những cái nhân duyên từ đâu ra? Từ lúc các bạn tu phước đức với công đức đó thì nó mới ra được cái chuyện đó, chứ không phải tự nhiên mà có. Do đó bớt thời gian một chút tu hành mỗi ngày, sám hối, trì chú, dược sư đi. Rồi mỗi ngày mình làm từ thiện, hoặc là mình tích góp một phần mình từ thiện, mình mua khẩu trang, hay là mình gửi từ thiện cho những người ta bị bệnh để ta vượt qua được cái đại dịch này. Chung tay nhau lại mà làm đi, đúng không? Hoặc là tự mình đi làm đi, mỗi người làm một chút mà cái xã hội cộng đồng nó tốt lên thì mình nên làm chứ, đúng không? Giúp được nước bạn mình cũng giúp đi, nhưng mà mình giúp trong nước mình trước. Rồi từ từ mình cái gì gần nhất thì mình làm trước, nó dễ nhất, tại nó dễ nhất, gần nhất là dễ nhất rồi. Mình làm trước đi, rồi mình có nguồn lực rồi mình làm ra, nên mình làm rộng ra. Đó là cái cách hay nhất để mà các bạn tu hành và giúp đỡ người khác. Như vậy, với những cái nhân duyên tốt như vậy thì tôi tin rằng những con người làm những việc mà tôi nói, bên cạnh những cái việc mà phòng chống theo thực tế của Bộ Y tế cũng như là những cái tổ chức y tế trên thế giới, để tất nhiên chúng ta phải tuân thủ, vì chúng ta muốn không bị bệnh thì chúng ta phải giảm cái nhân duyên mà. Thì trong đó những cái nhân duyên thực tế là việc tiếp xúc trực tiếp thì chúng ta phải giảm, chúng ta sao lại tăng được. Có những bạn mới nói là ôi sám hối chị chú vậy là đâu có sợ đâu, cho thầy quay bên Vũ Hán coi thầy có bệnh không. Nó vậy là không có hiểu về cái vấn đề nhân quả. Đã nói rằng là cái bệnh nó là do những cái nhân duyên nó tụ thành, nó gồm do cái việc tiếp xúc với lại bệnh nhân, những cái người bệnh lây từ người sang người, hoặc là tiếp xúc trực tiếp với lại những cái con nó mang bệnh đó, mà mình lại đi mình đụng vào những cái thứ đó thì có phải mình ngu không? Tại vì mình đã tạo một cái nhân duyên trực tiếp rồi. Như vậy thì để tránh cái bệnh này thì mình phải né được những cái nhân duyên trực tiếp mang đến, cả những cái nhân duyên về mặt tâm linh vô hình như thế này, thì mình sẽ phòng được cả hai bên. Và nên nhớ rằng cái nghiệp này nó không có biến mất, vì chúng ta đã gây ra, chúng ta phải trả. Đức Phật còn bị nhức đầu mà các bạn, bị nặng kim thương mã mạch mà ăn lúa ngựa, mà thành đạo rồi vẫn ăn lúa ngựa, do cái nạn ngày xưa, do cái nghiệp ngày xưa mình tạo, Đức Phật tạo ra, thời vẫn còn là các Bồ Tát. Như vậy thì chúng ta thấy được rằng là chúng ta hạn chế được đến mức tối đa khi thực hành những cái phương pháp này. Thì nếu như mà có bị đi chăng nữa thì chúng ta cũng đâu có gì hối hận đâu các bạn. Chúng ta mang những công đức phước đức này qua kiếp sau, đúng không? Thì qua kiếp sau chúng ta lại có một thân thể khỏe mạnh và một cái nhân duyên tốt để chúng ta tránh những cái dịch bệnh nó xảy ra trong những cái hậu kiếp. Như vậy làm không bổ ngang cũng bổ dọc, không bổ kiếp này cũng bổ kiếp sau, đâu có gì đâu mà phải lăng xăng, thông dong tự tại an lạc, làm những cái gì mà mình phải làm, có thể làm được, mà nó không mê tín, nó không có gây tác hại cho ai, mà nó chỉ có bổ thôi, bổ mình bổ người thôi. Thì mình nên suy nghĩ cái việc mình có nên làm hay không. Thì đó là về mặt cá nhân ha. Thì người nào mà muốn tu những cái pháp này á, sám hối cũng như là trì chú dược sư, thêm một cái pháp để chúng ta có thể phòng bệnh ở trong cái mùa dịch này một cách miễn phí, thì cứ vào cái trang Facebook của tôi là www.facebook.com/zenmi.masternam, hoặc là lên trang phong thủy zenmi.com. Tầm khoảng chừng cuối tuần sau đi thì nó sẽ đầy đủ những cái nghi quỹ cho các bạn, bởi vì tôi phải làm cho hình ảnh nó dễ hiểu chút xíu á, và nó ngắn gọn lại để các bạn có thể thực hành một cách dễ dàng hơn. Thì chắc là tầm cuối tuần sau sẽ có, nhanh nhất có thể, để cho mọi người hữu duyên có thể đau về tập hoàn toàn miễn phí nha các bạn. Để mà
bằng một cách gì đó có thể giúp đỡ mọi người trong cái hoàn cảnh này. Riêng về cái mặt mà về đất nước á, thì đây chỉ là lời khuyên thôi, chứ tôi không dám phê phán hay là cũng không dám kêu ai làm hết, các quan chức nhà nước làm. Nhưng mà đây là một cái lời giống như một cái lời tâm sự nhỏ nhỏ thôi. Đối với trong tâm linh đó các bạn, này nói về mặt kim can thừa thôi nha, còn mọi người tin hay không thì tùy. Thì để mà thực thi được những cái chuyện tạo ra virus hay là quản một cái bệnh gì đó thì có một cái loại ôn thần. Thì khi mà mình làm những cái lễ bái mà quốc thái dân an như vậy đó, thì những cái thế lực mà về Phật pháp á, về những cái chư thiên thiền thần á, thì họ cũng có cái sự sắp xếp với nhau để mà làm sao cho cái nhân duyên xấu đó nó nhanh nhất có thể, nó bớt đi được cái sự thiệt hại. Nó có cái chuyện đó, nhưng mà điều đó nó chỉ xảy ra khi nào? Khi mà lòng dân á, khi mà mọi người cùng muốn vượt qua cái chuyện này và cùng bày tỏ sự biết ơn và sự sám hối của mình và hồi hướng cái công đức tu hành của mình và công đức phước đức như hồi nãy tôi nói, để cho mọi người, cho cái đất nước nó tốt lên. Thì lúc đó những cái vị đại biểu của đất nước, vua chúa hay là thủ tướng trong mỗi thời kỳ chế độ khác nhau, mình nói chung chung vậy đây, những người đứng đầu đất nước đó, thì họ làm những đàn tràng đó giống như một cái công tắc để bật tắt cái ngọn đèn của công đức và phước đức của chúng sanh, của nhân dân ở nước đó, để mà nói lên với những cái chư thiên thiện thần, thì họ sẽ dàn xếp cái chuyện đó. Nhưng mà mình phải thật sự thành tâm và phải có cái tu hành, có cái công đức phước đức thì mình mới có thể làm cái chuyện đó được. Biết xưa giờ thì từ đời vua Đinh Lê Lý Trần tới bây giờ, tất cả các đời vua, đặc biệt là đời Lý, thì mỗi năm mà có hạn hán hay dịch bệnh thì các ngài đều làm những cái lễ gọi là lễ quốc thái dân an. Thì ngài đưa lên cái tượng hoặc là những cái chùa nổi tiếng thời đó rất là linh ứng, để chi? Để mà mình làm một cái đàn tràng ấy, mình làm cho quốc thái dân an đó. Cúng như vậy thì đời vua Lý Nhân Tông á các bạn, có một cái sự tích là vào mùa thu á, là cứ mưa hoài mưa hoài thì mất mùa các bạn, thì dân rất là khổ. Thì ngài mới thỉnh một cái tượng là tượng pháp dân về để mà ngài cung kính lễ bái, thì trời liền dừng mưa và bắt đầu vụ mùa bội thu trở lại. Thì ngài mừng quá, ngài mới vô, ngài mới cúng thêm nữa. Và mỗi lần mà có cái việc hạn hán lũ lụt thì ngài ứng theo lòng dân. Thì lòng dân sau khi mà nghe ngài mà làm vậy xong thì họ cũng sao? Họ cũng phát tâm, họ tu hành và họ ăn chay trong cái tháng đó. Thì tự nhiên là vụ mùa nó bội thu, thì tự nhiên cái vụ mùa nó bội thu lại, dân nó mừng quá trời luôn các bạn. Và nói ra cái này không phải nói là để mê tín, thực chất trong kinh Phật các bạn, chuyện của Đức Phật Thích Ca thì có một câu chuyện mà thành Tỳ Xá Ly. Thì câu chuyện thành Tỳ Xá Ly này á, là nó bị hạn hán, và ông vua ở trong đó thì ông cũng muốn mời Đức Phật, để nghe Đức Phật là người có thần thông rất là mạnh, chế ngự được quỷ thần gì đó. Thì ngài mới thỉnh Đức Thế Tôn về. Thì Thế Tôn mới đem cái tăng đoàn về nha, chứ không phải ngồi hô biến cái xong. Đem tăng đoàn về, ngài xem xét và ngài cũng nói với lại cái dân xung quanh đó, và bắt buộc là thái tử phải đi cùng với ngài, và xung quanh đó ngài đọc kinh, ngài niệm chú gì đó, thì cùng đi xung quanh cái thành đó, là bắt thái tử phải đi luôn. Và dân xung quanh cũng phải làm những cái nghi quỷ, đặc biệt là phải phát cái tâm từ bi, và thực sự là phải muốn khao khát hết cái hạn hán đó, hết cái nạn dịch hạn hán đó, và phải phát cái tâm từ bi yêu thương lẫn nhau ra, và với cái lòng biết ơn đối với mọi thứ xung quanh mình. Thì lúc đó Đức Phật mới hành cái pháp đó là đi nhiễu xung quanh cái thành Tỳ Xá Ly đó cùng với thái tử của quốc vương đó. Thì sau khi nhiễu xong như vậy thì bắt đầu như là hạn hán nó bớt, và ngày hôm sau nó mưa.
mưa tầm tã luôn. Nó mưa và nó rửa trôi hết tất cả những cái hư cấu ế, nó rửa hết những cái đó, rồi nạn dịch nó cũng bớt, rồi hạn hán nó bớt, và chẳng bao lâu, trong vòng nửa tháng hay tháng gì đó thì nguyên cái thành đó nó hồi phục trở lại. Và Đức Phật không ngồi đó để hưởng thụ cái sự vinh danh, mà Ngài rời thành Tỳ Xá Ly để đi thuyết pháp ở chỗ khác. Đó, từ đó chúng ta thấy được rằng các bạn, cái việc mà lập đàn tràng cầu quốc thái dân an đó là một cái việc rất cần thiết. Thứ nhất, nó sẽ làm an lòng dân. Làm an lòng dân từ xưa đến giờ là vậy. Vì dân thấy được rằng là có một cái lễ như vậy để làm cho đất nước thái bình, cầu cho mưa gió thuận hòa. Tuy nhỏ nhỏ thôi thì những cái đời vua Lý Nhân Tông thì làm những cái lễ lớn ở cái chùa, mấy cái chùa lớn tứ pháp, pháp Dân, pháp Vũ, pháp Lôi, pháp Điện á. Ở ngoài ai ở Bắc Ninh hay ở Hà Nội chắc biết những cái chùa này, hay ở Hưng Yên chẳng hạn. Thì cái truyền thống tứ pháp này đó cũng bắt nguồn từ Phật giáo. Đó là những cái người mà chủ quản về mưa gió thuận hòa, và rất là linh ở Việt Nam, đặc biệt là thời nhà Lý. Những cái thời mà rất là mộ Phật, thì mỗi lần hạn hán hay dịch bệnh thì tất cả các vị vua thời đó thì đều dân cúng và làm những cái lễ quốc thái dân an ở những cái chùa cổ như vậy. Thì cái lễ quốc thái dân an nó không cần phải nó phải xa xỉ nó gì hết các bạn, không cần. Những người đứng đầu đất nước họ chỉ cần một nén nhang, không cần đốt nhiều. Những cái mâm ngũ quả bình thường, không cần phải quả đắt tiền cherry này nọ đâu, không cần. Quan trọng nhất là nói lên cái tâm tư nguyện vọng của đất nước, rằng là mong muốn cho cái đất nước mình mưa gió thuận hòa. Vì các bạn biết một cái nguyên nhân là con corona đó, con virus corona đó, nó ở trong những cái loài động vật có vú giống như dơi hay những loài chim lạ trong hang động, nó mang cái tính âm hàn. Do đó cái con này nó rất là sợ những cái nơi mà có dương khí mạnh, nắng nhiều, hanh khô, độ ẩm không quá cao. Do đó thì cái muốn hạn chế nó đó thì chúng ta phải có những cái môi trường khí hậu nó không quá ẩm thấp. Mà muốn như vậy thì chúng ta một phần là theo dõi thời tiết, thứ hai nữa là mình cầu những cái lễ quốc thái dân an như vậy mình dâng lên. Thì ngay cả cái thời Đức Phật các bạn, thì Đức Phật cũng đã làm những cái việc này, cho nên nó không có gì là mê tín cả, mà nó đến từ một cái nhân quả rất khế hợp. Nghĩa là nhân dân và vua tôi đồng lòng để mà vượt qua một cái hạn hán dịch bệnh bằng cách tự họ làm ra những cái công đức và phước đức. Thì đó mới là cái nguyên liệu để cho Đức Phật làm được những cái đàn pháp như vậy, chứ không phải tự nhiên Đức Phật biến là cho khỏe cho bắt đi nhiễu dòng làm cái gì, đúng không? Và Đức Phật đang sử dụng chính cái công đức và phước đức của cái dân trong thành đó để mà làm cái chuyện đó, chứ không thể nào tự nhiên mà không có mà cho được hết, không bao giờ được. Cho nên là mình phải hiểu được cái góc độ thần thông với góc độ muốn có phải cho. Mà có là có cái gì, là có được cái sự nguyện vọng vượt thoát và cái tu tập của mỗi người ở trong cái đất nước đó, của một cái địa phương đó. Họ cùng nhau tu tập, cùng nhau hồi hướng, và những người đứng đầu địa phương đó, đất nước đó, họ làm những cái đàn pháp như vậy để cầu cho quốc thái dân an, không xa xỉ, không lố lăng. Đơn giản là mình nói, mình tâm sự, nói cho con mưa thuận gió hòa nha, để cho virus nó đừng có nó lan ra, chẳng hạn vậy đó. Đã có những cái môi trường thuận lợi để mà mình kiểm soát được cái dịch bệnh là mừng rồi, đúng không? Đừng có mưa quá nhiều và đừng có nắng nhiều quá, mà mình điều hòa sao cho mà thế gian này nó tốt, cái đất nước này mưa thuận gió hòa, khí hậu nó làm sao để mà nó có thể làm cho mình khống chế được cái con virus này. Nó cũng giống thời kỳ xa, Việt Nam mình cũng là một trong những nước mà đứng đầu đó về cái việc mà hạn chế xa đó. Một phần là cũng gì, cái con xa nó kỵ nắng, nó kỵ cái nhiệt, nó kỵ cái khí hậu của mình. Nhưng mà năm nay thì Hà Nội này nọ thì có những cái biến đổi khí hậu nó rất là bất thường. Do đó thì lời khuyên của tôi là nên làm những cái lễ quốc thái dân an như vậy và hướng người ta đến cái sự tu tập, nó mang cái tính nhân quả, nó tốt, tích cực, thì cái việc lập đàn pháp nó mới có hiệu quả. Quốc thái dân an có nhân có quả đàng hoàng, chứ không phải mê tín. Thì chúng ta nên tránh xa những cái chuyện này. Không
phải tự nhiên đâu, nhiên cái lên cái mướn mấy cha thầy bùa lên cái xong cái lập đàn khơi khơi vậy mà dân ở đó không có tu hành, không có biết yêu thương nhau, không có biết cùng nhau vượt qua bán khẩu trang giá cắt cổ, thì tất nhiên cái đàn pháp mà đắt tiền cỡ nào chăng nữa cũng không bao giờ linh ứng, đúng không các bạn? Nên hiểu như vậy ha. Nghe cho rõ, đọc cho kỹ lời tôi nói. Mất công lại nói cho mình tôi là mê tín này nọ. Biệt là cái tượng Pháp Vũ và cái tượng Pháp Dân ở Hà Nội với lại Bắc Ninh, nên có những cái đàn pháp ở đó. Thì hồi nãy là làm sao để tu hành sám hối nghiệp sát, rồi cái về đất nước, và cái thứ ba nữa là về cái tầm quốc tế thế giới, mang cái tính lâu dài và để cải thiện cái dịch bệnh của loài người ở trong tương lai. Và ngay cả hiện tại thì chúng ta nên để ý đến vấn đề biến đổi khí hậu cũng như là vấn đề mất cân bằng sinh thái. Chúng ta vì cái lợi ích bản thân mình và của nhân loại nói chung thì chúng ta khai thác quá nhiều về tài nguyên thiên nhiên. Chúng ta nên cân đo đong đếm lại những cái tài nguyên khi chúng ta khai thác nó ảnh hưởng thế nào đến đời sống sinh vật ở đó, nó ảnh hưởng đến tổng cái sự sống cân bằng ở đó hay không. Và khi chúng ta xài những cái điện thoại như thế này, bản thân tôi xài nha các bạn, tôi cũng cảm thấy có lỗi nữa. Bởi vì tôi biết để có được cái điện thoại này nó phải sử dụng những cái hóa chất, những cái đồ mà nó khai khoáng và nó đang mất đi cái sự cân bằng sinh thái. Thì hy vọng trong tương lai chúng ta là những người tiêu dùng có trách nhiệm với lại hệ sinh thái và sự cân bằng của trái đất. Nếu như chúng ta phát hiện được những cái tin tức mà cái nhà sản xuất đó họ để sản xuất ra một cái gì đó mà họ phải tàn phá thiên nhiên, thì chúng ta nên có một cái tiếng nói để buộc họ tìm những cái phương pháp khác. Thà chúng ta xài đồ nó mắc một chút, nhưng mà bằng những cái phương tiện nó khai thác sao mà cái nguyên liệu đó nó không tổn hại đến thiên nhiên đó, thì nó vẫn tốt hơn. Bởi vì giờ chúng ta có bị bệnh dịch, chúng ta cũng trả giá gấp đôi. Giống dịch SARS thời đó là bay gần 150 tỷ đô thế giới, ở Đông Nam Á bay gần 25 tỷ đô đó các bạn. Thì nó có đáng hay không? Chúng ta suy nghĩ cái chuyện đó, chưa kể bị mất mạng nữa. Do đó chúng ta hãy là người tiêu dùng có trách nhiệm, không chỉ là người tiêu dùng thông minh, mà là người tiêu dùng có trách nhiệm, có trí tuệ với cái trái đất này, với cái mạng sống của chúng ta, với gia đình, với địa phương của chúng ta, với đất nước chúng ta, với mọi cái cá thể trên thế gian này. Bởi vì mọi thứ nó đều liên quan tới nhau hết. Rồi giảm bớt rác thải này nọ. Nhìn cái con hải cẩu nó mắc vô lưới, rồi mắc vô mấy cái rác, các bạn, nó ăn rác, nó sống mấy con mòng biển cũng vậy, rất là tội nghiệp ha. Đó, chúng ta hạn chế xả rác này nọ đã giúp cho cái cộng nghiệp của cả thế giới nó tốt lên. Trong tương lai con cháu của chúng ta là người hưởng cái chuyện đó. Vì chúng ta đã giảm được cái thời gian dịch bệnh nó tái xuất hiện. Dù 30 năm nó thành 50 năm, nó thành 60 năm, 80 năm, 100 năm nó mới có đại dịch một lần. Hoặc là nó biến mất luôn, hoặc là nó có dịch mà dịch nhẹ chẳng hạn vậy. Giống như sốt bình thường thôi. Những con người sốt bình thường, người trái đất nó sốt bình thường vậy đó. Đừng có bắt nó sốt với kiểu mà sốt cao như vậy mà nó tiêu diệt loài người như vậy thì nó không tốt chút nào, đúng không? Thì chúng ta sẽ giảm được những cái đại dịch, chúng ta tăng được tuổi thọ của con người, chúng ta hài hòa và làm cho có cái nguồn lực tự nhiên nó dồi dào và không bị phá hủy. Đó các bạn, thì một trong những cái để mà có thể giảm thiểu dịch bệnh theo mặt tâm linh nữa đó, bên truyền thống Kim Cang Thừa thì có ngài Liên Hoa Sanh. Đây là ngài Liên Hoa Sanh, gọi là Padmasambhava. Thì ngài có một cái pháp chuyên trị những cái loại dịch bệnh và hạn hán, đó là pháp phổ ba Vajrakilaya. Đó là hình ông này nè, thì các bạn nào có nghiên cứu thì sẽ biết. Đó, thì cũng có một cái tích là ngài đến cái vùng đó thì cái vùng đó có hạn hán dịch bệnh, thì dân vùng đó là cầu xin và cũng rất là quyết tâm vượt qua cái cơn dịch bệnh đó. Thì ngài dùng thần thông rất là nhiều kiểu nhưng mà vẫn không có hết cái hạn hán dịch bệnh. Thì sau đó ngài mới kêu là gọi mấy cái người thầy của mình ở bên Ấn Độ, thì hỏi là có cái pháp gì để mà có thể trấn áp được dịch bệnh này không. Thì bên đó mới gửi một bộ kinh, là bộ kinh Vajrakilaya, là pháp phổ ba. Thì bộ kinh nó vừa mới đến biên giới của cái nước đó là nó dịch bệnh là hạn hán nó giảm bớt rồi các bạn, cho đến khi nó tới tay ngài Liên Hoa Sanh. Ngài Liên Hoa Sanh sau khi luyện xong cái đó, trong vòng 1 tháng tất cả dịch bệnh hạn hán đều tiêu trừ.
Đó. Và giải thích này cái góc độ đó là góc độ tâm linh, là do người dân xung quanh đó họ quá đau khổ và họ quá muốn có sự giải thoát khỏi cái dịch bệnh hạn hán đó, cho nên là Ngài Liên Hoa Sanh Ngài đã hướng dẫn những người đó tu hành, rồi cũng chính Ngài cũng tu hành cái pháp đó thì mới có thể giải quyết được cái dịch hạn hán đó về mặt tâm linh. Chưa kể những cái mặt khác do cái nhà nước thời đó họ quản lý về dịch bệnh nữa. Nhưng mà đang nói ở góc độ tâm linh Phật pháp thôi. Đó thì tôi cũng có thiết kế một cái cây phổ ba riêng do Ngài Liên Hoa Sanh Ngài mặc khải cho. Thì do chính Ngài Liên Hoa Sanh Ngài cho kích thước và cái hình dáng ở trong đại định. Và thưa các bạn, thì cái cây phổ ba này là một cây phổ ba duy nhất cho Ngài Liên Hoa Sanh khai thị về kích thước, hình dáng, màu sắc, tất cả đều phải đúng chuẩn hết. Và cái cây này là không có được bán, cho nên người nào hỏi mua tôi thì tôi cũng không bán, và có đăng ký bản quyền hết rồi. Để chi vậy? Để tránh cho những người khác ăn cắp và thương mại quá nó, chứ không phải để giữ bản quyền cho riêng bản thân mình, mà là đăng ký bản quyền để người khác không được bán cái này, bởi vì cái này không bán được, hại cho cả người bán luôn, vì không có đủ gánh đâu. Cái này nó là một cái pháp khí rất là đặc biệt các bạn. Do đó thì tôi chỉ làm ra để chỉ dùng riêng cho những cái pháp đàn liên quan đến những cái sự kiện lớn mà thôi, chứ không bán. Hỏi tôi không bán, cũng không bán bản quyền để cho các bạn sản xuất hàng loạt được nha. Đó, thì mới tiết lộ được một nửa cái cây dao thôi, rồi là khi nào có xong thì tôi sẽ cho các bạn thấy nguyên cái cây dao tùy duyên. Tại cái này không có bán cho nên không có cần phải show up ra nhiều, đúng các bạn. Nếu có thì tôi sẽ cho các bạn thấy một chút. Đang đúc thì hy vọng là trong thời gian sớm sẽ có, bởi vì nó hơi có nhiều cái chi tiết phức tạp và nó rất là tinh xảo. Thì hy vọng rằng là những người hữu duyên với tôi thôi nha, là những cái bạn fan đang theo dõi tôi thường xuyên, và những người mới thì tôi cũng không có nhờ được nhiều, thì các bạn có thể tu hành các công đức phước đức của các bạn hồi hướng cho tôi, để tôi nhanh chóng luyện ra được cái pháp phổ ba. Hy vọng một phần sức lực nhỏ nhoi của mình có thể ảnh hưởng được một chút về cái dịch bệnh này, chứ cũng không có phải thần thông gì cao siêu đâu các bạn, bởi vì đó là nhân quả. Khi các bạn có tu hành, có công đức hồi hướng cho tôi thì tôi mới có thể luyện thành cái này được, cho nên điều này cũng phụ thuộc vào các bạn. Nghĩa là mình có tâm mong cầu, mình có một cái công đức, mình tu hành thật sự thì mình mới có thể đem cho tôi được, cho 10 phần các bạn cho tôi được 1 phần. Thì tôi sẽ cố gắng để mà làm cái việc đó. Tất nhiên những việc này là đều đâu không phải là tiền bạc, mà nó là cái công đức tu hành vô hình. Nhưng mà tôi cảm nhận được những cái chuyện này và tôi rất vui, vì trong thời gian vừa qua thì các bạn cũng đã nghe lời tôi và làm việc phước thiện rất nhiều. Trong cái chiến dịch Bách Gia Thiện Thư này cũng đã tới gần hơn 50.000 bức thư làm việc thiện rất là nhiều, và có hồi hướng công đức để mà làm cho xong cái bộ Điện Hoàng Thần Tài, cũng như là những cái công việc phước thiện khác cho xã hội. Tôi xin cảm ơn các bạn rất nhiều đã làm những cái chuyện đó, tin tưởng Tenbi, tin tưởng tôi và làm những cái chuyện đó. Cái pháp phổ ba Vajrakireya này có thành công hay không chính là nhờ sự đồng tâm tu tập của mọi người, không cần phải là đàn đúng tụ tập gì hết. Mình tự ở nhà mình tu hành riêng lẻ gì vậy đó, rồi mình hồi hướng thôi, mình hồi hướng công đức này, hồi hướng cho ông Nam, ông có thể luyện được cái cây phổ ba này, luyện được thành công cái pháp này để mà một phần trợ giúp để mà dịch bệnh nó có thể được hạn chế một cách nào đó về mặt tâm linh. Đó, thì mình suy nghĩ như vậy thôi, đơn giản chứ không phải mê tín hay gì hết. Hồi nãy giờ các bạn cũng đã nghe hiểu. Và cái này là cái chuyện bên lề ha các bạn. Theo cái góc độ mà phong thủy với các bạn, thì các bạn hãy nhìn cái bản đồ này, các bạn sẽ thấy tôi muốn nói về đập Tam Hiệp. Vũ Hán rất gần đập Tam Hiệp. Đập Tam Hiệp nó nằm ở Di Lăng, là cái nơi ngày xưa mà Lục Tốn mà đánh Lưu Bị đó, đốt quân của Lưu Bị đó, thì cái đập Tam Hiệp này nằm đó. Và cái phần khúc sau của nó đó là chính là Vũ Hán, và nó đi ra cửa biển. Thì các bạn nhìn được trên cái bản đồ trên vệ tinh xuống, các bạn sẽ thấy nó giống như là một cái con rồng nhỏ vậy đó, thực chất không nhỏ mà nó rất là dài. Nó gọi là sông Trường Giang. Đó là Tào Tháo xuôi dòng Trường Giang đánh Đông Ngô, thì Chu Du Gia Cát Lượng ra nghênh chiến. Đây là cũng là cái sông Trường Giang đó. Cái cách Vũ Hán 80 km hồi nãy tôi nói luôn, đó là Trận Xích Bích.
Thì tại sao tôi lại nói cái đập Tam Hiệp này các bạn? Bởi vì theo tôi thấy thì cái đập Tam Hiệp này nó không có còn theo tự nhiên, và nó cũng là một cái nguy cơ về cái mặt phong thủy, một cái nhân duyên xấu nó hội lại để nó tạo thành một cái dịch hạn hán và một cái dịch bệnh. Thì cái con sông Dương Tử này, Trường Giang này là nó chảy ngang, nó cắt ngang Trung Quốc, khác cái sông Mekong là chảy trên xuống, nó là chảy ngang đất nước Trung Quốc để nó ra cửa biển, mà có đi ngang qua Vũ Hán. Thì nó đặt ở Di Lăng, thì phía bên Vũ Hán nó bị ít nước lại, và con sông nó bị nó không giống ngày xưa nữa, cho nên nó gọi là giống như là chặt đứt long mạch đó các bạn, chặt đứt cái con sông. Nó giống cái con rồng mà mình chặt đứt nó ở giữa người vậy đó, thì nó không tốt. Bởi vì theo góc độ tâm linh mà tôi biết được khi dùng tuệ nhãn quán chiếu, cái này là theo góc độ mà Kim Cang Thừa nha, người nào mà tu thì biết, các bạn mà có thể các bạn không tin, nhưng người góc độ phong thủy và tu hành đó, thì mình dùng tuệ nhãn mà nhìn thấy ở cái con sông Dương Tử Trường Giang này nó có một cái con rồng, nó có một cái con rồng, và con rồng này đó nó chủ quản về thời tiết và cũng như là về bệnh tình. Nó là một cái con, ngày xưa nó là một con thiện thần, một con rồng thiện thần. Như các bạn biết ngày xưa khi mà Tào Tháo xuôi dòng Trường Giang Dương Tử để mà quýnh Đông Ngô, thì Chu Du Gia Cát Lượng ra quýnh cái trận xích bích rất là lớn và cách Vũ Hán 80 km. Thì nó cũng có một cái trường hợp là quân Tào Tháo bị bệnh dịch. Thì nhiều người giải thích là do là không quen thủy thổ mà do bị bệnh dịch, nhưng mà thực chất là nó khác. Cái không quen thủy thổ nó khác so với cái việc là bị bệnh một cái dịch rất là lớn, và quân Tào mất nhuệ khí là vì cái bệnh dịch đó, chứ không phải là vì cái trận lửa đó, cái trận lửa xích bích không phải, mà đã trước đó là bị cái dịch đó rồi. Thì theo góc độ tâm linh các bạn, con rồng á nó chủ quản về nó chủ quản về mưa gió thuận hòa, và có một con số con rồng á nó chủ quản về về dịch bệnh, để nó làm cân bằng lại, giống như nó tạo ra con virus mà mình không biết lý do tại sao cái nguồn gốc virus tạo ra, và nó tạo những cái nhân duyên xấu để tạo ra một cái dịch bệnh. Khi mà có một cái xu thế gì đó nó làm mất cân bằng môi trường ở trên cái con sông Trường Giang đó, thì quân Tào xuống chém giết nhiều quá, mang cái sát khí quá nặng, thì cái con rồng này ngày xưa đó nó gây một cái bệnh dịch đó. Đặc biệt dân Đông Ngô không có bị, nghĩa là cái phần phe Vũ Hán á, này nọ thì không có bị đó, mà phía Tào Tháo từ phía Bắc á, thì nó lại bị, để nó bảo vệ cái sự cân bằng của nó, không cho ai xâm phạm Giang Đông, ý là vậy. Nghĩa là cái con rồng này nó là một hộ thần của cái tỉnh Giang Đông đó, trên con sông Trường Giang. Nhưng mà cái việc mà làm cái đập Tam Hiệp nó giống như là cắt ngang cái con rồng đó, và nó làm cho cái khí hậu xung quanh nó bị ảnh hưởng, đồng bằng đất xung quanh nó cũng bị ảnh hưởng đó, và nó đem lại những cái điều không tốt đến cái vùng đất đó. Thì điều này là Trung Quốc nó cũng đã công nhận công khai, và nó đang xử lý những cái vấn đề về cái đập Tam Hiệp đó. Và đây cũng là một cái để mà mình có thể liên hệ tới. Và khi con rồng này á nó nổi giận, tại cái con sông nó đang ở xưa giờ mà khi mình làm như vậy đó thì nó tích lũy một cái sự oán hận của nó, cùng với cái việc mà giết thú rừng này nọ nhiều quá, đặc biệt là loài rắn, nó có rất quan hệ với loài rồng. Và có biết corona này nó cũng từ dơi và rắn nó ra, nó cũng là một cái sự trùng hợp đó các bạn. Không biết nhân duyên nó sao mà nó sắp xếp rất là hay. Thì cái con rồng này nó tạo ra những cái nhân duyên xấu. Tôi nghĩ sắp tới nữa sẽ có cái hạn hán, ở bên cái Vũ Hán đó. Và cái hạn hán nó tới thì nó sẽ ảnh hưởng luôn cái đập Tam Hiệp, nó sẽ dễ bị nứt. Do đó các nhà khoa học bên Trung Quốc cũng đang làm cách nào để mà tranh thủ chỉnh sửa đó, nhưng mà đang bị cái dịch này, không biết có quan tâm cái đập đó hay không. Nhưng mà tôi rất là lo vì cái đập Tam Hiệp đó, mà trong trường hợp xấu nhất người ta tính toán mà nó bị vỡ đó, thì nó có thể là giết mấy trăm triệu dân là chuyện bình thường, nó cuốn ra biển hết luôn. Nó ghê lắm các bạn đó, tại vì nó muốn trả lại cái sự cân bằng cho cái vùng đó nè. Bởi vì cái sông Dương Tử là nó nuôi sống cái dân Hoa Hạ đó, là dân Trung Quốc đó, là mấy ngàn năm nay rồi. Mà tự nhiên mình cắt đứt cái đó thì nó không có tốt, và nó tạo ra hạn hán, dịch bệnh. Sắp tới các bạn cũng sẽ thấy có những cái hạn hán, có những cái dịch bệnh khác cũng bên cạnh cái dịch bệnh này đó.
để nó trả lại cái sự cân bằng, một cái tín hiệu cho cái hệ sinh thái bên đó nó cân bằng trở lại. Đó là cái bên lề của mình. Người nào mà học về kim can thừa cũng sẽ biết loài rồng là loài có thể gây bệnh. Thậm chí bên Đại Thừa là Thiền Tông á, của bên Phật giáo Đại Thừa thì Thiền Tông thì có ngài Lục Tổ Huệ Năng. Ngày xưa bên Trung Quốc đó, ngài cũng đi hàng phục một con rồng, mà bạn nào đọc truyện Lục Tổ Huệ Năng Hàng Long rồi cũng biết đó, ngài có hàng phục một con rồng mà chuyên gây bệnh ở một cái chùa. Và cái chùa đó họ xây trên một cái đầm, mà cái đầm đó ngày xưa á, là của một con rồng nó lâu năm nó sống, nhưng mà không ai tin hết. Nghĩa là sư thầy mà vô quy y là ai ở trong đó cũng bệnh. Đến lúc mà thỉnh cái ngài Lục Tổ Huệ Năng về thì ngài nhìn là ngài biết ngay có một cái con rồng ở đó. Mà các bạn biết rồi, ngài Lục Tổ Huệ Năng ngài là Thiền Tông và để lại cái nhục thân xá lợi đàng hoàng, nên ngài không có nói xạo. Và ngài hàng phục được con rồng đó thì ngay lập tức trở lại bình yên, là cái chỗ chùa đó thì nó lại bình thường lại. Và chuyện này có ghi trong sử sách. Cho nên cái chuyện con rồng nó gây bệnh đó, là nó có thiệt. Và tôi nghĩ Rồi một cái thú vị nữa về Vũ Hán và cái sông Trường Giang này á các bạn, sông Dương Tử này á, là các bạn ai xem Hán Sở Kiêu Hùng rồi cũng biết. Thì Hạng Vũ là một đại anh hùng, ngày xưa là khởi nghĩa ở Cối Kê. Sau này thì khi mà bị Lưu Bang đâm sau lưng á, thì bị bà đại bại ở sông Âu Giang, là một cái chi lưu của sông Dương Tử là sông Trường Giang này đó. Thì ông ấy thất thế, ông tự tử ở cái bờ Âu Giang đó các bạn. Rồi cũng liên quan tới Vũ Hán luôn, nếu các bạn nhìn bản đồ. Mà Tây Sở Bá Dương là có một câu khẩu hiệu là diệt Tần tất Sở. Tại ngày xưa là nước Sở là cả dân là đi tự tử hết khi mà quân Tần vô phá, cho nên có một cái uất hận rất là lớn. Do đó thì có một lời nói rằng là diệt nước Tần chắc chắn phải là nước Sở, và sau đó ứng nghiệm vào Tây Sở Bá Dương Hạng Vũ. Như vậy chữ Vũ này nó cũng có liên quan tới cái ông này chứ không phải không. Mà ai tinh mắt thì có thể đoán ra. Diệt Tần tất Sở, vậy diệt cái gì thì tất Vũ. Các bạn cứ suy nghĩ. Một số bạn đã hiểu ra là các bạn đang bị dính vào cái mê tín bùa chú, rồi những cái hình nhân thế mạng. Thì có một bạn, các bạn đó nói rằng là mẹ đi năm nay thì thấy Thái Bạch Chiếu. Sao Thái Bạch Chiếu? Chắc tuổi Ngọ, cho nên là đi cái ông thầy cúng gì đó, và ông nói là phải đốt 3 cái hình nhân thế mạng là bao nhiêu, gần cả chục triệu hay gì đấy. Nhiều bạn cũng bị như vậy, hình nhân thế mạng rồi bùa thế mạng cái gì đó, là đốt xong cái này là xong, là không có bị gì hết. Thì tôi không nghĩ cái đó nó đúng. Bởi vì theo nhân quả nghiệp báo, các bạn gây một cái ác nghiệp trong quá khứ thì chắc chắn trong nghiệp trong hiện tại hay tương lai các bạn phải trả. Đức Phật còn vậy mà, bị nạn kim thương mã mạch, bị đứt chân, rồi bị ăn lúa ngựa, rồi bị nhức đầu, thì làm sao mà mình tránh được. Do đó cái ác nghiệp nó chỉ là tạm hoãn lại. Nếu các bạn chịu khó tu hành các cái công đức phước đức nãy giờ tôi kể, nó sẽ giãn ra cái nhân duyên xấu, nó chưa tạo thành cái quả, để bạn có đủ thời gian các bạn tu hành, các bạn đắc đạo. Rồi lúc đó các bạn đủ sức chịu đựng rồi đó, để các bạn mới có thể trải nghiệm nó thoải mái, mà tâm chúng ta không có vướng bận. Lúc đó sắc là không là sắc đó, nó mới đúng. Chứ còn cái việc mà chúng ta bỏ mấy đồng tiền ra chút xíu, mà dù có 1 triệu, 2 triệu hay 10 triệu thôi, mà chúng ta mua được cái mạng của mình, thì chuyện đó nó không bao giờ có, nó không có hợp nhân quả. Mình làm bao nhiêu cái ác nghiệp mà mình lại muốn trốn tránh bằng cái 3 cái hình nhân giấy chỉ với giá 10 triệu. Tôi nói các bạn, cái pháp hình nhân thế mạng là có thiệt về mặt tâm linh. Nó có, nhưng mà nó chỉ giúp chúng ta trốn tránh tạm thời, không thể nào mà trốn hết cuộc đời. Cho nên cam kết mà guarantee trọn đời 100% không bao giờ có, và cái người đó đang là xạo. Và thật sự luôn, cái giá để mà làm một cái hình nhân đó nó tương đương với cả một cái gia tài, hoặc đánh đổi một nửa cái tuổi thọ của các bạn để làm cái chuyện đó, chứ không thể nào mà có 10 triệu được. Nếu có như 10 triệu vậy là cái pháp nó giả rồi, không phải thiệt. Cho nên phải phân biệt giữa tâm linh và mê tín. Tâm linh là nó sử dụng những cái phương pháp nó có về mặt tâm linh thiệt, nhưng mê tín là mê tín rằng dùng cái đó mình có thể thoát khỏi nhân quả nghiệp báo, thì đó gọi là mê tín.
Tại nhân quả không khế hợp, nên bùa yêu nó có thiệt không? Bùa yêu nó có thiệt, không phải không. Về tâm linh nó có, đó là những thủ thuật. Một là về tâm lý, hai là về não bộ, là về thôi miên, ba là về hương liệu và những cái cây cỏ nó tạo ra cái hương thơm, nó làm ra cái điều đó. Và thứ tư là về tâm lực, nghĩa là bùa chú nó có cái chuyện đó chứ không phải không. Về mặt tâm linh, nhưng mà khi mình mê tín về cái đó nghĩa là gì? Mình mê tín nghĩa là có nhiều người nghĩ rằng có cái bùa đó thì mình có thể có được cái người mình thích suốt đời. Đó là mê tín, tại nó không hợp nhân quả. Tại tình yêu thật sự nó phải đến từ hai phía, chứ không thể nào mà đến từ một phía mà bị ép buộc ở bên này được. Cái đó quy luật vũ trụ không bao giờ cho phép. Do đó mê tín vào cái niềm tin rằng dùng bùa chú sẽ được cái người đó ở bên mình suốt đời, đó là cái tư tưởng sai lầm vô cùng. Đó các bạn, thì chúng ta phải phân biệt giữa phong thủy và mê tín. Phong thủy là nó có, nó cả về mặt tâm linh và cả về mặt khoa học có thể chứng minh được một phần của nó. Nhưng một số người nghĩ rằng có phong thủy, dụ thỉnh tỳ hưu này nọ về có thể giàu có suốt đời, không cần làm việc nhiều, không cần phải đi học để mở mang kiến thức, mở rộng quan hệ của mình. Cái người đó là họ đang mê tín. Dù phong thủy nó là cái tâm linh có thiệt, nhưng mà họ tin vào một cái sai nhân mà muốn đúng quả. Làm gì có cái chuyện đó, đúng không? Cho nên phong thủy nó cũng giống như cái xe vậy các bạn. Công đức của mình, phước đức của mình nó giống như là xăng và những cái nhân duyên tốt. Khi mà mình có xăng thì mình bỏ vào xe mình chạy được, ví dụ từ đây ra tới Vũng Tàu đi, đúng không? Rồi có công đức nó làm ra những cái nhân duyên tốt, chúng ta đi đường chúng ta không có bị xe đụng, không có bị lấn làng này nọ, rồi không có bị đụng người ta. Những cái nhân duyên xấu nó tạo cho chúng ta những cái khó khăn mà chúng ta đi thẳng một đường ra Vũng Tàu bình an, đúng không? Đó. Nhưng mà nếu không có xăng mà không có xe, hay là có xe mà không có xăng, thì chúng ta phải đi bộ. Đi bộ thì nó xa và nó lâu hơn, hay thậm chí gặp nhiều cái chướng duyên. Đó, thì phong thủy nó cũng vậy. Phong thủy nó là có thiệt, nó là một cái cách vận hành, nhưng mà nó vận hành bằng cái nguyên liệu của công đức và phước đức. Mà chúng ta không có hai cái đó thì cái phương pháp phong thủy nó cũng không có vận hành được. Phương pháp là có thiệt, cái xe nó có cách vận hành riêng của nó. Các bạn đổ xăng vô cái nồi nấu ăn thì các bạn đâu có đi tới Vũng Tàu được đâu, tại cái cơ cấu của nó đâu có tạo thành cái động năng để mà di chuyển được rồi. Nhưng mà các bạn đổ vô cái xe thì nó lại cũng nhiêu đó lít xăng. Cho nên cái phong thủy nó là cái phương thức, cái cách sắp đặt để mà chúng ta có thể sử dụng cái công đức phước đức của mình theo một mục đích nào đó. Cho nên nó có thiệt. Nhưng cái mê tín là việc nghĩ rằng nó là có tất cả, giống như nghĩ rằng mà có xe là chúng ta sẽ đi được tới Mỹ vậy đó, hoặc là có xe chúng ta sẽ đi được tới mặt trăng vậy đó. Cái gì rồi cũng chơi được hết là không đúng. Phải có công đức, phải có phước đức làm nguyên liệu đó, phải có phương pháp phong thủy phù hợp để làm cái phương tiện, cái phương thức để mà thực thi nó. Cho nên chúng ta ai mà tin vào phong thủy mua con tỳ hưu về để đó mà không chịu tích đức, không chịu làm phước, không chịu tu hành, không chịu học hỏi cải thiện bản thân, mà muốn giàu hoài thì không bao giờ có. Tin cái đó là mê tín. Còn tin rằng phong thủy có thể giúp chúng ta có thể cải thiện được những cái tình trạng hiện tại, cộng với cái việc chúng ta có thể tu tập cái công đức phước đức để làm nguyên liệu cho cái việc phong thủy đó nó trơn tru hơn, nó được thành thạo hơn, nó được tốt đẹp hơn, thì cái người đó nó lại là người hiểu đúng, người không có mê tín. Người đó gọi là người tin vào tâm linh nhưng không mê tín. Còn cái người kia là cái người tin vào tâm linh và mê tín dị đoan. Cho nên giữa tâm linh và mê tín nó rất gần nhau, và nếu mình không biết thì mình dễ bị lầm. Tâm linh nó có nhân có quả, có cho, muốn có thì phải cho. Làm ác được ác, làm thiện được thiện. Còn cái mê tín nghĩa là làm ác mà muốn được thiện, làm trái nhân mà muốn đúng cái quả mình muốn, không bao giờ được. Nó phân biệt cho rõ những cái điều đó. Cho nên không có cái bùa chú nào mà các bạn không làm thiện, tích đức, không tu hành sám hối mà nó giúp các bạn qua được cái đại dịch này hết. Không có cái chuyện đó nha các bạn. Cho nên thứ nhất, muốn phòng dịch là phải theo những hướng dẫn của Bộ Y tế cũng như là của các tổ chức y tế thế giới, cập nhật tin tức thường xuyên để biết cách ứng phó.
Cái thứ hai nữa là về mặt tâm linh á, về nhân quả nghiệp báo thì nãy tôi đã chỉ cách tu hành rồi. Thì vừa công đức vừa phước đức thì nó sẽ giảm cái khả năng kết tụ nhân duyên xấu để các bạn bị bệnh, hoặc là nếu có bị bệnh thì nó cũng sẽ hội tụ những nhân duyên tốt để các bạn mau khỏi bệnh và hết bệnh chứ không có chết, và giảm khả năng nhiễm bệnh của bạn với bạn bè người thân của các bạn nha các bạn, giảm khả năng nha, chứ đừng tin vào những cái mê tín, những cái bùa mê thuốc lú, những cái chiêu trò như vậy. Thì tôi nghĩ sắp tới trong thị trường chắc sẽ rất là sôi nổi về những cái loại bùa như thế này, mà tôi nghĩ không có bùa gì hơn công đức và phước đức trong thời gian này. Chỉ có như vậy các bạn mới có thể giảm cái khả năng bị bệnh xuống thôi. Vừa rồi có một số nơi là nói gì mà tranh thủ những cái khóa tu tập, hội lại tu với nhau 49 ngày để hồi hướng vậy đó, để mà làm biến mất cái dịch corona này. Tôi nghĩ 49 ngày đó xong chắc làm 49 ngày cúng luôn quá. Tưởng tượng đi, tự nhiên cái đang dịch cái xong cái tụ tập với nhau 49 ngày rồi lỡ như cuối ngày tự nhiên có một người giơ tay lên nói: dạ thưa thầy, em rất vui, em đã quyết định không sai khi ở Vũ Hán về đây để tu hành cùng thầy. Rồi chắc nguyên đám nó chắc chạy tán loạn hết luôn các bạn. Nên những cái lúc mà đang dịch như thế này thì mình không nên tụ tập nhau lại mình tu hành, không nên tụ tập đám đông, không nên tụ tập mà tu hành theo cái kiểu mà tập thể như vậy, không có tốt. Cho nên không biết sư thầy như thế nào, nhưng mà hay là người như thế nào, nhưng mà kêu gọi tụ tập đám đông hoặc là tu hành tập thể trong những cái lúc như thế này, mà người tứ xứ ở với nhau như vậy thì rõ ràng là không có trí tuệ để nhìn thấu được những cái việc đó. Thà mình nói rằng là trong vòng 49 ngày sắp tới các bạn tự ngồi ở nhà, tự làm công đức phước đức, tu hành hồi hướng thì nó đúng. Bởi vì chúng ta làm giảm cái nhân duyên tụ hợp nhau lại. Bởi vì tụ hợp lại nó là tăng cái xác suất bị về cái mặt y tế đó, đúng không? Còn cái mặt tâm linh thì tu hành chưa chỉ có hay không nhưng mà thấy bệnh trước rồi, cái khả năng bệnh trước rất là cao. Do đó thì tránh đi tụ tập mà nghe những cái khóa tu rồi khóa thiền định gì mà hồi hướng như vậy, thì chúng ta nên giảm bớt trong thời gian này. Ở nhà tự tu cũng được, không sao cả. Tại vì công đức là của mình tu chứ không phải tu rủ bà tám bà tư gì đó đi tu coi như là mới coi như có công đức đâu, đâu có. Khi rủ bà tám vô ngồi tám không đâu có tu, nói người này nói người kia đâu có thời gian lo tu đâu. Mà nhiều khi nói nó mới bị bệnh, nói người ta mới bị bệnh, khẩu nghiệp, đúng không? Vô không lo tu suốt ngày lo nói xấu người ta không à, cái tự nhiên bị khẩu nghiệp, cái xong cái là bệnh nó vô. Do đó ngồi ở nhà tự mình tu hành, tự mình làm từ thiện, mình tự tu công đức phước đức của mình thì đúng đắn, thì tự nhiên tâm mình nó an, tâm mình an, hệ miễn dịch mình nó mạnh lên, thì xác suất của mình tránh được bệnh hoặc là bị bệnh mà hết bệnh thì nó cũng cao hơn những con người bình thường. Tin mấy cái tào lao quá vậy. Rồi đó các bạn, thì bên cạnh những cái lời khuyên, chúng ta phải theo sát lời khuyên thực tế từ Bộ Y tế và những cái thông tin chính thống từ các tổ chức y tế và các cơ quan chức năng, để mà chúng ta tránh được những cái tác nhân hoặc những nhân duyên trực tiếp để mà lây bệnh cho chúng ta. Thì ngoài cái đó ra thì tôi có thêm những cái lời khuyên kế bên cho các bạn, để các bạn thấy hợp lý thì các bạn có thể làm, còn không thấy tin được thì các bạn cũng không cần làm. Nó tùy vào cái duyên của các bạn với tôi. Chứ tôi không có bắt buộc ai hết, cũng không cổ suý cái việc này. Chỉ là tôi đưa ra một cái lời khuyên, nếu các bạn thấy mình có khả năng làm được thì các bạn cứ làm. Rồi thì đầu tiên là về cái mặt mà ăn uống, thì tất nhiên như nãy giờ phân tích thì chúng ta không nên ăn thịt rừng nữa. Không nên ăn thịt rừng nữa. Dù là đã giết từ trước mấy tháng nay đông lạnh cũng không nên ăn. Ngay cả cái con hiền nhất là con heo rừng ấy, chúng ta hay ăn, chúng ta cũng không nên ăn nữa. Bớt lại hết. Còn nhiều người hỏi là có nên ăn chay không thầy, thì ăn chay được thì càng tốt, ăn chay được thì càng tốt thôi, ăn chay trường được thì quá tốt đó. Nhưng mà không ăn chay trường được, mình có thể 3 bữa mặn 3 bữa chay cũng được. Hoặc là người nào chưa chay được hết thì mình bớt thịt lại, bớt cái thịt lại thì nó cũng tốt thôi. Chứ đừng có phải nghe ông Nam nói phải ăn chay rồi hùa nhau đi mua
mua rau này nọ, rồi cuối cùng nó đẩy giá rau mà nặng lên, nó đầu cơ rau ống y chang là đầu cơ khẩu trang, nó có đổ thừa tôi là không đúng nha các bạn. Bởi vì ăn cũng là một phần trong cái việc giảm bớt nghiệp sát các bạn, chứ không phải bắt buộc phải ăn chay ngay lập tức. Như cái con mình đang lớn nhưng đùng phát cái cho nó ăn chay, hay ông chồng mình đùng phát cho ông ăn chay là chưa thấy dịch bệnh nó tới mà thấy ông nổi dịch là ông cầm cây ông quýnh. Ăn cái gì cũng phải từ từ, không có nên vội vàng. Con sẽ có một cái bài riêng về ăn chay ăn mặn ở trong một cái livestream khác, nhưng hiện tại lời khuyên của tôi là như vậy. Rồi tiếp theo nữa các bạn, thì chúng ta nên tập thể dục, đặc biệt là những cái người làm văn phòng. Vì sao các bạn? Vì như tôi biết á, thì nãy giờ tôi nói thì con corona này á, nó từ con dơi con chim trong hang động, thì nó mang cái tính âm hàn rất là cao. Do đó nó rất sợ những cái gì mà dương hóa lên. Dương nghĩa là về nhiệt độ, về cái tính tích cực. Do đó những cái người dễ bị nhiễm bệnh lại là những người thường ít vận động và ngồi máy lạnh nhiều, đặc biệt là dân công sở. Thì chúng ta chống lại cái điều đó như thế nào? Mọi người thì lời khuyên của tôi là mọi người nên tập thể dục buổi sáng và nên phơi nắng vào lúc 6 giờ đến 7 giờ sáng, giống em bé vậy đó. Chúng ta phơi nắng, chúng ta lên chỗ cao khi mà khí nó thanh đừng lên cao quá nó loãng không khí, mà vừa để chúng ta đón cái nắng ban ngày sáng sớm từ 6 giờ đến 7 giờ. Để chi? Để mà cho nó dương hóa cơ thể bên ngoài chúng ta, nó nóng lên và nó ấm để chúng ta hấp thụ được những cái năng lượng từ mặt trời. Thì chúng ta sẽ giảm được cái khả năng nhân duyên mà nó làm cho con corona này có thể xâm nhập. Tiếp nữa là chúng ta có thể ăn xôi nếp. Vì xôi nếp này nó có mang tính dương so với cái con corona này. Tôi nói so với nha, tại vì cái tính âm dương trong thực phẩm đó các bạn nào ăn thực dưỡng Osawa hay là có nghiên cứu về những thực phẩm thì biết được rằng là cái sự âm dương nó là cái quy định thôi. Cái này âm hơn cái kia này dương hơn cái kia. Thì khi chúng ta nói âm dương thì chúng ta phải hiểu rằng âm so với cái gì và dương so với cái gì. Ví dụ như là cái xôi nếp này đó mà nó so với lại cái gạo lứt thì cái gạo lứt nó dương hơn, và cái xôi nếp này so với gạo lứt thì nó mang tính âm hơn. Nhưng mà riêng cái con corona này thì cái xôi nếp này nè các bạn, thì nó mang cái tính dương hơn cái con corona này. Do đó các bạn có thể ăn xôi nếp thêm vào khẩu phần hàng ngày, chứ không phải đổi cơm qua nếp hết. Chưa thấy dịch đâu mà thấy tiểu đường rồi. Nhưng mà hơn cái là Việt Nam mình thì cái việc mà ăn xôi nếp nó không có khó, bởi dường như chúng ta đã ăn nó mỗi ngày, có thể một tuần rồi chúng ta đã có một bữa xôi rồi. Thì không phải có biết có liên quan không, nhưng mà đó cũng dẫn tới liên hệ tới một cái việc là Việt Nam chống cái bệnh sa rất là tốt. Nó một phần vì khí hậu của chúng ta, nó cũng mang cái tính chống lại cái âm hàn của con sa nó cũng âm hàn luôn. Cái thứ hai nữa là cái văn hóa chúng ta thích ăn những cái đồ mà nóng như ớt đó, rồi thịt gà, rồi xôi nếp đó, trong bữa sáng chúng ta hàng ngày. Thì chúng ta có một cái cơ địa nó tốt hơn so với những cái người ở phía Bắc, ở Trung Quốc hay gì đó. Họ lạnh hơn thì họ có những cái thiệt thòi đó, hoặc là khẩu phần của họ không có những cái đồ mang tính dương đó, cho nên nó làm cho con corona có thể xâm nhập được nó dễ, hoặc là sa nó xâm nhập dễ hơn dân Việt của chúng ta. Thì đó cũng là một cái lợi thế của người Việt. Rồi tiếp theo nữa, một cái việc mà bình thường mà ít người để ý, đó là cái việc mà chúng ta nên uống nước nhiều ở trong cái giai đoạn này. Nước nó thanh tẩy và nó lọc độc đó các bạn. Thì khi mà tế bào chúng ta bị bớt độc, nó quá tải thì nó bớt quá tải thì nó sẽ để tâm đến những cái việc khác. Khi mà nó quá tải thì nó sẽ không phát hiện được những con virus xâm nhập, vì những con virus này nó giả cái tín hiệu giống tế bào. Và khi tế bào nó bận quá, những cái việc khác nó giải độc nó bị độc nhiều quá thì nó không để ý được những tín hiệu giả virus. Do đó nó dễ bị lầm và nó lại truyền dinh dưỡng cho con virus đó và nó nhân bản lên. Do đó uống nước là một cách để mà chúng ta hỗ trợ tế bào liên tục thải cái độc đó ra, để cho tế bào nó luôn tỉnh giác, nó luôn sạch, nó luôn nhận biết được những cái sự hiện diện bất thường của những con virus. Còn người nào mà bị bệnh về thận, yếu thận hoặc là suy thận thì chúng ta nên hỏi bác sĩ về cái liều lượng uống
đó, nhưng mà người bình thường là nên uống từ 2 đến 4 lít nước một ngày, tốt nhất hiện nay. Không cần nước gì cao siêu hết, nước đun sôi mà uống thôi. Đó, người lớn có thể uống cái nước hơi ấm ấm, nước còn bồi thường nước ấm ấm. Người trẻ thì có thể uống nước lạnh, mà đừng lạnh quá nha, tại nó âm hàn mà. Cho thêm gừng, cho thêm gì vô để nó dương hóa nó lên thì càng tốt. Đó là cái về cái nước uống. Đó là những cái lời khuyên bên cạnh những lời khuyên từ Bộ Y tế và những cái thông tin chính thức từ các cơ quan nhà nước cũng như là Tổ chức Y tế Thế giới. Đó, thì chúng ta có thể làm thêm những cái đó. Và đặc biệt nữa là cái nước trong những cái nghi quỹ về đàn pháp dược sư mà tôi sắp chỉ với các bạn, thì nó có một cái nữa là dương hóa nước để mà chúng ta theo thần chú Kim Cang Thừa đó, để mà chúng ta tạo thành những cái nước. Thay vì cái bình nước chúng ta lấy vô uống liền, đúng không? Chúng ta đem nguyên bình nước đó và chúng ta hành trì đó, và chúng ta trì niệm thần chú nó đúng cách, thì chúng ta sẽ biến những cái phân tử nước hồi nãy đó do ông Masaru Emoto đó, nó ra những cái hình rất là đẹp. Thì chúng ta lấy cái nước đó chúng ta uống, tại chúng ta đâu có tốn tiền gì đâu, chỉ là ngồi chúng ta hành trì để cái bình nước đó và chúng ta tác ý sao cho nó đúng hợp lý, thì nó lại thành cái nước mà có thể giúp chúng ta uống để thanh tẩy cái độc trong cơ thể chúng ta nó tốt hơn, theo về mặt năng lượng và về mặt nghiên cứu của ông Masaru Emoto các bạn. Còn về những cái tâm linh siêu hình nó còn nhiều cái nữa, nhưng mà nó tu đi biết, chứ mà nói ra thì nhiều người lại nói mê tín. Nhưng mà từ từ tu đi rồi sẽ biết những cái chuyện đó. Đặc biệt pháp dược sư nước nó hay lắm các bạn. Người nào tu pháp dược sư rồi sẽ biết. Thì như hồi nãy ở đầu video clip tôi có nói là về Therma dược sư, và tôi đã biết trước cái sự việc mà dịch này nó sẽ xảy ra, cho nên những cái pháp dược sư rất là cần thiết. Theo cái lệnh thường thì Liên Hoa Bộ của chúng tôi thì ở Tây Phương này không có bàn về chuyện Đông Phương nhiều. Chúng tôi chủ yếu về diệu quan sát trí, nghĩa là hướng đến trí tuệ của tâm. Còn Đông Phương thì thường hướng về những cái của tâm cũng nhiều lắm, của thân cũng nhiều, là về như dược sư là về trị bệnh là cả tâm và thân, và đặc biệt nổi tiếng với lại thân bệnh. Những cái dịch bệnh này nó rất là cần thiết, nhưng mà cái đó là của những vị Bồ Tát ở Đông Phương. Mỗi người chia nhau nhiệm vụ cho các bạn. Thì Liên Hoa Bộ chúng tôi thì không có tham gia nhiều vào, nhưng mà riêng cái sự kiện này đó thì ngài Liên Hoa Sanh đó, ngài có khai thị là ông nên lấy Therma này bởi vì sắp tới rất là cần, thì tôi cũng lấy. Và ngài mặc khải cho khai thị cho những cái hình dáng của cái bức tranh dược sư. Khi các bạn thấy các bạn sẽ hết hồn, vì nó liên quan tới rắn và rồng, và trên cái tranh đó nó có luôn các bạn. Và đây là bức tranh độc quyền, không có bất cứ hai trên thế giới. Tôi thích các bạn anti-fan mà tìm được cái bất cứ hai luôn, nghĩa là cái họa tiết của nó là duy nhất và đặc biệt nhất, vì khai thị trực tiếp từ ngài Liên Hoa Sanh, và dự báo được những cái dịch bệnh sắp tới, cái nguyên nhân của nó. Các bạn nhìn thấy có rồng có rắn ở hai bên luôn, và cái dịch Vũ Hán này nó cũng bắt nguồn từ động vật hoang dã, và có con rồng gây bệnh từ rắn. Và Kim Sĩ Điểu là chuyên gia trị Naga. Thì đó, bức tranh dược sư này nó phù hợp với lại cái dịch bệnh này rất là nhiều. Và để mà vẽ bức tranh Thăng Ca này, như tôi đã nói ở video clip bức tranh Liên Hoa Sanh ở sau lưng tôi, thì để vẽ những cái bức tranh như thế này thì mất ít nhất là 2-3 tháng. Có nghĩa là tháng 12 mà có bệnh thì tháng 11, tháng 10 là tôi đã phải vẽ rồi. Do đó là nó đã biết trước, và hơn là cái bức tranh này đã được hoàn thành cách đây 1 tuần. Thì trong cái livestream kế tiếp thì tôi sẽ chỉ cho mọi người cách sử dụng bức tranh này. Bức tranh gốc thì tôi giữ, nhưng mà tôi có thể up hình lên cho mọi người, và hướng dẫn cách mọi người tu tập cho nó đàng hoàng, cho nó đúng đắn. Cho nên những cái này đã được chuẩn bị từ trước, chứ bây giờ vẽ là không có kịp. Các bạn hiểu không? Cho nên bức Thăng Ca mà bự giống vậy là vẽ không có kịp. Trong vòng tháng 12, tháng 1, có tháng mấy sao vẽ được mấy bức tranh phức tạp như vậy. Người nào mà biết Thăng Ca là đủ biết, các bạn đâu có dễ. Do đó thì bức tranh này đã có và đã được chuẩn bị, và sẽ được tiết lộ vào trong cái livestream kỳ tới về pháp dược sư, một cách tu tập nó theo Kim Cang Thừa và theo Therma mật điện của ngài Liên Hoa Sanh các bạn. Cho nên đón xem vào video sắp tới.
Đó các bạn, thì chúng ta trước cái dịch chúng ta phải bình tĩnh. Chúng ta đừng có nên quá làm lố quá, thì những cái người đầu cơ người ta sẽ tranh thủ. Giống như bây giờ trên mạng hiện tại đang có 4 phe. Một phe là bán khẩu trang, một phe là đi hỏi mua khẩu trang, một phe là đi chửi bà bán khẩu trang, một phe là có khẩu trang rồi chụp hình selfie. Rộng quá. 4 người dở hiện nay đang nổi trên mạng. Do đó thì chúng ta phải thật sự tỉnh giác, đừng có đầu cơ, cũng đừng có lộ ra cái tâm lý nó quá hoang mang. Thì dù các bạn đi phát khẩu trang hoặc là từ thiện, nhưng mà các bạn cũng phải biết bảo vệ cái bản thân của mình, chứ không phải là chúng ta phát khẩu trang là chúng ta không đeo, ta đeo khẩu trang mà chúng ta phát luôn. Hoặc là mà phát ra thì chúng ta phải để sau bịch cho nó vệ sinh, chứ không phải là cái tay chúng ta vậy xong chúng ta quẹt chúng ta đưa cho người ta, thì nó cũng rất là tầm bậy. Hoặc là những cái người họ lấy tay họ lựa, mình không có cho lựa, tại cái nào cũng như nhau hết mà. Để trong bọc ni lông sẵn, ai tới mình phát rồi họ cầm đi thôi, chứ không có cho họ lựa. Khi mà họ lựa như vậy thì cái tay họ lại dính hết trên tất cả những cái khác, nó lại tăng cái nguy cơ dịch lên, đúng không? Cho nên chúng ta từ bi, nhưng mà chúng ta phải trí tuệ, phải tỉnh giác trước những cái hành động đó thì nó càng có ý nghĩa hơn. Hiện tại tôi đang thấy là có những cái tin Facebook nó tranh thủ những cái việc này, những cái Facebook ảo gì đó nó đăng lên những cái bài thuốc đông y, những bài thuốc gì đó mà có thể giúp cho người ta tránh cái bệnh corona, nhưng mà chưa chắc cái đó nó là tốt. Tại vì chúng ta phải lắng nghe từ Tổ chức Y tế Thế giới, cũng như là những cái thông tin chính thức từ những cái nơi có uy tín, dù là bệnh viện hay Bộ Y tế, hay là những cái nghiên cứu khoa học, chứ chúng ta không nên tin vào những cái bài đăng nặc danh ở trên Facebook. Nó dẫn tới cái việc là nhiều khi theo tâm lý đám đông đó, thì người ta lại ồ nha, người ta đi mua những cái loại thuốc đông y hay là thuốc nam thuốc bắc gì đó mà nó lại không có đúng, tiền mất tật mang, rồi lại mua với giá rất là cao. Đó là đang là có những cái ý đồ như vậy, thì chúng ta phải cảnh giác về những cái chuyện đó. Chúng ta phải theo dõi coi, hỏi những cái người quen chúng ta, bác sĩ này nọ, hỏi cái thuốc đó nó có đúng không trước khi chúng ta mua, và trước khi chúng ta chia sẻ những cái tin đó. Có những người lạ lắm các bạn, nhiều khi chưa uống luôn, thấy tin hay quá cái xong nó đưa cho bạn mình, cái bạn mình nó hỏi ủa mày uống chưa, mình chưa uống mà mình cũng tận nhận luôn, trời tao uống vô khỏe lắm mày ơi. Cái đó là hại người ta, không có tốt nha. Có gì mình nói đó, chưa uống mà nói chưa uống. Hay nhất là mình phải đính chính những cái thông tin đó trước khi mà mình chia sẻ cho những người khác, đúng không? Bởi vì mình chia sẻ cho người thân mà người quen của mình mà họ tin mình mà, cho nên nhiều khi họ không hỏi lại thì họ lại bị thành nạn nhân. Do đó mình phải rất tỉnh táo trong những cái lúc mà dịch như thế này, để tránh những cái người mà đầu cơ trục lợi, bán với giá cắt cổ. Và thưa các bạn, thì bên cạnh những cái dịch bệnh nó đang như vậy thì có những anh hùng thầm lặng, đó là những y bác sĩ, những cái vị giáo sư tiến sĩ đang lăn lộn với bệnh này. Thì chúng ta hãy cùng xem video để thấu hiểu được cái nỗi lòng, cái tâm sự và những cái bất an, lo lắng, cũng như những cái khát vọng và sức chiến đấu của những vị bác sĩ của các nước trên thế giới hiện nay đang cùng nhau đối phó với cái dịch này thế nào, để chúng ta cùng thấu hiểu và có thể chia sẻ với họ ở những cái mặt gì mà chúng ta có khả năng. Hãy cùng đón xem.昨天突然跟我打个电话，就在看着打电话，打电话他说他自己说，我觉得我快不行了，不行，呼吸困难，感觉超负。好。很洒脱的，平时说句实在话，几十年了都从来没有说什么情绪波动过的。那个平
天天面对生死，没有人那个有情绪波动的。那你情绪波动了，你做不了决定。但你突然一下，你接触到自己平时很熟悉的、很要好的朋友，他突然一下，而且是同行啊，而且大家都在同一个战壕里面战斗啊，你突然一下他说不行了，那你显然情绪上一下，你要该战斗，你还得继续战斗，你总不能因为身边的战友倒了，你这个战斗就结束了，你这疫情没结束，你只要还能够做的话，你难道说你就退了？不能退的。如果我们都退了，那还能指望谁？那重症永远是疾病的最后一道关的。我们最后一道关的守门的，我们都已经退了，那不跟球队一样啊，永远没有守门。一定要抢滑板啊！妈妈，我真的好想你。抢你的拐，妈妈给他打怪兽来，乖宝。不要让病毒战胜了之后，妈妈再回去了啊！妈妈，一定要抢滑板啊！妈妈这场战役打赢了，妈妈一定回去好好陪你啊！Do đó các bạn thì ngoài cái việc mà tuân thủ những cái của tổ chức y tế và Bộ Y tế thì chúng ta tu tập những cái công đức và phước đức. Một phần chúng ta hồi hướng, thứ nhất là cho bản thân các bạn, hai là cho tôi luyện thành cái phổ ba là cho mọi người xung quanh, và thứ tư quan trọng nhất luôn, các bạn hãy hồi hướng cái công đức tu hành đó cho những nhà khoa học, những cái vị bác sĩ hiện nay đang lăn lộn trên những cái chiến trường dịch bệnh, bất kể là quốc gia nào luôn các bạn. Mong cho họ qua khỏi, không bị nhiễm bệnh, và những cái vị bác sĩ tiến sĩ sớm tìm ra được những cái phác đồ điều trị cũng như là những cái quy trình có thể giúp đỡ những người bị nhiễm có thể hồi phục lực lẹ và không bị nguy hiểm về tính mạng. Thì tới đây các bạn, nhiều người sẽ nói rằng là ông này chắc ông mê tín. Sao tự nhiên mình phải đi hồi hướng cho mấy nhà khoa học cũng như là các cái vị y bác sĩ đó, các vị tiến sĩ đó để mà tìm ra cái vaccine hoặc là cái phác đồ điều trị có thể hạn chế được cái con corona này. Tu hồi hướng sao mà nó có được? Các bạn nhiều khi cũng đã lầm rồi. Bởi vì trong tâm linh thì nó có những cái nó ngộ lắm các bạn. Và các bạn có bằng chứng là khi các bạn xem lại những cái phát minh mà mang cái tính cách mạng cho con người ấy, thì các bạn sẽ thấy thường nó được tìm thấy vào những cái lúc mà người ta không nghĩ tới. Ví dụ như Newton là đang ngồi thì cái trái táo nó rớt xuống đầu, thì nghĩ ra thuyết luật hấp dẫn, đúng không? Nghĩa là bình thường ngồi suy nghĩ không ra, nhưng tự nhiên trái táo rớt trúng đầu. Vậy tại sao trái táo nó rớt trúng đầu ngay lúc đó? Cái nhân duyên gì dẫn cái trái táo nó rớt xuống đầu ngay lúc đó mà tạo thành một cái luật hấp dẫn, một cái thuyết mà nó ảnh hưởng đến những cái nhà vật lý học về sau? Bây giờ mình giả sử cái không phải rớt trái táo mà rớt trái sầu riêng là như sao? Nó giống câu chuyện sầu riêng hồi nãy đấy, đúng không? Tại sao ông sinh bên Việt Nam, vụ rớt dừa rớt sầu riêng đi, mà tại sao ông lại sinh bên Tây? Đúng cái giờ đó, ngày đó thì tự nhiên trái táo rớt xuống. Nếu như trái táo đó nó rớt trễ 1 tháng hay nó trễ 1 năm thì điều gì xảy ra với cái nền khoa học của chúng ta? Cái nhân duyên gì nó dẫn đến? Rồi nữa, cái công thức benzen, công thức của vòng hóa học benzen đó, thì ai học hóa học cũng biết rằng là cái ông mà tìm ra cái công thức mà cái vòng benzen đó thì là ông nằm mơ thấy con rắn nó cắn đuôi nó, thì ông mới nghĩ ra cái công thức hình benzen đó. Bình thường nghĩ hoài không ra các bạn, tự nhiên ngủ như một cái giấc mộng mà ông thấy được con rắn cắn cái đuôi, tự nhiên cái hình lục giác, cái ông nghĩ ra cái hình benzen. Ngộ không? Nhân duyên gì làm cho ông nghĩ ra được con rắn cắn đuôi? Bình thường nhà khoa học làm trong phòng thí nghiệm vật lý học cũng đâu phải sinh vật học đâu, mà tự nhiên lại thấy con rắn mà không phải thấy những cái khác. Ngộ không?
nhân duyên gì đó. Rồi một nhà về vật lý học nổi tiếng nữa, ngang ngửa Edison, thậm chí theo tôi là hơn Edison, và tôi thích người này hơn Edison, đó là Tesla, nhà khoa học Tesla các bạn. Và chính ông cũng tự khai rằng những cái phát minh của ông á thì nó thường đến trong cái dạng linh ảnh và trong cái dạng linh cảm. Và ông này ông không có phải học trường lớp như người ta, nhưng mà ông lại có thể vẽ được những cái bản đồ về vật lý học, rồi về cái công thức gì đó, cái chuyện của ông á, nhưng mà ông nhắm mắt ông nghĩ ra ông vẽ. Và ông phát minh ra cái điện xoay chiều, và thậm chí luôn các bạn là cái điện không dây là thời đó ông đã phát minh ra rồi. Và ông tự thú luôn là ông có cái khả năng thâm nhập vào tâm linh, nghĩa là những cái phát minh của ông đến từ trong cái tiềm thức, đến từ trong cái linh cảm của ông. Như vậy cái nhân duyên gì dẫn cho ông được những cái linh cảm đó các bạn? Toàn là những nhà vật lý nổi tiếng thôi. Khi mà chúng ta tu hành, khi chúng ta tu tập công đức, chúng ta có một cái trường năng lượng, thì rất có thể những cái trường năng lượng đó nó phải truyền cho người khác, và nó hồi hướng cho họ, để cho họ trong những cái lúc mà họ ngủ hoặc là họ không có hoạt động trí não nhiều, và cái tâm của họ thông thả, thì tự nhiên họ đón nhận được cái nguồn năng lượng đó, và nó khai mở những cái bất chợt. Và chính những cái bất chợt nhỏ nhỏ đó nhiều khi nó lại thay đổi cả cái nền văn minh nhân loại, và hoặc là đem lại cái sự bình yên, hoặc đem lại cái hòa bình cho nhân loại, đem lại cái sức khỏe cho nhân loại. Ai biết được, đúng không? Nãy giờ toàn là mấy cái ví dụ khoa học thực tế không, chứ đâu phải là những câu chuyện truyền thuyết đâu các bạn. Các bạn tìm lại đọc đi, đúng như vậy không? Đúng không? Nên đó là cái việc mình tu tập, mình hồi hướng cho họ, nó có cái khả năng đó, để nó làm tăng cái khả năng đó lên, chứ không phải coi như là mình làm như vậy nghĩa là không có tác dụng. Không đúng. Bởi vì nên biết rằng mọi ý nghĩ đều là năng lượng, và năng lượng tác động lẫn nhau, chồng chéo lẫn nhau. Như trong không gian này chúng ta có sóng wifi này, có sóng điện từ, chúng ta đâu biết đâu, chúng ta đâu suy nghe đó, nhưng mà cầm cái điện thoại lên thì bắt được, đúng không? Do đó thì năng lượng chúng ta tu tập nó có, và khi cái năng lượng nó đủ mạnh, nó có thể tạo ra những cái mà chúng ta gọi là thần thông hay là phép màu. Những cái đó nó tác động vào những cái người mà chúng ta muốn hồi hướng tới. Ở đây là tiến sĩ, cái gì bác sĩ, thì nhiều lúc trong lúc họ đang làm cái việc nghiên cứu gì đó, họ mệt, họ nằm họ nghỉ, hoặc họ đi chơi gì đó, tự nhiên cái họ nghĩ ra, họ nghĩ ra được một cái công thức vaccine hay một cái gì đó mà có thể thay đổi được cái tình hình hiện tại thì sao? Không có mất tiền gì đâu. Một ngày các bạn ngồi tu hành có nửa tiếng hoặc 1 tiếng, rồi các bạn hồi hướng cho người ta, các bạn đâu có mất tiền, đúng không? Cuối cùng cái hưởng lợi là ai hưởng? Mình hưởng, nhân loại hưởng, chứ ai hưởng? Cho nên mấy cái người mà không biết mà đã phá là những cái người đó họ chưa có đủ cái vũ trụ quan để mà họ nhìn thấy được tất cả cái dạng năng lượng, cũng như là cái sự chồng chéo, tác động lẫn nhau của các yếu tố nhân duyên. Và những cái vị bác sĩ, tiến sĩ sớm tìm ra được những cái phác đồ điều trị, cũng như là những cái quy trình có thể giúp đỡ những người bị nhiễm có thể hồi phục lực lẹ và không bị nguy hiểm về tính mạng. Như vậy đã mừng rồi. Còn vaccine này tôi nghĩ sẽ còn lâu để có thể tìm ra được, vì xa tới bây giờ cũng chưa có tìm ra được cái vaccine. Cho nên cái việc mà con corona này có vaccine sớm thì đó chỉ là một niềm hy vọng thôi. Niềm hy vọng mà tôi nghĩ được rằng là chúng ta có quyền hy vọng cái điều đó. Và biết đâu được phép màu nó xảy ra, nhiều khi tới tầm tháng 6, tháng 7, tháng 8 thì lại có vaccine thì sao? Thì cái điều đó nếu có thì đáng mừng. Còn nếu không thì chúng ta cũng nên có những cái việc phòng chống như hiện tại, cũng như là tu hành sao cho nó rốt ráo, và chia sẻ cái nỗi đau, cũng như là chia sẻ những cái nguồn lực chúng ta có cho những cái người mà họ đang trong cái giai đoạn khó khăn này, cùng nhau vượt qua, thì đó là cái hay nhất. Cũng tri ân luôn những cái vị bác sĩ đã từng ngã xuống trong những cái dịch bệnh trước đó, và những cái người đã chiến đấu chống lại cái dịch này cho nhân loại, những cái bệnh dịch từ trước đến giờ, hồi hướng công đức tu hành cho các cái vị đó. Và tôi nghĩ rằng các vị đó hiện tại nếu có cũng đã
sống ở những cõi giới, hoặc là nếu có đầu thai vào kiếp này thì những người đó cũng sẽ khó bị bệnh lại, vì họ đã có một cái sự cống hiến bằng cả mạng sống của mình cho cái nhân loại. Và một lần nữa các bạn, thực sự luôn là vô cùng thương tiếc và tỏ lòng thành kính tri ân với lại bác sĩ Lý Văn Lượng ha. Thực sự cái phản ứng của anh là một cái phản ứng hết sức bình thường của một bác sĩ, một y sĩ. Khi mà thấy một cái rủi ro về bệnh dịch như vậy thì cái việc anh nói ra nó cũng là cái việc đương nhiên. Và anh nói trong cái group của anh đó thì bản thân tôi thấy anh không có tội. Tội là cái người tung cái tin đó lên không xin phép anh. Do đó thì bác sĩ Lý Văn Lượng qua đời là một cái sự đáng tiếc lớn của chúng ta. Bác sĩ rất là có tâm. Và tôi cảm thấy rất là cảm động khi mọi người trên thế giới đều biết về Lý Văn Lượng và tưởng niệm anh rất là trân trọng. Thì hy vọng là anh sẽ có một cuộc sống tốt hơn vào tiếp sau. Tôi nghĩ với công đức như vậy thì anh có thể sinh lên Tây Phương Tịnh Độ là chuyện bình thường nếu như anh theo đạo Phật ha. Đó là vậy đó các bạn. Thì tôi hy vọng rằng là sau khi nếu mà có cái vaccine hoặc là một cái phác đồ điều trị gì đó mà được hạn chế được cái con corona này, thì tôi cũng hy vọng là chúng được đặt tên vô vaccine hay một cái phác đồ gì đó thì sẽ được đặt tên là Lý Văn Lượng, có thể là cái tên tiếng Anh gì của anh, để mà chúng ta cùng tưởng nhớ một cái người đã có những tiếng nói đầu tiên cảnh báo về một cái đại dịch này. Mong anh yên nghỉ. Thành thật tri ân và biết ơn những cái vị như vậy, kể cả những người đã ngã xuống và những người đang ăn lộn ở trên những chiến trường dịch như vậy cũng sắp tới. Thì nguyện cho mọi người được bình an và hạnh phúc. A Di Đà Phật. Nam mô Dược Sư Lưu Ly Hoàng Dương Phật. Để mà làm cái livestream này á thì thực tế là nó cũng rất là khó, bởi vì nó gặp rất là nhiều cái chướng duyên. Và tôi biết rằng khi mà tôi nói ra cái livestream này á, thì bản thân tôi cũng bị tổn phước, do không phải không thì có thể tuổi thọ tôi bị giảm. Nhưng mà vì cái sự bức thiết của nó, mọi người hoang mang quá nhiều và không để những kẻ gian trục lợi, cho nên tôi phải làm livestream này. Thì mình có giảm thọ cũng không sao, tại vì mình cứu được nhiều người, mình có thể giúp được nhiều người, người ta có cái trí tuệ, người ta vượt qua được cái đại nạn này thì mình cũng rất là vui rồi. Thì mong các bạn nghe cho rõ, đọc cho kỹ những cái điều tôi nói để mà có thể làm tốt nhất, bảo vệ bản thân, bảo vệ gia đình của mình vượt qua được cái cơn đại dịch này. Và trong những cái đại dịch sắp tới, đại dịch này và sẽ không còn đại dịch nào nữa trong những tương lai sắp tới, vì chúng ta đã biết tu hành, chúng ta biết cái cách để xoa dịu nỗi đau của trái đất, chúng ta biết cân bằng lại hết, thì tất nhiên nạn dịch nó cũng sẽ dần dần nó vơi đi. Hy vọng là vậy một tương lai sáng sủa hơn cho loài người chúng ta, cũng như là cho các loài động vật sống trên hành tinh này. Chư Phật ở bên chúng ta, chư Bồ Tát ở bên chúng ta, cùng nhau vượt qua được những cái cơn đại dịch này. Và những cái tôn giáo bạn, mặc dù không phải là tôn giáo của tôi, thật chất tôi nhìn Phật giáo dưới cái con mắt là Pháp hơn là Phật giáo, nghĩa là Phật Pháp. Tôi thích dùng cái từ Phật Pháp hơn. Nhưng mà những cái bạn mà theo những tôn giáo khác, ví dụ Thiên Chúa giáo, thì về mặt tâm linh các bạn có thể hỏi những vị cha xứ của các bạn cái cách để vượt qua trong thời gian này về mặt tâm linh theo tôn giáo của bản thân mình. Riêng về những gì tôi biết thì các bạn
Thiên Chúa giáo có thể lần chuỗi mâm côi và niệm danh hiệu của Đức Mẹ Maria, Ave Maria, và cầu nguyện thì cũng có tác dụng như thường, miễn chúng ta có lòng từ bi, có lòng bác ái và có lòng biết ơn, và cho sám hối những cái chuyện chúng ta tội lỗi chúng ta đã từng gây ra. Thì cũng giống như bên Phật giáo vậy thôi, nó cũng là cái công thức như vậy. Đó, thì mong mọi người dù là tôn giáo nào, dù là sắc dân nào, mọi người cũng vững tin, cũng mạnh khỏe, cũng bình an, tu tập tinh tấn, vượt qua được cái đại dịch này. Và thưa các bạn, người nào theo Zenmi cũng biết được rằng là Zenmi sẽ có 2 lộ trình chính. Thì lộ trình 1 là đã được đi 3 năm, và lộ trình 2 sẽ bắt đầu sắp tới, và đây là cái lúc giao thời. Thì lộ trình 2 chúng ta sẽ gặp được nhiều hơn những cái video clip của tôi nói về Phật Pháp, để cho các bạn có thể một phần nào đó giúp các bạn hiểu về Phật Pháp hơn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe nãy giờ. Video hơi quá dài ha các bạn, mà tôi biết sẽ có những người hữu duyên xem hết video này, vì video này dành cho những người biết kiên nhẫn và biết nghe rõ, đọc thật kỹ và nghĩ thật sâu, thì các bạn sẽ có được những cái lợi ích về mặt tâm linh. Tôi hy vọng sẽ giúp các bạn an lạc và vượt qua được cái cơn dịch này bình an cùng với gia đình và người thân cũng như mọi người ở trên thế giới ha. Đó, để theo dõi thì các bạn hãy luôn luôn cập nhật vào trang www.facebook.com/zenmi.masterna để có những livestream mới nhất. Đó, thì để các bạn hiểu về Zenmi Minh Dân Tông nhiều hơn, các bạn có thể vào cái kênh YouTube của tôi để mà xem những video trước đó. Ví dụ như là bắt nhân bất hành pháp, 8 loại người tôi không bao giờ xem, như là phá thai, rồi giành giật tài sản, rồi âm trạch này nọ, thì những cái loại người đó tôi không có xem, thì các bạn có thể xem lại video đó. Hai nữa là 80% chọn sai trang sức vật phẩm phong thủy, để tránh mê tín, để tránh sa đà vào những cái phương pháp nó không có đúng nhân đúng quả, và nó sai cái gốc gác. Thứ ba là những cái chiêu thức phân biệt như thầy bà dởm, để tránh bị lừa gạt, để tránh mất tiền vào những cái không đâu. Mình lầm tưởng người này giỏi, người kia giỏi, thực chất không phải, vì mọi thứ đều phải dựa trên kết quả thực tế như nãy giờ các bạn đã thấy. Cái thứ tư nữa là những cái video về nhân quả và phong thủy nó có trái ngược nhau hay không. Thì các bạn xem những video đó các bạn sẽ hiểu về Minh Dân Tông hơn, và để phù hợp cho cái giới thiệu lộ trình 2 sắp tới nó được mọi người dễ hiểu hơn. Thì các bạn hãy vào cái kênh YouTube của tôi, đăng ký và xem những video đó trong thời gian chúng ta đang rảnh ở nhà, chúng ta phòng dịch đúng không, thì chúng ta có thể bật lên chúng ta xem cho cả gia đình xem, để chúng ta trau dồi thêm về cái kiến thức tâm linh nha các bạn. Nhờ Phật Pháp lấy về mình tu tập và mình chia sẻ cho mọi người, những người hữu duyên, để mà họ có thể cùng tu tập với mình và vượt qua được. Không cần phải tụ tập lẫn nhau mà vẫn có thể tu hành được rốt ráo, và vượt qua cơn đại dịch này ha. Hãy chia sẻ video này nếu các bạn thấy cái người đó họ quan tâm về cái vấn đề này, và hãy để họ tự chiêm nghiệm những điều trong video này. Cảm ơn và hẹn gặp lại. Om